Trong một tiết học thể dục tại sân trường, một cô bé dễ thương và đáng yêu ngồi một mình trông vô cùng lẻ loi và đơn độc. Khi nhìn thấy một cậu bé cũng đang đứng lặng lẽ một mình giống như mình, cô bé khẽ mỉm cười nhưng chỉ nhận lại được ánh mắt lạnh nhạt từ cậu bé ấy. Vậy nên cô bé quyết định tiến đến gần cậu, đưa chiếc vợt cầu lông ra với ý mời cậu chơi cùng. Tuy nhiên cậu bé chẳng hề đáp lại lời mời đó, chỉ lặng lẽ quay người rồi đi thẳng vào lớp học để mặc cô bé đứng bơ vơ ở đó. Đến khi buổi học kết thúc, trời bất ngờ đổ cơn mưa lớn như trút nước. Cậu bé vô tình nhìn thấy cô gái nhỏ mà mình gặp khi nãy đang đứng lúng túng không biết làm sao để về nhà vì không có ô. Ban đầu cậu định đưa chiếc ô trong tay mình cho cô bé đáng yêu, nhưng do quá ngại ngùng cậu đã không đủ can đảm làm việc đó mà chỉ biết cắm đầu chạy đi dưới cơn mưa để lại cô bé đứng đó. Khi chạy ngang qua sân trường, cậu trông thấy một người phụ nữ đang cầm ô đứng giữa sân gây chú ý với đôi giày đỏ nổi bật. Ngay sau đó người phụ nữ này nắm lấy tay cô bé rồi họ cùng rời khỏi trường trong màn mưa trắng xóa. Tối hôm đó cậu bé He Yang trở về nhà và xem bản tin thời sự như bao ngày bình thường. Trong lúc xem tin, cậu sững người khi thấy thông báo về việc cô bé Kim Eun Jung mà mình gặp lúc sáng đã bị bắt cóc trên đường về nhà. Cảnh tượng đài truyền hình đưa tin về vụ mất tích của cô bé 11 tuổi ấy được phát rộng rãi. Chính vì vậy mà có rất nhiều phóng viên đã đến trước cổng trường để săn tin. Không lâu sau, cơ quan điều tra đưa ra kết luận rằng thủ phạm vụ bắt cóc là một nam sinh viên đại học Y tên Seo Hyung Jun. Người này bị nghi ngờ đã nhận khoản tiền chuộc 50 triệu won và có khả năng đã trốn ra nước ngoài. Tuy nhiên khi xem đến đây, He Yang liền cảm thấy có điều gì đó không đúng. Cậu tin rằng cảnh sát đã sai vì kẻ bắt cóc mà cậu tận mắt nhìn thấy hôm đó là một người phụ nữ chứ không phải đàn ông. Mang theo niềm tin đó, cậu tìm đến đồn cảnh sát và cố gắng thông báo cho các thanh tra biết về sự thật mình đã chứng kiến. Thế nhưng lời khai của một cậu học sinh tiểu học lại không nhận được sự quan tâm từ phía cảnh sát. Mấy vị thanh tra đều tỏ ra không để tâm và không xem trọng điều cậu nói. Vài ngày sau, cơ thể của Kim Eun Jung được tìm thấy trong tình trạng đã ra đi mãi mãi. Dù cảnh sát tuyên bố nghi phạm đã nhận tiền chuộc và đang bỏ trốn, nhưng He Yang vẫn mang trong mình nỗi ám ảnh rằng sự thật vẫn còn bị che giấu. Hơn nữa, kẻ thủ ác thực sự vẫn đang ung dung ngoài vòng pháp luật. Cậu bé He Yang tìm đến đồn cảnh sát thì trông thấy mẹ của Kim Eun Jung đang cầm tấm hình của con gái mình. Bà vẫn cố gắng thuyết phục cảnh sát hãy tiếp tục truy bắt thủ phạm hãm hại con gái. Mặc cho thời gian cứ thế trôi qua, người mẹ tội nghiệp ấy vẫn kiên trì với công việc đơn độc này. Dù chuyện gì xảy ra đi nữa thì bà cũng chưa từng buông bỏ hy vọng tìm lại công lý cho con gái. Khi He Yang đã trở thành một nam sinh trung học, cậu vẫn thường bắt gặp hình ảnh người phụ nữ ấy lặng lẽ chiến đấu vì nỗi oan của con. Mặc cho nhiều năm đã trôi qua nhưng thủ phạm vẫn chưa bị bắt giữ và thời hạn khởi tố của vụ án cũng đang dần chạm mốc kết thúc. Lúc này cậu bé He Yang năm xưa đã trở thành một trung úy thuộc đội cảnh sát tuần tra. Trong một lần ghé qua tổ trọng án tại sở cảnh sát, anh bỗng nhớ lại kỷ niệm xưa. Năm 2000, khi anh còn là một cậu nhóc, anh đã cầm tờ giấy đứng chờ tin tức về vụ án của Kim Eun Jung ngay tại hành lang này. Khi một viên cảnh sát đến hỏi chuyện, cậu bé khi ấy đã hoảng sợ mà bỏ chạy. Vì vậy mà cậu đã vô tình va phải thanh tra Lee Jae-han và làm rơi tờ giấy xuống sàn. Sau đó thanh tra Jae-han bước vào phòng để báo cáo vụ án bắt cóc cô bé Kim Eun Jung với cấp trên là ông Kim Bum-ju. Anh nắm được thông tin rằng 53 giờ sau khi vụ bắt cóc xảy ra, gia đình nạn nhân đã nhận được một lá thư đòi tiền chuộc 50 triệu won. Trong lá thư này có đề cập đến một tiệm cà phê nên cảnh sát đã lập tức đến đó để kiểm tra. Tại hiện trường họ phát hiện một dấu vân tay trùng khớp với dấu vết trên bức thư. Nhờ đó mà nghi phạm được xác định là Seo Hyung Jun, một sinh viên y khoa. Tuy vẫn chưa tìm ra tung tích của hắn nhưng điều tra cho thấy hắn đang nợ thẻ tín dụng đúng bằng số tiền 50 triệu won. Trước những thông tin này, ông Kim Bum-ju tin chắc rằng Seo Hyung Jun đã dàn dựng vụ bắt cóc để có tiền trả nợ. Tuy nhiên thanh tra Jae-han lại có một góc nhìn hoàn toàn khác. Anh chỉ ra rằng tài khoản thẻ tín dụng của nghi phạm từng được dùng để mua nhiều sản phẩm và nhãn hàng dành cho phụ nữ. Ngoài ra, Seo Hyung Jun từng chia sẻ với bạn bè rằng hắn có mâu thuẫn với bạn gái. Thế nhưng phía cảnh sát vẫn chưa xác định được người phụ nữ đó là ai. Đúng lúc ấy, thanh tra Chi Su chạy vào thông báo rằng gia đình nạn nhân vừa nhận được thêm một lá thư tống tiền. Lần này hung thủ yêu cầu bọn họ phải chuyển tiền và phải diễn ra ngay trong đêm. Sau khi nhận được tin tình báo, tất cả cảnh sát lập tức lên đường làm nhiệm vụ. Thế nhưng thanh tra Jae-han vẫn tiếp tục báo cáo những nghi ngờ của mình. Trong cả bức thư và chiếc bàn ở quán cà phê, họ chỉ tìm được dấu vân tay ngón cái của nghi phạm và điều này vô cùng bất thường. Anh nghi ngờ rằng có người đã cố tình để lại dấu vết nhằm đánh lạc hướng điều tra. Thế nên anh đề xuất tiếp tục làm rõ về người bạn gái của Seo Hyung Jun. Tuy vậy, ông sếp Kim Bum-ju lại tỏ ra không mấy quan tâm đến chi tiết này. Điều đó khiến những nghi vấn của Jae-han chưa được xem xét đúng mức. Một lúc sau, cậu bé He Yang quay lại hiện trường để tìm mảnh giấy mà mình đã đánh rơi khi va phải thanh tra Jae-han. Cùng lúc đó, thanh tra Jae-han bước ra xe hơi và bắt đầu xem xét lại một số tài liệu trong đống hồ sơ. Trong đó anh đọc được một tờ giấy có nội dung khẳng định rằng kẻ bắt cóc không phải là đàn ông mà là phụ nữ. Ngay bên trong chiếc xe của anh lúc này một chiếc bộ đàm vẫn đang hoạt động sẵn sàng cho mọi tình huống khẩn cấp. Trở lại hiện tại, trung úy Park He Yang vừa bước ra khỏi đồn cảnh sát thì tức khắc cau mày. Bởi ngay lúc này một chiếc xe rác to cành càng đang chơ chắn ngang đầu xe anh. Quá bực bội, anh gọi vào số điện thoại dán trước xe nhưng gọi mãi mà đầu dây bên kia vẫn lặng thinh như tờ.
Bầu không khí bức bối cứ thế nén lại trong lồng ngực anh mà chẳng thể nào giải tỏa. Rồi đột ngột giữa tiếng gió xào xạc và sự im ắng đến kỳ quái, một giọng nói kỳ lạ cất lên gọi đúng tên anh. Không phải từ điện thoại, không phải từ ai đó xung quanh, mà nó phát ra từ những túi đựng rác thải đang nằm chồng chơ phía sau xe rác. Người ở đầu dây bên kia tự xưng là thanh tra Lee Jae-han của sở cảnh sát. Sau đó người ấy nói mình đang ở bệnh viện tâm thần Seoul, nơi mà chính Park Hae-young đã chỉ định cho mình tới điều tra. Gã nghi phạm Seo Hyung-jun, kẻ bị nghi ngờ là người bắt cóc Kim Eun-jung, đã ra đi mãi mãi. Ngón tay cái của hắn đã bị cắt rời khỏi cơ thể như muốn chứng minh. Một màn kịch tinh vi đã được dựng lên để ngụy trang cho một vụ án hóa vàng người khác tàn nhẫn. Sững người, Hae-young liền xé toạc một túi rác và nhìn thấy một chiếc bộ đàm đang phát sáng. Giọng người kia vẫn tiếp tục vang lên, quả quyết rằng chính anh đã chỉ lối cho người đó. Không những vậy, người đó còn khẳng định anh chính là Trung úy Park Hae-young. Nhưng ngay khoảnh khắc ấy, giọng nói ở đầu dây bên kia bỗng chốc bị cắt đứt. Có tiếng động như một đợt tấn công từ phía sau, rồi tín hiệu rơi vào im lặng đến rợn người. Hae-young lái xe rời khỏi đó nhưng đầu óc đang quay cuồng vì những gì mình vừa nghe được. Thế rồi anh tự hỏi liệu mình đang tỉnh hay mơ, hay là đã phát điên vì những muộn phiền. Nhưng rồi hình ảnh người mẹ đáng thương của Kim Eun-jung lại một lần nữa hiện lên. Bà vẫn đứng đó dưới trời gió táp mưa bay, tay cầm di ảnh con gái miệt mài kêu oan cho đứa con đã ra đi mãi mãi. Không thể ngồi yên, Hae-young mang chiếc bộ đàm về nhờ một đồng nghiệp kiểm tra. Thế nhưng người đó chỉ lắc đầu nói bên trong hoàn toàn không có pin. Tin này khiến tim anh lạnh toát vì chuyện này quá đỗi hoang đường. Lý trí gào thét bảo anh đừng tin vào những thứ điên rồ vừa mới xảy ra vào đêm qua. Nhưng trực giác, thứ mà một cảnh sát giỏi không bao giờ bỏ qua, lại thôi thúc anh phải tiếp tục điều tra. Không chần chừ, Hae-young lập tức cất chiếc bộ đàm vào tủ rồi nhanh chóng di chuyển đến bệnh viện tâm thần Seoul. Dưới ánh trăng sáng u ám, anh lặng lẽ trèo tường khiến mồ hôi thấm ướt trán, còn tim đập rộn ràng trong ngực. Anh cần biết sự thật, nhưng không phải vì quá khứ mà bởi một cảm giác rợn ngợp. Thứ gì đó đang quay trở lại và lần này anh không thể trơ mắt đứng nhìn. Hae-young đi vào khu bệnh viện tâm thần đã bị bỏ hoang, nơi anh quyết định kiểm tra sau những gì nghe được từ chiếc bộ đàm bí ẩn. Anh lặng lẽ lần mò qua từng dãy hành lang cũ kỹ và cuối cùng cũng ra đến cổng sau. Ở đó anh nhìn thấy một chiếc nắp cống trông giống hệt như lời mô tả mà người tự xưng là thanh tra Jae-han đã nhắc đến. Anh hồi hộp tiến lại gần rồi cúi xuống kiểm tra bên dưới nhưng lại chẳng thấy gì cả. Cảm thấy mình thật ngớ ngẩn khi tin vào những chuyện hoang đường, Hae-young bất giác nhảy cẫng lên như trút giận vào không trung. Nhưng rồi khi đang định rời đi thì ánh mắt anh bất ngờ bắt gặp một cái nắp cống khác nằm khuất sau bụi rậm. Anh tiến lại gần rồi mở ra và lần này thì sự thật đã hiện rõ, vì bên dưới là một bộ xương người khô khốc. Cảnh tượng ấy khiến Hae-young choáng váng, chân tay bủn rủn vội vã bỏ chạy khỏi nơi đó. Sáng hôm sau, thanh tra Cha Su-hyun cùng đội pháp y đã có mặt tại hiện trường để khám nghiệm bộ hài cốt. Khi gặp Hae-young, cô hỏi anh lý do vì sao anh lại có mặt tại địa điểm hoang vu này và bằng cách nào anh có thể phát hiện ra cơ thể đó. Thay vì trả lời thẳng thì Hae-young chỉ đề nghị cô hãy so sánh ADN của bộ hài cốt với dữ liệu của Seo Hyung-jun, nghi phạm từng bị cho là kẻ đã bắt cóc Kim Eun-jung 15 năm về trước. Không dừng lại ở đó, anh còn yêu cầu cô đừng đặt thêm bất kỳ câu hỏi nào. Sau đó đội pháp y tiến hành phân tích theo đúng quy trình của một vụ án. Bác sĩ kết luận rằng bộ xương thuộc về một thanh niên cao khoảng 1m7 ra đi mãi mãi trong độ tuổi từ 20 đến 25. Điều đáng sợ hơn cả là ngón tay cái của nạn nhân đã bị ai đó dùng dao mổ cắt ra một cách chuyên nghiệp. Khi Su-hyun đọc bản kết luận pháp y, cô không giấu nổi vẻ bàng hoàng bởi dường như sự thật năm xưa đang dần trồi lên mặt đất. Trong lúc đó, Hae-young chủ động gọi điện cho một anh cảnh sát tuần tra. Lần này anh nhờ người đó tìm kiếm thông tin về một người có tên Lee Jae-han, cái tên được nhắc đến qua bộ đàm hôm trước. Cảnh sát rà soát và phát hiện có 3 người mang tên này từng là thanh tra. Thế nhưng không ai trong số họ liên quan đến vụ án của Kim Eun-jung. Lúc này cô thanh tra Cha Su-hyun giận dữ bước tới kéo anh Trung úy Park Hae-young vào một góc kín để nói chuyện riêng. Lúc này ánh mắt cô sắc lạnh, còn giọng điệu thì đầy nghi hoặc người đứng trước mặt mình. Không chần chừ, cô lập tức dùng một chút vũ lực dí sát anh vào tường. Sau đó cô yêu cầu Hae-young phải khai thật vì sao anh lại biết bộ hài cốt được tìm thấy là của Seo Hyung-jun. Cô nhấn mạnh rằng ngày xưa dấu vân tay duy nhất tìm thấy tại hiện trường vụ bắt cóc chỉ là của ngón tay cái. Trùng hợp thay, cơ thể vừa phát hiện lại cũng bị cắt mất ngón tay đó. Điều này chứng tỏ có ai đó đã cố tình cắt ngón tay cái để đổ tội cho Seo Hyung-jun. Thế rồi Su-hyun khẳng định chỉ có hung thủ thật sự mới biết chính xác vị trí cơ thể bị phi tang suốt 15 năm qua. Vậy nên cô dồn dập truy hỏi rốt cuộc thì Hae-young có mối liên hệ gì với Seo Hyung-jun. Đúng lúc không khí đang căng như dây đàn thì đội trưởng An Chi-su bất ngờ xuất hiện. Ông yêu cầu Su-hyun lập tức giao nộp kết quả giám định pháp y của bộ hài cốt. Sau đó ông nhấn mạnh rằng vụ án này đã xảy ra 15 năm trước và hiện chỉ còn chưa đầy 29 tiếng nữa là hết thời hiệu truy tố. Với giọng nói gay gắt và đầy mỉa mai, ông hỏi với khoảng thời gian ít ỏi còn lại cô nghĩ mình sẽ làm được gì. Việc cố đào xới một vụ án tưởng chừng đã khép lại chỉ khiến mọi chuyện thêm rối rắm. Cuối cùng ông cảnh cáo Su-hyun hãy dừng những hành động quá khích của mình lại. Đừng biến chuyện nhỏ thành chuyện lớn nữa và tốt nhất là hãy tuân thủ đúng quy định của pháp luật. Cô thanh tra nghe thấy thì cũng đồng ý đưa lại tập hồ sơ này cho ông sếp. Rất nhiều phóng viên vây quanh và hỏi ông đội trưởng Chi-su về việc đã tìm thấy cơ thể của tên nghi phạm Seo Hyung-jun phải không.
Nhưng ông đội trưởng không xác nhận nửa lời mà đem tập hồ sơ pháp y giao nộp lại cho ông cục trưởng Kim Bum-ju. Anh đội trưởng nói với ông sếp này rằng ngày xưa thì thanh tra Jehan đã suy đoán đúng mọi việc. Vì cơ thể của Seo Hyung-jun đã bị mất ngón tay cái do cắt bằng dao mổ. Nhưng ông cục trưởng đề nghị anh đội trưởng đừng làm rắc rối mọi chuyện nữa. Chúng ta phải đưa ra kết luận cuối cùng của vụ án này sau 15 năm thôi. Sau đó thì ông cục trưởng Kim Bum-ju cũng đi ra ngoài trong vòng vây của cánh báo giới. Ông ta đi đến trước mặt của bà mẹ tội nghiệp rồi đưa cho bà ấy tập hồ sơ kết quả giám định pháp y và nói: tên thủ phạm Seo Hyung-jun đã làm chuyện dại dột cuộc đời mình sau khi thực hiện hành vi phạm tội ngày xưa. Tôi xin lỗi vì đã tìm ra tên thủ phạm quá muộn nhưng tôi cũng đã cố gắng hết sức. Bà mẹ nghe xong thì bật khóc đầy thảm thiết vì nỗi oan ức của con gái. Hae Yang bám theo cô thanh tra Su Hyun để hỏi vì sao chị lại không điều tra vụ án đến cùng. Anh chàng cũng tiết lộ cho cô thanh tra biết chính tôi đã nhìn thấy tên thủ phạm đã bắt cóc Kim Eun Jung ngày xưa. Tôi chắc chắn đó là một người phụ nữ và không phải là Seo Hyung Jun. Tôi đã từng rất nhiều lần nói với cảnh sát nhưng không một ai tin tôi cả. Cho đến khi tôi đã trưởng thành thì vẫn thấy người mẹ ấy kêu oan cho con gái mình trong vô vọng. Thế nên tôi đã tiếp tục đến đồn cảnh sát và nói với họ hết lần này đến lần khác nhưng họ lại tiếp tục phớt lờ lời nói của tôi. Mãi về sau thì tôi mới hiểu việc đồng ý xem xét lại vụ án đồng nghĩa với việc cảnh sát sẽ phải thừa nhận rằng họ đã sai sót trong quá trình điều tra và bị mọi người lên án. Lẽ nào chị cũng định làm ngơ chuyện này giống bọn họ hay sao? Nhưng sau khi nghe xong cô thanh tra vẫn tiếp tục bỏ đi như không có chuyện gì. Sau đó cô tuyên bố với Hae Yang rằng tôi sẽ bắt được người phụ nữ đó nên cậu cứ đi về đi. Anh chàng trung úy vẫn tiếp tục bám theo và đề nghị cô thanh tra hãy hợp tác với mình để bắt tên thủ phạm thật sự. Nhưng Su Hyun vẫn khẳng định cậu không thích hợp để làm cảnh sát đâu rồi tiếp tục bước đi. Thế rồi cô chợt nhìn thấy rất nhiều phóng viên đang chờ đợi ở bên dưới. Hae Yang liền bước xuống và thông báo trước toàn thể báo giới rằng Seo Hyung Jun đã bị hóa vàng bởi tên hung thủ thật sự. Tôi là người đầu tiên đã tìm thấy cơ thể của anh ta ở bệnh viện tâm thần Seoul với một ngón tay cái đã bị cắt đi. Thủ phạm của vụ bắt cóc là một y tá làm việc ở bệnh viện tâm thần đó vào 15 năm về trước. Người phụ nữ này đã nhởn nhơ sống ngoài vòng pháp luật suốt 15 năm qua. Nhưng bây giờ thì cô ta xong đời rồi vì chúng tôi đã có bằng chứng. Su Hyun liền đẩy Hae Yang vào bên trong để không tiết lộ vụ án cho báo chí biết nữa. Sau đó chàng trai liền bảo đây là cơ hội cuối cùng của chúng ta để tìm ra người phụ nữ đó và chỉ còn 27 tiếng nữa mà thôi. Ông cục trưởng Kim hớn hở bước vào phòng làm việc và đề nghị anh đội trưởng Chi Su hãy mở TV lên. Nhờ vậy mà ông thấy được những lời tuyên bố đầy hùng hồn của anh trung úy Hae Yang. Hơn nữa nó còn đi ngược hoàn toàn với kết luận vụ án mà ông cục trưởng đã thông báo với cánh báo giới. Lúc này tại một bệnh viện thì có một cô y tá cũng đang xem bản tin này và bắt đầu tỏ ra rón rén. Ông đội trưởng tức giận quay về nơi làm việc để thể hiện sự phẫn nộ với anh trung úy Hae Yang. Nghe đến đây Su Hyun thừa nhận chính tôi là người đã bảo cậu ta làm như vậy. Cô cũng khẳng định chúng ta có một nhân chứng đã bị cảnh sát lờ đi suốt 15 năm qua. Thế nên việc điều tra lại vụ án là đúng theo quy trình xử lý vụ án thông thường. Sau đó Hae Yang liền thông báo chính tôi đã nhìn thấy thủ phạm là một người phụ nữ. Cô ấy cao khoảng 1m65 có đeo những phụ kiện loè loẹt và đi một đôi giày sặc sỡ. Theo những gì tôi suy đoán thì rất có thể cô ta bị rối loạn nhân cách. Những người như vậy thường ra tay một mình vì không tin tưởng bất cứ một ai. Có thể cô ta đã bị Seo Hyung Jun phát hiện hành vi trái pháp luật và bị anh ta yêu cầu hãy ra đầu thú. Chính vì vậy mà cô ta đã trừ khử luôn Seo Hyung Jun và biến anh ta trở thành một vật thế thân. Vì biết rằng Seo Hyung Jun khỏe hơn mình nên cô ta đã dụ anh ấy đến bệnh viện và tiêm cho anh ấy một liều thuốc. Cô ta đã ra tay với Seo Hyung Jun và đem anh ta ra phía sau tòa nhà. Người phụ nữ này ăn mặc loè loẹt nhưng móng tay thì lại rất sạch sẽ, nên chắc chắn cô ta phải là một y tá phẫu thuật rất quen thuộc với dao mổ. Khi ông đội trưởng khẳng định lập luận này quá vớ vẩn thì Su Hyun lại bảo nó rất thuyết phục đấy. Nhìn vào vết cắt của ngón tay và mũi tiêm thì đó là một người làm trong ngành y tế nhưng không phải là bác sĩ. Đây là toàn bộ biên chế của bệnh viện Seoul 5 năm trước khi nó bị đóng cửa. Dựa vào sao kê thẻ tín dụng của Seo Hyung Jun thì anh ta mua rất nhiều đồ đạc mà phụ nữ tuổi 20 rất ưa chuộng. Khả năng bây giờ cô người yêu đang ở độ tuổi khoảng 30 cho đến 35. Thế nên hung thủ có thể là một y tá đã từng làm việc tại bệnh viện Seoul vào 15 năm trước và đang ở độ tuổi U30. Khi ông đội trưởng bảo làm sao có thể tìm kiếm trong danh sách cả trăm y tá thì Hae Yang bảo tôi đã làm ầm lên trên bản tin truyền hình. Vậy nên nhất định sẽ có y tá nghi ngờ đồng nghiệp của mình và gọi điện báo cho cảnh sát. Lúc nãy tôi đã nói dối rằng cảnh sát đã tìm ra chứng cứ rõ ràng mà hung thủ thật sự để lại. Thế nên người phụ nữ đó có thể đang lên kế hoạch bỏ trốn hoặc đang thu dọn đồ đạc tại bệnh viện nào đó. Lúc này thì chuông điện thoại của văn phòng cảnh sát cũng reo lên. Quả thật có người gọi điện đã để báo tin về hung thủ của vụ án bắt cóc Kim Eun Jung. Không những vậy lúc này còn có liên tiếp những cuộc gọi khác cũng kéo đến. Cô thanh tra Su Hyun liền xin phép ông đội trưởng cho phép được chính thức điều tra lại vụ án. Nếu có gì bất chắc thì tôi sẽ hoàn toàn chịu trách nhiệm cho vụ việc này. Nhưng ông đội trưởng chỉ cho phép Su Hyun 24 giờ để tìm chứng cứ bắt hung thủ trước khi thời gian truy tố của vụ án hết hiệu lực. Nếu không làm được thì cô sẽ phải trả giá gấp đôi cho sự việc ngày hôm nay đấy. Hae Yang cùng cô thanh tra đi đến gặp một cô y tá đã gọi điện báo tin.
Anh chàng khẳng định người phụ nữ hung thủ mắc chứng ái kỷ điển hình, nên rất thích màu sắc sặc sỡ và những sản phẩm có thiết kế độc lạ để chạy theo mốt. Nhưng khi được cô y tá dẫn đến tủ đồ của đối tượng tình nghi thì He Yang nhận ra không phải người này. Vì trong suy nghĩ của anh, hung thủ sẽ là người không thích nuôi thú cưng. Những anh bạn cảnh sát đồng nghiệp đi đến những bệnh viện khác, nhưng mục đích báo tin của những cô y tá ở đây chỉ là do họ không thích đồng nghiệp của mình mà thôi. Khi chỉ còn 6 tiếng nữa là hết thời hạn truy tố của vụ án bắt cóc năm xưa, thì anh cảnh sát Gui Chon nhận được điện thoại của một cô y tá báo tin về hung thủ của vụ án bắt cóc. Cô y tá này xác nhận với cảnh sát là cô bạn đồng nghiệp của mình đã từng là y tá phẫu thuật của bệnh viện Seoul. Cô ấy cũng đã lập tức biến mất sau khi xem tin tức vào ngày hôm qua. Khi mở tủ đồ ra thì thấy ở bên trong có một đôi giày màu đỏ vô cùng bắt mắt. Ngay sau đó thì cô thanh tra Soo Hyun cũng nhận được bức hình này. Cả hai nhìn thấy chiếc giày đỏ cùng nhiều đồ đạc và tờ lịch đánh dấu ngày hết hạn khởi tố nên chắc chắn đây chính là hung thủ. Cảnh sát lập tức truy tìm cô nữ y tá khả nghi này thì phát hiện cô ta mới vừa dùng thẻ tín dụng để đặt một khách sạn tại Busan. Anh đội trưởng liền yêu cầu hãy liên hệ với cảnh sát Busan dùng trực thăng hay gì đó rồi đem cô ấy về đây ngay. Khi chỉ còn gần 2 tiếng nữa là hết thời gian truy tố của vụ án, thì He Yang và cô thanh tra Soo Hyun mới lái xe được về đến sở cảnh sát rồi tức tốc chạy vào bên trong. Sau đó thì họ chạm mặt với mẹ của cô bé Kim Eun Jung đáng thương. Khi bà mẹ hỏi đã tìm được hung thủ ra tay với con gái tôi chưa thì cả hai chỉ biết im lặng. Cả hai đi đến phòng hỏi cung thì thấy cô y tá họ Kang đang ngồi sẵn trong phòng. Anh đội trưởng đề nghị Soo Hyun hãy dùng mọi cách để làm cho cô ta thú nhận tội vì chỉ còn hơn 1 tiếng rưỡi đồng hồ nữa. Soo Hyun yêu cầu cô y tá hãy xác nhận việc đã bắt cóc cô bé Kim Eun Jung vào năm 2000 và đã lấy 50 triệu won tiền chuộc. Cùng với việc đã nhẫn tâm hãm hại anh Seo Hyung Jun cũng là do cô làm có phải không? Thế nhưng cô y tá này lại khẳng định mình không có làm chuyện đó. Tôi từng làm ở bệnh viện Seoul thật nhưng không biết Seo Hyung Jun là ai cả. He Yang ngồi ở bên ngoài và hỏi anh cảnh sát Gui Chon rằng cô ta đi đôi giày màu gì vậy. Tôi rất thắc mắc tại sao cô ta không đem đôi giày hiệu đó đi trốn cùng cô ta. Khi nghe anh cảnh sát bảo cô ấy đi giày màu nâu thì He Yang liền chạy vào bên trong. Bây giờ thì cô y tá họ Kang cũng bảo tôi chỉ xin nghỉ có 1 ngày thôi chứ không có đi trốn. Hơn nữa cô Yoon Su đã hứa là sẽ báo bệnh viện nghỉ phép dùm tôi. He Yang chạy vào rồi xem đôi giày và nhận ra cô y tá này thuận tay phải. Sau một hồi lâu xem xét, He Yang liền bảo hung thủ không phải là cô ấy. Vì quai của chiếc cốc hướng về bên trái nên chủ nhân của tủ đồ phải là một người thuận tay trái. Soo Hyun liền hướng sự nghi ngờ về cô y tá đã gọi điện báo tin cho cảnh sát. Lúc này thì cô y tá Yoon Su cũng đang đánh một màu son loè loẹt lên môi của mình. Vào hôm mà cô ta nghe được bản tin về hung thủ của vụ bắt cóc thì cô ta đã đưa cô y tá họ Kang vào tầm ngắm. Vì biết được cô y tá này cũng từng làm ở bệnh viện Seoul giống như mình. Thế nên cô ta đã đánh tráo chiếc bảng tên được treo giữa hai tủ đồ. Sau đó thì mật báo để cảnh sát đến kiểm tra và đưa cô y tá họ Kang vào diện đối tượng tình nghi. Lúc này thì He Yang cũng khẳng định Yoon Su chắc chắn đang ở gần đây để nhìn chúng ta bị vờn như chuột. Vì cô ta luôn tự tin là mình giỏi và có thể dắt mũi được cảnh sát. Nên He Yang cùng cô thanh tra Soo Hyun và rất nhiều cảnh sát bắt đầu chạy ra dưới trời mưa để đi tìm cô ta. He Yang chạy ra ngoài thì thấy một người phụ nữ đang ngồi ở trong một tòa nhà. Hơn nữa người này nhìn rất giống người phụ nữ che chiếc ô mà mình đã gặp lúc bé. Anh chàng liền tức tốc chạy lên bên trên nhưng không thấy cô ta đâu nữa. He Yang liền chạy ra ngoài để bám theo người phụ nữ này. Nhưng do cô ta đã băng qua đường nên He Yang bị mắc kẹt lại phía sau. Nhưng ngay sau đó thì cô ta đã bị cô thanh tra Soo Hyun chặn đầu. Thế là cô em loè loẹt này cũng bị áp tải về đồn trong khi chỉ còn 10 phút nữa là hết thời gian truy tố của vụ án. Cô thanh tra Soo Hyun bắt đầu chạy đua với thời gian để người phụ nữ bệnh hoạn này thú nhận hành vi phạm tội của mình. Có thể thấy cô ta là một y tá với mức lương 3,5 triệu won một tháng. Nhưng cô ta lại sống tại một căn hộ sang trọng ở Gangnam và tủ đồ của cô ta lại chứa toàn đồ xa xỉ nữa. Chắc hẳn 15 năm trước bạn trai của cô phải là người tử tế giống như Seo Hyung Jun chẳng hạn. Tôi chỉ thắc mắc tại sao cô lại đánh tráo tủ đồ của cô thành của nữ y tá họ Kang. Nghe đến đây cô ta liền bảo tôi muốn kiểm tra trình độ điều tra vụ án của cảnh sát mà thôi. Nếu lần này các người để xổng tên thủ phạm một lần nữa thì thật tội nghiệp cho con bé đó nhỉ. Khi Yoon Su xác nhận tủ đồ là của mình thì Soo Hyun liền cảm ơn vì cô đã đưa ADN của cô cho chúng tôi. Cô y tá nghe được thông tin này thì bắt đầu rón rén hơn bao giờ hết. Cô thanh tra tiếp tục đưa ra cặp mắt kính đã tìm được tại chiếc miệng cống. Đây là cặp mắt kính mà Seo Hyung Jun đã đeo trước khi đi bán muối. Cô có biết chỗ bản lề này sẽ là nơi giữ mọi thứ lại lâu nhất không? Chúng tôi đã tìm được tương cà của hung thủ ở chỗ bản lề này và đó là tương cà của cô đấy. Khi cô y tá khẳng định đã 15 năm rồi nên làm gì mà các người tìm được nữa chứ? Thì cô thanh tra khẳng định dù chỉ là một lượng rất nhỏ thì chúng tôi vẫn trích xuất ADN được. Đó là món quà mà khoa học hiện đại dành tặng cho nạn nhân đấy. Nhận thấy cô y tá bắt đầu run sợ nên cô thanh tra liền thừa thắng xông lên. Cô cũng khẳng định cô ta chính là người đã hãm hại Seo Hyung Jun tại bệnh viện Seoul vào 15 năm trước. Vì anh ấy đã biết việc cô bắt cóc và hãm hại Kim Eun Jung để kiếm 50 triệu won tiền chuộc. He Yang ở bên ngoài hồi hộp chờ đợi cô y tá thú nhận tội lỗi trong khi chỉ còn 3 phút nữa là hết giờ.
Nhưng Yoon Su liền nở một nụ cười và khẳng định cô làm gì có chứng cứ gì, vì nếu có thì cô đã buộc tội tôi rồi. Cô nghĩ rằng tôi sẽ mở miệng thừa nhận sao, nhưng cô đừng có mà mơ mộng. Hae-young liền chạy đến phòng thông tin để hỏi đã nhận được kết quả giám định ADN chưa. Sau đó thì anh xông vào phòng hỏi cung và bảo chúng ta có kết quả rồi. ADN trên kính của Seo Hyung Jun trùng khớp với ADN của Yoon Su và chính cô ta đã hóa vàng hai người họ. Tại sao cô đã lấy tiền chuộc rồi mà vẫn ra tay với cô bé đáng thương đó? Lúc này thì thời gian để xử lý vụ án chỉ còn lại vài chục giây ngắn ngủi. Tất cả hồi hộp chờ đợi cô y tá mở miệng thú nhận, nhưng cô ta vẫn khẳng định tôi không có hóa vàng họ một cách đầy trơ trẽn. Sau đó thì thời gian truy tố của vụ án cũng đã hết nên Yoon Su hiên ngang đứng dậy. Lúc này thì đội pháp y mới gọi điện báo cáo kết quả ADN trùng khớp gần như hoàn toàn, nhưng tất cả đều đã quá muộn màng. Cô y tá lạnh lùng lướt qua bà mẹ tội nghiệp trong ánh mắt bất lực của toàn bộ cảnh sát. Một anh cảnh sát đưa cho Su Hyun một tấm vé đỗ xe được tìm thấy trong quần áo của Seo Hyung Jun. Không những vậy, tấm vé còn đã được phục hồi ngày tháng ở trên đó. Cô thanh tra liền đuổi theo cô y tá Yoon Su và thông báo cô bị bắt vì tội hóa vàng anh Seo Hyung Jun vào 15 năm trước. Chúng tôi đã phục chế tấm vé đỗ xe và phát hiện nạn nhân đã lái xe đến bệnh viện vào 0 giờ 5 phút ngày 30 tháng 7. Thời hạn khởi tố của vụ bắt cóc đã hết, nhưng vụ của anh người yêu của cô thì vẫn còn một ngày đấy. Khi con mụ hung thủ đã bị áp tải đi thì bà mẹ tội nghiệp liền hỏi vậy vụ án của con gái tôi thì sao? Lẽ nào các người không thể giải quyết vụ án của Kim Eun Dung nhà tôi sao? Cô thanh tra Su Hyun cũng nhẹ nhàng bảo chúng tôi không biết chính xác Kim Eun Dung đã qua đời vào giờ nào. Thế nên theo luật pháp thì hiện tại đã hết thời hạn để truy tố hung thủ thật sự. Bà mẹ tội nghiệp tỏ ra mất bình tĩnh vì không thể bắt hung thủ đã ra tay với con gái mình phải đền tội. Tôi đã chiến đấu suốt 15 năm để chờ đợi các người bắt cô ta đó. Cho mẹ xin lỗi con nhé. Kim Eun Dung luật pháp kiểu gì vậy chứ hả? Ngày hôm sau thì Hae-young cầm một đóa hoa màu trắng đi đến ngôi trường mà mình và cô bé Kim Eun Dung từng học. Sau đó thì anh cúi đầu và tạ tội với cô bé vì những thiếu sót của mình. Lúc này hình ảnh đáng yêu của cô bé ngày xưa vẫn hiện ra đầy rõ nét trước mặt của anh chàng. Sau đó thì Hae-young lái xe đến một ngọn núi và đi đến nơi tưởng nhớ người anh của mình đã mất vào năm 2000. Trước đây thì người anh tên Sun U của Hae-young đã từng bị kết án là tội phạm chính trong một vụ án. Hội đồng hành pháp bắt đầu thảo luận xem có nên bãi bỏ quy định thời hạn truy tố với các vụ án xảy ra trước năm 2000 hay không. Nhưng có người lại cho rằng những vụ án lâu đời như vậy thật sự rất khó giải quyết vì không còn bằng chứng và nhân chứng nữa. Nếu cứ điều tra thì sẽ ảnh hưởng đến những vụ án của hiện tại và như thế sẽ tạo nên nhiều vụ án treo hơn. Ngày hôm sau khi ông cục trưởng Kim Bum Ju đến sở cảnh sát, thì thấy rất nhiều người dơ biển yêu cầu cảnh sát hãy điều tra lại vụ án của những nạn nhân là người nhà của họ. Truyền thông cũng rầm rộ đưa tin và kiến nghị về việc hãy thành lập một đội chuyên trách để điều tra về các vụ án treo lâu năm. Ông cục trưởng xem bản tin này và thông báo với ông đội trưởng Chi-su. Chúng ta sẽ lập một đội chuyên xử lý các vụ án treo dài hạn ở Seoul. Chính cậu đã gây ra chuyện này nên đội chuyên án này sẽ do cậu quản lý. Đương nhiên thành viên đầu tiên phải gia nhập đội điều tra này chính là cô thanh tra Su Hyun. Anh cảnh sát Gu Chon tỏ ra dè bỉu và khẳng định Su Hyun đã làm phật lòng cấp trên nên mới ra nông nổi này. Ngay sau đó thì anh cảnh sát này cũng nhận được lệnh điều chuyển đến đội chuyên trách các vụ án treo dài hạn đó khiến anh ta vô cùng bức xúc. Anh cảnh sát thu thập chứng cứ Han Ki cũng đồng chung cảnh ngộ với cô thanh tra Su Hyun. Hơn nữa mục đích của ông cục trưởng Kim Bum Ju khi quyết định thành lập đội điều tra này là chỉ muốn xoa dịu dư luận. Đợi tới khi tình hình lắng xuống thì cả đội sẽ bị giải tán sớm thôi. Cô thanh tra Su Hyun đến nhà giam để gặp cô y tá Yoon Su. Su Hyun đưa bức hình của anh thanh tra Lee Jae-han ra và hỏi cô ta rằng người này đã từng đến gặp cô lần nào chưa. Nghe đến đây cô phạm nhân liền bảo nếu hồi xưa có thanh tra đến tìm thì tôi đã phải ăn cơm tù sớm hơn rồi, vớ vẩn thật. Sau đó Su Hyun tiến hành thu dọn đồ đạc để điều chuyển công tác rồi cầm tấm hình siêu anh hùng lên. Ai biết rằng ở bên trong có một bức ảnh mà Su Hyun đã chụp với anh thanh tra Jae-han. Ngày xưa khi Su Hyun là thành viên duy nhất được cử đến tổ trọng án để làm việc, thì Jae-han khi ấy là vị thanh tra duy nhất không trêu chọc cô nàng. Anh cũng sẵn sàng ngồi vào xe để chụp hình cùng Su Hyun để lấy hình đăng lên báo an ninh. Nhờ vậy mà cả hai khi đó đã cùng nhau chụp chung một bức hình rất đúng chất hình sự mà Su Hyun vẫn còn giữ cho đến bây giờ. Buổi tối khi đang ở nhà thì Hae-young lại nghe được tín hiệu từ chiếc máy bộ đàm, nên liền thông báo cho anh thanh tra Jae-han biết vụ của cô bé Kim Eun Dung đã xử lý xong cả rồi. Nhưng Hae-young không hề biết rằng anh thanh tra Jae-han lúc này đang mang đầy thương tích vì bị kẻ xấu tấn công và đang ở năm 2000. Anh thanh tra Jae-han bảo có thể đây là lần truyền tín hiệu cuối cùng của tôi. Nhưng đây không phải là sự kết thúc vì tin sẽ được bắt đầu truyền lại. Lúc ấy cậu hãy thuyết phục tôi của năm 1989 vì cậu có thể thay đổi quá khứ đấy nên xin đừng bỏ cuộc. Sau đó thì Hae-young cũng không còn bắt được tín hiệu từ thanh tra Jae-han nữa. Mà Hae-young cũng không hiểu được những lời mà anh thanh tra vừa nói với mình. Ngày hôm sau thì hai anh cảnh sát Gu Chon và Han Ki dọn đến nơi làm việc mới thì thấy nó vô cùng bừa bộn và còn bốc mùi nữa. Sau đó thì cô thanh tra Su Hyun cũng mang đồ đạc đến để làm việc. Ông đội trưởng Chi Su mang một chồng hồ sơ vụ án đến rồi ném xuống bàn. Rồi ông bảo đây là vụ án hóa vàng người khác hàng loạt ở phía nam tỉnh Gyeonggi và là vụ án treo lớn nhất trong lịch sử đất nước này.
Nạn nhân đầu tiên gặp nạn vào năm 1987 và lúc ấy cô ta bước xuống xe buýt. Khi đang bước đi trên một con đường làng để về nhà thì cô ấy bị tên hung thủ tấn công. Sáng hôm sau thì cô ta được tìm thấy trong trạng thái bị trói tay chân. Trong 3 năm tiếp theo thì tên hung thủ đã ra tay tổng cộng với 10 người. Tất cả đều bị trói tay chân với cùng một nút thắt và đều bị khống chế hơi thở. Có 1.000 cảnh sát đã tham gia điều tra nhưng do thời điểm đó khoa học pháp y chưa phát triển nên không tìm được dấu vết của hung thủ. Đây sẽ là nhiệm vụ đầu tiên của đội chúng ta sau khi thành lập tổ chuyên án. Cô thanh tra Soo Hyun rất bất bình khi vụ đó đã xảy ra 26 năm rồi. Kể cả một bức ảnh tử tế cũng không có làm sao mà chúng tôi phá án được chứ. Đột nhiên thì anh Trung úy He Yang mang đồ đạc đi đến và vui vẻ chấp nhận vụ án này. Ông đội trưởng giới thiệu Trung úy He Yang sẽ tham gia vào đội điều tra án treo kể từ ngày hôm nay. Nhưng cô thanh tra Soo Hyun lại từ chối cuộc hợp tác này và gọi He Yang là tay mơ. Ông đội trưởng Chi Su liền bảo cả nước đang theo dõi chúng ta trong vụ án này. Nếu người nào không muốn làm thì hãy nộp lại huy hiệu ngay nên không một ai dám phản đối nữa. Anh cảnh sát Gu Chon nói cho He Yang biết tóc và mẫu tương cà tìm thấy tại hiện trường đã biến mất từ lâu. Thế nên nếu có tìm được hung thủ thì cũng chẳng có ADN để mà so sánh đâu. He Yang liền khẳng định cảnh sát ở đất nước này điều tra rất hời hợt. Bởi anh thấy không chỉ vụ này mà còn tất cả các vụ án treo khác nữa. Mấy người đều chỉ liếc qua hồ sơ rồi bảo rằng mình bận lắm. Nghe vậy Soo Hyun liền yêu cầu He Yang hãy ăn nói cho cẩn thận. Vì có người đã từng liều mạng sống của mình để điều tra vụ án này đấy. Sau đó khi anh trung úy khẳng định cấp bậc của mình cao hơn anh cảnh sát tiền bối Gu Chon, thì một trận xô xát bắt đầu xảy ra khiến những cảnh sát trong những tổ điều tra khác bắt đầu cười cợt họ với ánh mắt đầy xem thường. Sau đó He Yang nghiên cứu những hồ sơ của vụ án này thì thấy nó rối nùi như một mớ bòng bong vậy. Anh chàng liền lấy danh sách những hồ sơ cảnh sát ra xem thì thấy tổng cộng có 15 người tên Lee Jae-han. Dựa trên giọng nói qua bộ đàm thì anh ấy dưới 50 tuổi nên loại được 9 người. Anh đã tìm đến gặp 3 người không còn công tác trong ngành nữa. Nhưng không ai biết về vụ án của cô bé Kim Eun Dung cả nên như vậy thì chỉ còn lại 3 người này thôi. Lúc này thì cô thanh tra Soo Hyun cũng đang đi đến một tiệm sửa đồng hồ để gặp ông chủ tiệm. Không ai ngờ rằng hóa ra người này chính là bố của thanh tra Lee Jae-han. Ông bố cũng kể ngày xưa thì vụ án mà con trai bác tham gia đó chính là vụ án hóa vàng người khác hàng loạt ở Gyeonggi. Khi đó Jae-han mới gia nhập lực lượng nên đã làm việc ngày đêm để tìm ra tên hung thủ. Bác nhớ rất rõ khi đó nó có nói với bác rằng mặc dù con không tìm được hung thủ, thế nhưng nhất định một ngày nào đó sẽ có người tìm ra được hắn ta. Đúng lúc này thì chiếc bộ đàm của He Yang lại có tín hiệu trở lại. Ở bên kia đầu dây là anh cảnh sát trẻ Lee Jae-han với cơ thể hoàn toàn lành lặn. Điều quan trọng là anh ấy cũng không biết trung úy Park He Yang là ai. Tôi mới gia nhập lực lượng, hiện tôi đang ở núi Osung để tìm một người mất tích tên là Lee Gae-suk. He Yang nhận ra đây là vụ án thứ 7 trong vụ án hóa vàng người khác hàng loạt, nên liền tiết lộ cho Jae-han biết cô ấy được tìm thấy ở cánh đồng lau gần quốc lộ, còn nạn nhân thứ 8 thì ở đường ray gần ga tàu. Đúng lúc này thì cảnh sát đồng nghiệp cũng thông báo đã tìm được nạn nhân Lee Gae-suk. Cùng lúc đó He Yang cũng mất tín hiệu từ chiếc bộ đàm kỳ lạ kia. Còn anh cảnh sát Lee Jae-han cùng đồng đội thì tìm thấy cô gái nạn nhân Lee Gae-suk tại một cánh đồng lau gần quốc lộ. Anh cảnh sát liền nhớ về những lời tiên đoán vừa mới nghe được qua bộ đàm nên không biết người mà mình vừa nói chuyện là ai. Mọi người cũng rất bất ngờ khi đây lại là thời điểm của năm 1989. Hôm sau thì He Yang bắt đầu ghi tên toàn bộ những nạn nhân của vụ án hóa vàng người khác hàng loạt lên bảng. Thấy vậy cô thanh tra liền dùng tấm bảng này để che chắn, nhằm giúp cho đội điều tra án treo của mình không phải nhận những ánh mắt xem thường và cười cợt từ những đồng nghiệp khác. Sau đó thì cô phân công nhiệm vụ cho từng thành viên để đi điều tra vụ án. Trước khi rời đi, cô thanh tra cũng đưa cho He Yang những bức hình chụp nạn nhân trong vụ án thứ 7 và thứ 8 để anh chàng nghiên cứu. Anh trung úy xem những bức hình thì thấy một nạn nhân đã bị ra tay cạnh đường ray xe lửa. Đúng lúc này ở năm 1989 thì có một cô gái đang bước đi cạnh đường ray xe lửa và bị một người nào đó bám theo. Sau đó thì người này lẽo đẽo đi theo cô gái về đến tận nhà của cô. Khi thấy bà mẹ bước ra thì người này liền lẩn trốn, nhưng bà mẹ cũng biết người đang bám theo con gái mình là một cảnh sát. Nếu thích con gái nhà người ta thì phải nói luôn chứ ai lại cứ im im như vậy. Có khi nào cậu ấy đi theo con mỗi ngày để bảo vệ cho con không nhỉ? Mà người bí ẩn này lại chính là anh cảnh sát mới vào nghề Lee Jae-han. Khi thấy bà mẹ bước ra thì anh cảnh sát liền viện cớ để rời đi. Và mục đích mà anh cảnh sát Jae-han xuất hiện ở đường dây này chính là vì lời cảnh báo mà anh trung úy He Yang đã nói qua bộ đàm về việc vụ án thứ 8 sẽ xảy ra cạnh đường ray ở gần ga tàu này. Anh cảnh sát trẻ liền đến sở cảnh sát động sản để tìm trung úy Park He Yang, nhưng anh thanh tra bảo ở đây không ai có tên đó cả. Khi Jae-han cảnh báo về vụ án thứ 8 sẽ xảy ra ở ga tàu gần đây, thì anh thanh tra tỏ ra tức giận và bảo cậu muốn thêm một vụ khác xảy ra nữa sao? Mấy ngày hôm nay chúng tôi bận tối mặt tối mũi rồi nên cậu đừng ăn nói lung tung nữa. Nhìn thấy người đó tức giận như vậy nên anh cảnh sát Jae-han cũng rời đi. Lúc này thì có một cô gái khác đang bước đi cạnh đường ray xe lửa và phát hiện có ai đó đang bám theo mình. Anh cảnh sát Lee Jae-han cũng đi đến chỗ này để tuần tra thì thấy một cô gái đang bị bắt trói nằm dưới đất. Nhưng đột nhiên thì cô gái này lại mở mắt tỉnh lại như không có chuyện gì.
Đúng lúc này thì cô gái nạn nhân trong bức hình mà He Yang đang cầm cũng chuyển thành một người khác. Đồng thời dòng chữ thời gian qua đời của cô gái Lee Mi Sun cũng đang biến mất. He Yang nhận ra nạn nhân thứ 8 đã chuyển thành một cái tên khác. Anh trung úy bắt đầu run lên bần bật và phải tát vào mặt mình để xem đây là thật hay là mơ. Sau đó thì hỏi anh bạn đồng nghiệp Han Ki có phải anh đã chuyển vụ của nạn nhân Lee Mi Sun thành mưu sát bất thành không? Nhưng anh cảnh sát này bảo cô ấy vẫn còn sống mà khiến anh trung úy He Yang càng bấn loạn hơn. Cô nữ thanh tra Su Hyun khi đang xem hồ sơ những vụ án thì thông tin vụ án thứ 8 đã chuyển thành hãm hại bất thành. Nhưng cô thanh tra không hề cảm thấy có điều gì bất thường xảy ra cả. Lúc này thì He Yang cũng điện thoại cho Su Hyun và hỏi rằng tại sao vụ của nạn nhân Lee Mi Sun lại là mưu sát bất thành được chứ. Su Hyun khẳng định người phụ nữ đó vẫn còn sống nên cậu đừng nói linh tinh nữa. Quả thật thì cô gái Lee Mi Sun của năm 1989 vẫn còn sống vì sự xuất hiện kịp thời của anh thanh tra trẻ Lee Jae-han. Tên hung thủ cũng tấn công anh cảnh sát này sau đó thì bỏ chạy thoát thân. Trong giây phút ngàn cân treo sợi lông chân Jae-han đã kịch liệt đuổi theo hắn ta. Khi đến một trạm xe buýt thì anh thanh tra mới vào nghề cũng tóm được kẻ được cho là tên hung thủ. Sau đó thì chiếc xe buýt cũng chạy đi như không có chuyện gì xảy ra. Anh trung úy He Yang của thời hiện tại đi đến tìm ông cựu cảnh sát Kim Jang-su, là người đã từng phụ trách điều tra về vụ án hóa vàng người khác hàng loạt ở Gyeonggi ngày xưa. Anh muốn hỏi ông ấy về việc cô nạn nhân Lee Mi Sun gặp nạn ở ga tàu vẫn còn sống có phải không? Thế nhưng ông cựu cảnh sát này lại khẳng định tất cả là lỗi của tên cảnh sát Lee Jae-han đã gây ra. Hắn cứ làm nhảm về việc nhận tin nhắn từ bộ đàm và đã khiến tôi ra nông nỗi như vậy. Lúc này thì anh cảnh sát Jae-han cũng áp giải tên tội phạm vừa mới bắt được về đồn. Khi tên này bảo tôi không có làm gì cả thì bị ông cảnh sát Kim Jang-su nện cho một đòn. Sau đó ông ta còn khen ngợi Jae-han rằng cậu làm tốt lắm đấy. He Yang quay trở về nơi làm việc và bắt đầu phân tích những lời mà thanh tra Lee Jae-han đã nói qua bộ đàm. Anh ta thông báo cho mình biết vị trí mà Seo Hyung Jun đi bán muối vào năm 2000. Nhưng anh ta lại gọi nó là cơ thể lạnh giá chứ không phải là xương. Ngay sau đó anh ấy cũng bảo đây là tin nhắn cuối cùng và yêu cầu mình hãy thuyết phục anh ấy của năm 1989. Như vậy người mà mình nói chuyện tối qua là cảnh sát Lee Jae-han của năm 1989 sao? Thật là vô lý mà. Lúc này khi đồng hồ vừa bước sang 11 giờ 23 phút thì chiếc bộ đàm lại phát tín hiệu. Anh cảnh sát trẻ Lee Jae-han vui mừng thông báo cho He Yang biết rằng đã bắt được kẻ hóa vàng người khác ở đường dây xe lửa rồi. Tôi vừa mới giao nộp tên hung thủ Choi Jong-sin cho phía cảnh sát đấy. Thế nhưng sao cậu biết hắn ta sẽ ra tay ở gần ga tàu vậy? He Yang liền nhìn vào thông tin vụ án thì phát hiện tên Choi Jong-sin đó chỉ là nghi phạm bị nhầm lẫn mà thôi. Anh chàng tỏ ra vô cùng rối rắm và thông báo cho anh cảnh sát Jae-han biết. Nếu thật sự anh đang sống ở năm 1989 thì Choi Jong-sin sắp đi bán muối rồi đó vì hắn ta không phải là hung thủ. Trong khi hắn đi bán muối thì nạn nhân thứ 8 sẽ bị hãm hại trước siêu thị Gia Sung đấy nên anh hãy ngăn việc đó lại đi. Sau đó thì chiếc bộ đàm cũng mất tín hiệu như bao lần khác. Quả thật lúc này thì tại siêu thị Gia Sung một người phụ nữ cũng đang bị một kẻ lạ mặt tấn công. Sau đó thì một người đàn ông đi đến và phát hiện nạn nhân đang bị bắt trói và nằm dưới đất. Còn anh đội trưởng cảnh sát Kim Jang-su thì cũng không ngại dùng vũ lực với anh thanh niên Choi Jong-sin. Bởi vì anh tin chắc rằng người này chính là hung thủ thật sự. Nhưng không ngờ anh ta lại lên cơn co giật và bị sùi bọt mép. Anh cảnh sát Lee Jae-han chạy đến thì thấy anh sếp Kim Jang-su đang sơ cứu cho anh nghi phạm mà mình vừa tóm được. Một anh cảnh sát đến thông báo đã phát hiện nạn nhân thứ 8 bị ra tay trước siêu thị Gia Sung. Điều đó khiến cho anh cảnh sát Jae-han cảm thấy rụng rời vì sai lầm quá lớn của mình. Anh trung úy ở thời hiện tại cũng hồi hộp chờ đợi xem thông tin nạn nhân của vụ án thứ 8 có bị thay đổi hay không. Nhưng khi đồng hồ đã qua 12 giờ thì không có gì thay đổi cả và nạn nhân thứ 8 vẫn là cô Han Min-ju. Sau đó He Yang tiến hành lục lại những tờ báo cũ thì thấy nội dung cũng đã bị thay đổi. Đồng thời hình ảnh anh cảnh sát Lee Jae-han cũng xuất hiện với tư cách là cảnh sát đã cứu được một nạn nhân. Lúc này thì He Yang cũng biết được lý lịch cá nhân của anh thanh tra này sau khi đối chiếu với bức hình. Anh trung úy liền đi đến tìm gia đình của cô nạn nhân Lee Mi Sun đã được cứu sống gần đường dây xe lửa. Cô thanh tra Su Hyun cũng đang có mặt tại chỗ này để điều tra vụ án. Nhưng ông chồng của cô Lee Mi Sun nằng nặc đuổi Su Hyun ra về và còn tạt cho cô thanh tra một gáo nước lạnh nữa. Ông chồng khẳng định vợ mình đúng là đã sống sót sau vụ tấn công ở gần đường dây xe lửa. Nhưng vì cứ liên tục bị cảnh sát và báo chí đến tìm nên khiến cô ấy gặp khủng hoảng mà đổ bệnh rồi ra đi mãi mãi. Su Hyun nghe thấy thì liền bước ra về và chạm mặt với anh trung úy He Yang. Đột nhiên thì cô con gái chạy ra và tiết lộ cho hai vị cảnh sát này biết. Do phóng viên và mọi người kéo đến quá nhiều nên khiến bố tôi bị khủng hoảng tâm lý. Trước đây mẹ tôi không kể cho tôi nghe gì về vụ án đó cả nhưng đây là di vật mà bà đã để lại. Khi còn sống thì mẹ tôi liên tục kể về người cảnh sát đã cứu bà ấy. Khi được cứu ở đường dây xe lửa thì lúc đó mẹ đang mang thai tôi. Nếu vị cảnh sát đó đến trễ dù chỉ 1 phút thì mẹ và tôi đã không còn trên đời này nữa. Mẹ tôi cũng chưa thể cảm ơn người cảnh sát đó vì chú ấy từ chối gặp. Thế nên mẹ đã dặn dò tôi phải đối xử tốt với những cảnh sát khác. Sau đó thì cô gái cũng mang toàn bộ di vật của mẹ mình ra về. Khi nghe Su Hyun hỏi vì sao cậu không ngồi phân tích hồ sơ ở văn phòng mà chạy đến đây thì He Yang nhẹ nhàng bảo.
Nếu chị nhận được tin nhắn từ quá khứ thì sao nhỉ? Cô thanh tra tỏ ra khó chịu khi nghe những lời hoang đường này, nhưng sau đó thì cũng bảo, nếu tôi nhận được tin nhắn từ quá khứ thì tôi sẽ nhờ họ bảo vệ người mà tôi quan tâm. Dù mọi thứ có bị rối tung lên nhưng nếu không làm vậy thì tôi sẽ hối hận đấy. Buổi tối thì He Yang cầm chiếc bộ đàm trên tay và cảm nhận. Câu nói cậu có thể thay đổi quá khứ mà thanh tra Lee Jae-han của năm 2000 đã nói với mình là hoàn toàn đúng. Thế rồi anh chàng bắt đầu phân tích lại thông tin của những vụ án. Sau khi mình nói chuyện với thanh tra Lee Jae-han thì Lee Mi-sun đã sống sót. Nhưng số nạn nhân sau đó vẫn không đổi và họ lại phải đi bán muối sớm hơn ở những địa điểm khác nhau. Có điều gì đó đã buộc tên hung thủ phải ra tay sớm hơn hay sao? Trước đó các vụ án thường diễn ra ở khu vực dân cư vắng vẻ và ít người qua lại. Nhưng địa điểm qua đời của nạn nhân thứ 8 và thứ 9 cũng đã bị thay đổi rồi xảy ra ở không gian mở. Tại sao tên hung thủ lại phải thay đổi phạm vi săn mồi của mình? Ngày hôm sau thì He Yang cũng nhận ra mình là người duy nhất biết về sự thay đổi này. Vậy nên mình nhất định phải tìm ra lý do vì sao hắn lại gây án sớm hơn. Lúc này thì anh cảnh sát Lee Jae-han của năm 1989 đang phải đối mặt với đồng nghiệp với tư cách là người đã bắt sai tên thủ phạm. Tôi đuổi theo hắn chạy vào ngõ hẻm rồi tóm được hắn ở gần trạm xe buýt. Anh cảnh sát đồng nghiệp liền túm cổ Jae-han rồi bảo cậu chỉ bị quản chế vì cứu cô gái đó trong khi Kim Jang-su có thể phải vào tù đấy. Sau đó thì anh sếp cũng ra lệnh cho Jae-han hãy giao nộp phù hiệu và bộ đàm ngay. Anh cảnh sát trẻ tức giận đến đồn cảnh sát động sản và hét lớn để tìm anh trung úy Park Hae-yang. Sau đó thì tấn công một người vì nhầm tưởng đây là người mà mình cần tìm. Quả thật ở đây có một người tên là Park Hae-yang thật nhưng lại là phụ nữ. Thế nên Jae-han liền díu dít xin lỗi anh cảnh sát rồi nhanh chân chuồn mất. Sau đó Jae-han đi đến trung tâm cộng đồng rồi tút tát lại ngoại hình và nhìn ngắm cô gái Kim Won-kyung với bộ dạng đầy e thẹn. Khi cô gái Kim Won-kyung bước ra thì anh cảnh sát lại bỏ chạy. Sau đó thì cô gái này định đưa cho Jae-han một thứ gì đó nhưng lại ngại ngùng nên không dám đưa nó ra. Anh cảnh sát liền tặng cho cô gái một thiết bị kích điện để phòng thân vì dạo này nguy hiểm lắm, sau đó thì bỏ chạy mất dép. Jae-han chạy ra ngoài rồi thở dài một cái vì quá hồi hộp khi đứng trước người mà mình thích. Anh chàng quyết tâm sẽ bắt được tên thủ phạm để được thăng chức rồi anh sẽ mời cô ấy đi chơi các kiểu. Cô thanh tra Su Hyun thông báo cho đồng nghiệp biết một khám phá quan trọng. Tất cả những nạn nhân trong vụ án hóa vàng người khác hàng loạt đều qua đời khi bắt xe buýt về nhà. Tôi đã nhập địa điểm xảy ra án mạng vào phần mềm này thì thấy nó khớp với lộ trình di chuyển của chuyến xe buýt số 95 vào 26 năm trước. Cô gái nạn nhân thứ 8 là Han Min-ju cũng làm việc ở công ty xe buýt. He Yang nhận ra chuyến xe buýt số 95 đó cũng đi ngang qua ga tàu mà cô gái Lee Mi-sun đã được cứu sống. Hắn ra tay thất bại với cô Lee Mi-sun nên 1 giờ sau thì hắn đã ra tay với cô nhân viên xe buýt Han Min-ju trước siêu thị. Nạn nhân thứ 9 thì bị ra tay sau đó 2 ngày, tại sao hắn lại phải vội vã như vậy chứ? Sau khi gây án bất thành ở đường ray xe lửa chắc hẳn hắn đã phải chạy vào con hẻm vắng người này và trốn kịp lên được chiếc xe buýt số 95. Rất có thể khi đó thì hai cô gái nạn nhân thứ 8 và thứ 9 cũng có mặt trên xe và nhìn thấy được mặt của hắn. Nên tên hung thủ mới ra tay sớm hơn để diệt khẩu nhằm khiến cho cảnh sát không thể tìm ra được hắn. Anh cảnh sát Gu Chon nghe được thì liền bảo cậu phân tích giống y như thanh tra phụ trách vụ án này mà tôi từng gặp. Người đó chính là người đã cứu sống cô Lee Mi-sun đấy. Anh cảnh sát Lee Jae-han lúc này cũng đi đến nơi mình đã cứu cô Lee Mi-sun để xem xét. Tại đây anh đã lần theo con hẻm mà mình đã đuổi theo tên thủ phạm thật sự buổi tối hôm trước. Sau đó thì chạy đến nơi mà mình đã tóm anh thanh niên Choi Jong-sin. Jae-han rất thắc mắc vì không biết mình đã vụt mất tên hung thủ ở đoạn nào. Sau đó thì anh chàng nhìn thấy một chuyến xe buýt chạy ngang qua và nghi ngờ rằng tên hung thủ đã lên chiếc xe này vào tối hôm đó. Vậy nên Jae-han liền thuyết phục anh sếp hãy điều tra chuyến xe buýt số 95 để xem những người trên xe buýt tối hôm đó có nhìn thấy mặt tên thủ phạm hay không. Lúc này thì ông tài xế của chuyến xe buýt số 95 và cô nhân viên của công ty xe buýt cũng được triệu tập đến đồn cảnh sát. Ông tài xế Lee Chun-u chính là người đã phát hiện cô nạn nhân Han Min-ju trong ngõ nhỏ. Còn cô nhân viên Ki-sun thì đã gặp cô gái nạn nhân Han Min-ju trước khi cô ấy bị hãm hại. Jae-han liền hỏi ông tài xế có người nào mặc áo khoác đen bước lên xe ở trạm cuối cùng vào tối hôm qua không. Nhưng ông tài xế khẳng định là không có ai bước lên xe buýt ở trạm cuối đó cả. Nghe đến đây anh sếp liền quát mắng Jae-han vì đã nghi ngờ lung tung. Nếu tên thủ phạm bước lên xe buýt thật thì ông tài xế này sẽ là người mà hắn ta ra tay diệt khẩu đầu tiên. Đúng lúc này ở hiện tại thì anh cảnh sát Gu Chon cũng bảo rằng ông tài xế Lee Chun-u hiện đang ở viện dưỡng lão. Tôi đã đến gặp ông ấy rồi nhưng ông ta vẫn khẳng định không có ai bước lên xe buýt ở trạm cuối đó. Tôi cũng định đi gặp cô nhân viên Ki-sun làm ở công ty xe buýt ngày xưa nhưng cô ấy đã đi vắng. Cô thanh tra Su Hyun liền thông báo tôi sẽ đến gặp cô ấy để xác nhận xem lời khai là thật hay giả. Sau đó thì anh trung úy He Yang và cô thanh tra Su Hyun lái xe đến nhà để tìm gặp cô nhân viên Ki-sun. Thế nhưng khi hai người họ gõ cửa thì không có ai bước ra cả. Su Hyun nhìn vào bên trong thì thấy dấu hiệu của sự đổ nát trong khi tivi vẫn đang bật. Nên cô liền mở cửa để xông vào bên trong thì phát hiện cô gái này đang bị trói tay chân và nằm dưới đất. Quan trọng là nút thắt của sợi dây giống hệt như những vụ án của những nạn nhân ngày xưa. Vậy nên cô suy đoán rằng rất có thể tên hung thủ đã tái xuất giang hồ.
Tất cả phóng viên bắt đầu bao vây để săn tin về việc tên hung thủ đã tái xuất sau 26 năm ở ẩn. Ông đội trưởng Chi Su ra lệnh cho cô thanh tra Su Hyun hãy rút khỏi hiện trường. Hơn nữa họ phải giao vụ này cho đội trọng án xử lý vì nó không thuộc thẩm quyền của đội điều tra án treo. Anh cảnh sát Han Ki lúc này vẫn đang miệt mài thu thập chứng cứ, còn He Yang thì đang khám phá chiếc cửa. Đột nhiên thì tên tổ trưởng của tổ trọng án xuất hiện và yêu cầu tất cả hãy rút lui vì từ nay vụ án này sẽ do tổ trọng án đảm nhận. He Yang liền yêu cầu tên này hãy biến đi chứ đừng cướp công của bọn tôi. Tên đội trưởng liền khẳng định vì tổ điều tra án treo của anh mà tên thủ phạm mới ra tay sau 26 năm ở ẩn đấy. Sau đó thì cả hai cự cãi với nhau đầy nhiệt tình cho cái tôi của mình. Cô thanh tra Su Hyun xuất hiện ngăn cản và ra lệnh cho tổ điều tra án treo của mình hãy rút quân. He Yang bám theo cô thanh tra Su Hyun và bảo tên thanh tra đó nói không sai. Cô nạn nhân vừa nãy đi bán muối vì chúng ta tái điều tra vụ án đấy. Tất cả đều là lỗi của tôi vì tin tức từ chiếc bộ đàm quái quỷ đó. Tôi sẽ cố gắng đưa nó về như trước và ngăn chuyện này không xảy ra. Cô thanh tra nghe được thì cảm thấy vô cùng khó hiểu. He Yang ra xe hơi và nhận thấy đã sắp đến 11 giờ 23 phút nên anh chàng bắt đầu chờ đợi tín hiệu từ chiếc bộ đàm. Nhưng lúc này ở năm 1989 thì anh cảnh sát Jehan đã bị chính đồng nghiệp của mình tra hỏi. Người đó muốn biết lý do vì sao anh ấy lại có mặt ở đường dây xe lửa vào tối hôm qua. Nhận thấy câu trả lời của Jehan không đủ sức thuyết phục, nên anh sếp bắt đầu nghi ngờ có thể Jehan chính là hung thủ và ra lệnh nhốt luôn anh chàng vào lồng sắt. Ở bên này thì chiếc bộ đàm của He Yang cũng đã phát tín hiệu. Anh cảnh sát Jehan cũng nghe giọng nói của trung úy He Yang đang phát ra từ chiếc bộ đàm. Nhưng tay cảnh sát canh gác lại đang ngủ và đeo tai nghe nên không nghe tiếng la hét của Jehan. He Yang thông báo đã có một người phải đi bán muối ở năm 2015 này. Tên hung thủ đã tái xuất sau 26 năm nhưng chúng ta vẫn còn cơ hội. Vì vụ án hóa vàng người khác hàng loạt ở Gyeonggi vẫn còn một nạn nhân nữa. Nếu anh bắt được tên hung thủ thì chúng ta có thể thay đổi hiện tại. Nạn nhân thứ 9 là cô Kim Won Kyung làm việc ở trung tâm cộng đồng. Cô ấy sẽ qua đời vào 9 giờ 30 phút tối ngày 7 tháng 9 năm 1980. Jehan cũng nhận ra đây chính là cô gái mà mình đang yêu thầm. Nên anh vô cùng bấn loạn rồi hét thật lớn nhưng chiếc bộ đàm đã không còn tín hiệu nữa. Jehan nhận ra chỉ còn vài tiếng nữa thì vụ án mà He Yang vừa nói sẽ xảy ra nên tiếp tục hét lớn để gọi cảnh sát trong vô vọng. Sau đó thì ông sếp cũng đi vào phòng tạm giam để gặp Jehan. Anh chàng liền thông báo tối nay sẽ có thêm người phải đi bán muối. Người đó là cô Kim Won Kyung làm việc ở trung tâm cộng đồng. Làm ơn hãy để tôi gọi cho cô ấy đi mà. Nhưng anh sếp vẫn dửng dưng bước đi và thời gian lúc này cũng bước sang 8 giờ tối. He Yang tỉnh giấc và nhận thấy thông tin vụ án của nạn nhân thứ 9 là Kim Won Kyung vẫn không hề thay đổi gì cả. Sau đó cô thanh tra Su Hyun cũng đến làm việc và thông báo với đồng đội của mình. Hôm qua tôi chỉ ra lệnh rút quân khỏi hiện trường chứ không hề có ý định dừng điều tra vụ án này. Vậy nên sáng nay tôi đã sang phòng pháp y để điều tra thêm rồi. Tất cả những nạn nhân cách đây 26 năm đều bị trói trước và hóa vàng sau nhưng trong vụ án hôm qua thì ngược lại. Thế nên khả năng không phải là cùng một tên hung thủ vô cùng cao. Nhưng chắc chắn người này có liên quan đến hung thủ của vụ án hóa vàng người khác hàng loạt 26 năm trước. Có lẽ hắn đã giả dạng nút thắt của dây trói để đánh lừa chúng ta. Lúc này thì anh cảnh sát Han Ki cũng đưa một mảnh ly vỡ được tìm thấy dưới cơ thể của nạn nhân. Thế rồi anh nói tôi sẽ đem nó đi phân tích ADN ngay lập tức. Ông chú Gui Chon cũng bảo hôm qua trên đường đến nhà của nạn nhân, tôi nhìn thấy chiếc xe tải có camera hành trình đang chuyển hàng vào siêu thị gần khu vực đó. Thế nên tôi sẽ đi kiểm tra dữ liệu camera của những chiếc xe tải đó. He Yang và Su Hyun phân tích khóa cửa của căn hộ thì thấy không có dấu hiệu đột nhập. Nên khả năng kẻ đã ra tay là người quen của cô nạn nhân Ki Sun và hắn định ra tay để hủy bỏ chứng cứ. Sau khi phân tích Su Hyun tỏ ra nghi ngờ ông tài xế xe buýt. Nhưng He Yang bảo cách đây 26 năm thì nhiều chuyên gia đã suy đoán tên hung thủ chỉ từ 20 đến 23 tuổi thôi. Hơn nữa hắn là một kẻ thiếu kinh nghiệm yêu đương nên không thể là ông tài xế được. Lúc này thì anh cảnh sát Gui Chon cũng điện thoại báo tin đã lấy được camera hành trình của chiếc xe tải vừa kịp lúc tổ trọng án vừa lái xe đến. Cô thanh tra Su Hyun liền thông báo sẽ đến viện dưỡng lão để tìm ông tài xế Lee Chun U. Ở năm 1989 bây giờ thì cô Kim Won Kyung cũng chỉ còn một mình ở trung tâm cộng đồng và bị tên hung thủ rình mò bên ngoài. Một anh cảnh sát phát hiện Jehan đang lên cơn co giật nên liền mở cửa lồng sắt để đi vào. Ai ngờ đúng lúc này lại bị Jehan quật ngã nằm xuống đất và bị khống chế hơi thở cho đến khi ngất xỉu. Jehan liền lấy chiếc bộ đàm và rời đi khi thời gian đã qua khỏi 8 giờ tối. Anh cảnh sát lập tức chạy đến nhà để tìm cô gái Kim Won Kyung nhưng bà mẹ thông báo con gái tôi đi làm trễ nên vẫn chưa về. Jehan tiếp tục chạy đi tìm người con gái mà mình thầm thương và nhận ra còn 45 phút nữa thì án mạng sẽ xảy ra. Bất ngờ anh chàng chạm mặt với ông tài xế xe buýt nên liền mô tả dáng người của Kim Won Kyung cho ông tài xế biết. Sau đó anh còn được ông ta chỉ hướng để đi tìm cô gái người thương của mình. Bây giờ thì anh cảnh sát Gui Chon cũng đang xem dữ liệu camera vừa lấy được. Thì thấy ông tài xế Lee Chun U xuất hiện gần nhà của cô nạn nhân Ki Sun tối hôm trước. Trùng hợp là anh cảnh sát Han Ki cũng phát hiện dấu vân tay trên mảnh ly vỡ cũng là của ông ta. Vậy kẻ hóa vàng người khác là ông tài xế Lee Chun U sao?
Lúc này thì cô thanh tra Su Hyun cũng đang lái xe đến viện dưỡng lão để tìm gặp ông lão tài xế xe buýt đang ở bên trong. Su Hyun đi vào gặp cô y tá thì được cô ấy thông báo ông Lee Chun U không phải là bệnh nhân mà là người giám hộ. Đúng lúc này thì anh cảnh sát Gu Chon cũng điện thoại thông báo. Lão già Lee Chun U là kẻ đã hóa vàng cô gái Ki Sun tối hôm trước đấy. Hae Yang đi đến hãng xe buýt để xem hồ sơ của cô gái nạn nhân Ki Sun vì cô ấy đã từng làm việc ở đây. Anh chàng liền hỏi ở đây có người nào khác chạy chuyến xe buýt số 95 vào 26 năm trước không? Sau đó anh trung úy liền đến gặp một chú tài xế từng làm việc với ông lão Lee Chun U và cả hai cùng lái chuyến xe số 95 ngày xưa. Ông chú tài xế này bảo sau vụ đó xảy ra thì Lee Chun U đã thôi việc. Vì con trai của ông ấy bị tai nạn nên ông ấy phải nghỉ việc để lấy tiền trợ cấp mà điều trị cho con trai. Lúc này thì anh cảnh sát Gu Chon điện thoại yêu cầu Hae Yang hãy đến bệnh viện ngay vì Lee Chun U chính là hung thủ. Sau khi nghe xong Hae Yang liền cảm thấy có điều gì đó không đúng. Vì ngày xưa khi anh cảnh sát Jae-han đuổi theo tên hung thủ chạy ra từ ngõ hẻm thì khi đó ông ta đang lái xe buýt mà. Anh chàng nhận ra một đối tượng khả nghi nên liền hỏi ông chú tài xế rằng con trai của Lee Chun U bao nhiêu tuổi khi gặp tai nạn vậy. Sau khi nghe xong thì ông tài xế này liền bảo khi đó cậu nhóc khoảng 20 tuổi. Vì Lee Chun U là một người gà trống nuôi con nên ngày nào ông ấy cũng đưa con trai mình theo cùng khi lái xe buýt. Ngay cả khi lớn lên thì thằng bé đó vẫn đi theo chuyến xe buýt số 95. Nghe xong Hae Yang liền lái xe đến bệnh viện và tổng hợp lại toàn bộ thông tin. Vậy là tối hôm đó tên hung thủ đã kịp lên chiếc xe buýt nên anh cảnh sát Jae-han đã tóm nhầm Choi Jong-sin. Tên hung thủ đã nhìn thấy hai cô gái nạn nhân thứ 8 và thứ 9 ở trên xe. Sau đó khi hai cô gái này bước xuống xe ở bến đỗ thì tên này cũng đã bám theo phía sau. Ông lão Lee Chun U đã phát hiện ra cô Han Min Ju và cũng đã nhìn thấy con trai mình bỏ chạy. Nên sau đó ông ta đã nói dối với cảnh sát là không có ai bước lên xe ở trạm cuối cùng cả. Ông ấy cũng đã đánh lạc hướng anh cảnh sát Jae-han khi anh ấy đi tìm cô Kim Won Kyung vì sợ con trai của ông ta sẽ bị cảnh sát tóm được. Cô thanh tra Su Hyun móc vũ khí ra để đi vào phòng bệnh thì thấy một người đàn ông trung niên đang nằm nhắm mắt trên giường. Người này tên là Lee Jin Hyung và được lão già Lee Chun U giám hộ. Lúc này thì cô thanh tra nhận được điện thoại của Hae Yang thông báo. Ông lão Lee Chun U đã ra tay với cô Ki Sun để hủy chứng cứ. Nhưng hung thủ trong vụ án hóa vàng người khác hàng loạt ngày xưa là kẻ khác. Bây giờ thì tên đang nằm trên giường bắt đầu khống chế cô thanh tra. Hae Yang nghe tiếng giằng co qua điện thoại nên liền tăng tốc chiếc xe. Lúc này cô thanh tra vẫn đang cố gắng rướn người để với lấy cây đèn ngủ. Sau đó khi Hae Yang và anh bạn đồng nghiệp Gu Chon đi vào phòng bệnh thì thấy cô thanh tra Su Hyun đã xử đẹp được thằng con trai của ông lão Lee Chun U rồi. Hae Yang cũng thông báo rằng hắn chính là hung thủ trong vụ án hóa vàng người khác hàng loạt ngày xưa đấy. Đúng lúc này thì bản tin thời sự lại đưa tin đã bắt được hung thủ của vụ án hóa vàng người khác hàng loạt ở Gyeonggi cách đây 26 năm. Vì ông lão Lee Chun U đã ra đầu thú và nhận mình chính là tên hung thủ thật sự. Ông ta cũng thừa nhận mình vừa ra tay với cô nạn nhân Ki Sun vào vài hôm trước. Su Hyun báo cáo lại với ông đội trưởng rằng Lee Chun U đang nhận hết tội cho con trai ông ấy đấy. Nhưng ông đội trưởng lại phớt lờ vì chưa có chứng cứ thuyết phục. Hae Yang cùng hai anh tiền bối mệt mỏi quay về văn phòng vì công sức bỏ ra đều trở nên công cốc do lời thú tội của ông già kia. Sau đó Hae Yang nhận thấy vụ án thứ 9 của cô nạn nhân Kim Won Kyung vẫn không thay đổi. Lúc này anh cũng phát hiện sắp đến giờ chiếc bộ đàm phát tín hiệu. Nên Hae Yang ra xe chờ đợi và sau đó thì cũng kết nối được với anh cảnh sát Lee Jae-han. Khi Hae Yang hỏi cô Kim Won Kyung có còn sống không thì anh cảnh sát Jae-han lại hỏi cậu đã bắt được hung thủ chưa? Có phải là tên tài xế Lee Chun U không? Cậu nói đi tôi sẽ đi hóa vàng hắn ta ngay. Đáng lẽ tôi đã kịp tìm thấy cô ấy rồi nhưng lão già đó đã đánh lạc hướng khiến tôi đi một con đường khác. Vậy nên đợi tới khi tôi tìm thấy Kim Won Kyung thì đã quá muộn màng rồi. Vài ngày trước tôi còn gặp cô ấy tươi cười rất vui vẻ mà. Cô ấy là một người rất chăm chỉ và tốt bụng nhưng tại sao hắn ta lại ra tay với cô ấy chứ? Tại sao mẹ của cô ấy phải chịu đựng nỗi đau lớn như thế này? Tôi sẽ tự tay hóa vàng tên hung thủ bệnh hoạn đó. Hae Yang ra sức ngăn cản nhưng anh cảnh sát Jae-han đã rời đi. Đột nhiên Hae Yang nghĩ ra được một thông tin quan trọng nên liền nói cho đồng nghiệp của mình nghe. Chắc hẳn cô Ki Sun đã nắm được bằng chứng tố cáo tội lỗi của tên Lee Jin Hyung, nên ông lão Lee Chun U mới ra tay với cô ấy để xóa chứng cứ giúp con trai mình. Cảnh sát đã lục soát đồ đạc của Lee Chun U nhưng không tìm được gì, nên ắt hẳn ông ta cũng không tìm được gì khi lục soát nhà của cô Ki Sun. Rất có thể cô Ki Sun đã cất giấu nó ở một nơi an toàn nhằm muốn tống tiền Lee Chun U. Nhưng vụ án hóa vàng người khác hàng loạt đã hết thời hạn khởi tố vào năm 2004 rồi. Tuy nhiên luật thời gian khởi tố vụ án vừa mới bị bãi bỏ cách đây không lâu, nên chắc hẳn cô Ki Sun đã nghĩ rằng sẽ kiếm được thêm tiền từ vụ này nữa. Thế nên chắc chắn cô ta sẽ kiểm tra lại những bằng chứng của mình đã được cất giấu. Su Hyun ra lệnh cho đồng nghiệp hãy lần theo cô Ki Sun kể từ ngày 1 tháng 10. Vì đó chính là ngày mà luật về thời hạn khởi tố đã bị chính phủ bãi bỏ. Sau đó thì Hae Yang và Su Hyun đến nhà của cô Ki Sun để lục soát một lần nữa. Sau một hồi lục lọi thì anh trung úy tìm thấy một tấm vé xe buýt để đi đến thành phố Sunjang. Anh cảnh sát Gu Chon cũng tìm được địa chỉ một người em họ của cô Ki Sun sống tại thành phố Sunjang đó.
Bà cô em họ này cũng kể cho hai vị thanh tra nghe lúc trước chị ấy có ghé qua rồi xông vào nhà kho luôn. Hai Yang tìm kiếm trong nhà kho thì thấy một chiếc túi màu đen. Điều quan trọng là có một chiếc bịch màu đen chứa một món đồ quan trọng ở bên trong. Lúc này thì một buổi họp báo cũng đang được chuẩn bị kỹ càng, để cảnh sát có thể thông báo thông tin về hung thủ của vụ án hóa vàng người khác hàng loạt gây rúng động dư luận suốt 26 năm qua. Anh trung úy He Yang tức tốc chạy vào phòng bệnh và ra sức kiểm tra cơ thể của tên Lee Jin Hyung thì thấy một vết sẹo trên vai hắn ta. Cùng lúc này thì ông cục trưởng đang hớn hở bước vào buổi họp báo và chuẩn bị công bố với truyền thông. Lee Chun U chính là hung thủ trong vụ án hóa vàng người khác hàng loạt gây rúng động dư luận suốt 26 năm qua. Nhưng sau đó khi ông ta vừa mới bước lên bục để phát biểu thì cô thanh tra Su Hyun chạy vào. Rồi cô nhẹ nhàng đưa cho ông cục trưởng một tập hồ sơ kết quả xét nghiệm ADN. Làm phóng viên nháo nhào cả lên vì nghĩ rằng kết luận của vụ án đã bị thay đổi. Ông cục trưởng liền mời cô thanh tra Su Hyun hãy lên bục phát biểu. Cô thanh tra đưa ra thiết bị trích điện đã được cô nạn nhân Ki Sun cất giữ. Nó có ADN của người nạn nhân cuối cùng và cả ADN của hung thủ trong vụ án hóa vàng người khác hàng loạt ở Gyeonggi ngày xưa. Kể từ sau vụ án cuối cùng thì tên hung thủ đã bị liệt từ thắt lưng trở xuống và phải nằm viện trong 26 năm qua. Hắn ta chính là Lee Jin Hyung, con trai ruột của ông tài xế Lee Chun U. Thông tin đó khiến khán phòng lúc này vô cùng sôi sục. Còn anh trung úy He Yang thì đang tiến hành thẩm vấn ông lão Lee Chun U. Thế rồi anh hỏi ông ta rằng có phải khi bị thẩm vấn ở sở cảnh sát vào 26 năm trước thì ông đã rất hoảng sợ khi nghe cảnh sát hỏi có người nào mặc áo khoác đen tầm 20 tuổi lên xe buýt ở trạm cuối hay không. Nhưng ông không ngờ rằng cô nhân viên Ki Sun đã nhận ra kẻ mặc áo khoác đen có thể chính là con trai ông. Vì cô ấy biết ông hay dẫn con trai mình đi theo mỗi khi lái xe buýt. Vào cái đêm mà cô Kim Won Kyung bị ra tay thì cô Ki Sun đã nhìn thấy ông đánh lạc hướng anh cảnh sát Jehan. Nên cô ấy đã đi theo hướng ngược lại và nhìn thấy tên hung thủ đã bị cô Kim Won Kyung trích điện vào người. Nhưng con trai ông vẫn ra tay với cô gái nạn nhân đó và thiết bị kích điện đã bị rơi xuống đất. Mặc cho những lời cáo buộc nhưng lão già này vẫn khẳng định không phải là con trai mình làm. Con tôi ở nhà nó hiền lắm vì nó lớn lên đã không có mẹ ở bên cạnh. Hai Yang liền đưa một loạt những cô gái nạn nhân đã bị ra tay. Trong số họ có những người đang phải nuôi nấng cả gia đình. Người thì ra đi bỏ lại những đứa con thơ, người thì chuẩn bị sắp kết hôn. Từ đầu đến cuối ông luôn bảo rằng thằng con trai ông tội nghiệp lắm. Vậy còn những người này và gia đình của họ thì ai sẽ tội nghiệp cho họ đây? Lẽ nào ông không cảm thấy có lỗi chút nào với bọn họ sao? Lúc này thì lão già này vẫn gạt phăng toàn bộ giấy tờ và khẳng định con trai tôi đã trả giá cho tội lỗi của nó rồi mà. Ngày xưa thì cảnh sát Lee Jae-han đã ập đến nhà và muốn hóa vàng tôi vì nghĩ tôi là hung thủ. Nhưng anh ta nhìn thấy con tôi có mặc bộ áo khoác màu đen nên anh ta đã nhận ra con trai tôi ngay. Tên cảnh sát đó đã đuổi theo con trai tôi, sau đó thì dồn thằng bé lên một sân thượng. Anh cảnh sát đó đã nện liên tiếp vào con trai tôi vì nhớ đến cô người yêu tội nghiệp của anh ta. Thế nên tôi đã tấn công tay cảnh sát đó để giải cứu con trai mình. Tôi đã nói với tay cảnh sát đó rằng có kề dao vào cổ thì tôi cũng làm mọi cách để con trai tôi được vô tội. Chính vì vậy mà tay cảnh sát Jehan đã quyết định sẽ tự tay xử lý con trai tôi để không còn nạn nhân nào phải đi bán muối oan uổng nữa. Anh ta đã dồn con trai tôi qua bờ vực nhưng khi nhìn thấy nụ cười của thằng bé thì tay cảnh sát đó đã buông tay ra. Hành động đó khiến con trai tôi đã bị liệt hơn nửa người sau cú rơi định mệnh. Nhưng tay cảnh sát Jehan vẫn quyết định sẽ đi tự thú và yêu cầu con trai tôi cũng phải ra đầu thú. Nên tôi đã ngăn cản và khẳng định con trai tôi chỉ tự mình vấp té rồi ngã mà thôi. Sau tất cả tôi sẽ xem như là anh không có mặt ở đó. Bây giờ nó đã bị liệt hơn nửa người rồi còn làm gì được nữa. Nó chỉ là một thằng bé đáng thương bị mất mẹ mà thôi. Dù anh có làm gì thì con trai tôi vẫn là kẻ vô tội, anh hiểu chưa? Con trai tôi đã chịu sự trừng phạt suốt 26 năm qua rồi, các người còn muốn gì nữa? Nếu các người không đào lại chuyện cũ thì mọi người đã quên đi chuyện đó rồi. Hai Yang liền hỏi nếu ngày đó thanh tra Jehan hóa vàng luôn con trai ông thì sao? Nếu chuyện đó xảy ra ông có thể sống bình thường quãng đời còn lại không? Ông nghĩ gia đình các nạn nhân đã bị con trai ông ra tay bây giờ họ sống như thế nào? Kể cả cô Ki Sun có tống tiền ông đi nữa thì cô ấy cũng không xứng đáng phải đi bán muối. Sáng ngày hôm sau thì He Yang đến nhà để gặp bà mẹ của cô nạn nhân Kim Won Kyung. Anh trung úy bước vào nhà thì thấy nhiều bức ảnh thời thanh xuân của cô Kim Won Kyung được treo khắp nơi trong nhà. Bà mẹ buồn bã bày tỏ sự nuối tiếc khi con gái mình ra đi khi vẫn chưa kịp lập gia đình. Tôi đọc báo và biết được rằng cậu đã bắt được hung thủ nhờ vào đồ vật của con gái tôi phải không? Tất cả đều là nhờ vào anh cảnh sát Lee Jae-han tốt bụng cả. Ngày xưa thì con gái tôi đã thầm thích anh cảnh sát đó rồi. Khi cậu ấy còn là một cảnh sát giao thông thì con bé bị sự chính trực và thật thà của cậu ấy cuốn hút. Sau đó thì anh ấy cũng gặp con gái tôi ở trung tâm cộng đồng. Kể từ đó thì anh ấy luôn đi theo sau để bảo vệ con gái tôi mỗi khi con bé đi làm về. Khi được cậu ấy tặng cho máy trích điện thì Won Kyung nhà tôi đã rất thích thú vì đó là món quà đầu tiên mà con bé nhận được. Sau khi Won Kyung qua đời thì tôi có đến gặp cảnh sát Jehan và thấy lá đơn từ chức của cậu ấy để trên bàn. Tôi đã đưa cho cậu ấy 2 tấm vé xem phim mà Won Kyung đã để lại. Vì con bé đã từng muốn đưa cho cậu ấy trước đó nhưng do ngại ngùng nên con gái tôi đã cất nó đi.
Tôi cũng đã nói cho cậu ấy biết rằng Won Ki-ung nhà tôi rất thích cậu vì con gái tôi rất thích sự chính trực và ngay thẳng của cậu. Buổi tối hôm đó thì He Yang lại kết nối bộ đàm với anh thanh tra Lee Jae-han. Anh cũng thông báo tên hung thủ của vụ án hóa vàng người khác hàng loạt đã bị bắt rồi. Khi Jae-han hỏi các cậu tìm thấy bằng chứng nào vậy thì He Yang bảo ở thời của anh thì không thể làm được đâu. Vì công nghệ khoa học thời đó không thể giải mã chứng cứ và không bắt hắn được. Cảm ơn anh vì đã để lại bằng chứng cho chúng tôi nên anh mới là người đã bắt được hắn. Bây giờ thì chiếc bộ đàm kỳ lạ cũng không còn tín hiệu nữa. Hôm sau thì tên tội phạm Lee Jin-hyung cũng được áp tải về đồn trong vòng vây của rất nhiều người và sự giãy giụa của gia đình các nạn nhân. Bố của anh thanh tra Lee Jae-han và Soo Hyun cũng đang xem bản tin này qua TV. Còn anh cảnh sát Jae-han của năm 1989 thì cầm 2 tấm vé bước vào rạp chiếu phim và ngồi một mình lẻ bóng giữa rất nhiều cặp đôi khác. Trong khi tất cả những người khác đang cười tươi vui vẻ thì anh cảnh sát trẻ lại bật khóc nức nở với nước mắt lã chã trên mặt. Ngày hôm sau thì cô thanh tra Soo Hyun tức tốc chạy đến phòng pháp y. Vì nhận được thông báo tìm được một bộ xương của một người đàn ông không rõ danh tính. Cô nhân viên pháp y bảo rằng người này khoảng tầm 30 tuổi khi qua đời. Bộ xương được tìm thấy trên một ngọn đồi gần quốc lộ 13 nhưng vai anh ta không có tấm kim loại nào cả. Khi Soo Hyun đã ra về thì cô nhân viên này quay sang tâm sự với đồng nghiệp. Suốt thời gian qua chị ấy luôn tìm một người đàn ông khoảng 30 tuổi với tấm kim loại trên vai. Có thể đó là người mà chị ấy luôn mong nhớ nhưng đã lỡ ra đi mãi mãi. Còn He Yang thì nghiên cứu lý lịch của thanh tra Jae-han rồi nhớ lại chuyện mẹ của cô Kim Won Ki-ung đã kể cho mình nghe. Sau khi con gái tôi qua đời thì năm nào cậu Jae-han cũng đến viếng mộ Won Ki-ung. Trong lúc tâm sự cậu ấy cũng hứa là sẽ tiếp tục làm một cảnh sát chính trực. Nhưng một thời gian sau thì cậu ấy không còn liên lạc với tôi và cũng chẳng còn đến thăm Won Ki-ung nữa. Tuy nhiên tôi không nhớ chính xác khoảng thời gian cậu ấy biến mất là năm nào. Lúc này He Yang nhìn vào tờ lý lịch thì thấy thanh tra Jae-han đã giải ngũ vào năm 2001. Vậy nên He Yang tức tốc đến gặp ông đội trưởng Chi Su để dò hỏi. Có phải ngày xưa anh làm chung đội với thanh tra Lee Jae-han phải không? Tôi rất muốn biết tại sao anh ấy lại xuất ngũ vào năm 2001 vậy. Ông đội trưởng cũng tiết lộ ngày xưa thì Jae-han bị mất tích nhưng vụ mất tích đó đã được giao cho phòng thanh tra rồi. Anh trung úy liền đến phòng thanh tra để xem hồ sơ của anh Lee Jae-han. Thì thấy anh ấy đã bị mất tích vào năm 2000 và bỏ lại chiếc xe trên quốc lộ 13 khi anh ấy đang điều tra vụ án bắt cóc của cô bé Kim Eun Jung. Ngoài ra thanh tra Jae-han còn bị cáo buộc là đe dọa một tên đầu gấu để được nhận hối lộ. Không những vậy còn có cả ảnh biên lai chuyển tiền để làm bằng chứng nữa. Khi mất tích thì trên vai của thanh tra Jae-han có chèn một đĩa kim loại do đã từng bị phẫu thuật. Ông đội trưởng Chi Su lập tức đến gặp ông cục trưởng để báo cáo chuyện trung úy He Yang vừa mới hỏi mình về thanh tra Jae-han. Nhưng anh yên tâm vì hồ sơ vụ án của Lee Jae-han rất hoàn hảo nên không có nghi ngờ gì đâu. Tuy nhiên tôi không biết tại sao Park He Yang lại biết Lee Jae-han nữa. Vì khi Jae-han mất tích vào năm 2000 thì He Yang chỉ là một cậu nhóc mà thôi. Ông cục trưởng liền yêu cầu hãy để mắt đến tên Park He Yang đó ngay. Bởi lẽ không kẻ nào được biết lý do vì sao Lee Jae-han bị mất tích. Ông đội trưởng lập tức đến phòng thanh tra thì được thông báo bằng chứng của vụ án Lee Jae-han đã được mang đi tiêu hủy cả rồi. Sau đó ông đội trưởng liền yêu cầu tổ an ninh hãy trích xuất lại camera quá trình những chứng cứ đó đã được xe chở rác mang đi. Ông ta xem dữ liệu camera này thì thấy tối hôm đó He Yang đã lấy một chiếc bộ đàm ra khỏi một túi rác. Sau đó anh đã không ngừng nói chuyện với ai đó vào 11 giờ 23 phút tối. Lúc này thì Jae-han cũng quay lại chiếc miệng cống phía sau bệnh viện tâm thần Seoul. Nhờ vậy mà anh nhận ra thanh tra Jae-han đã truyền tin cho mình tại nơi này vào năm 2000. Có thể thấy anh ấy đã quyết tâm phải tìm ra được hung thủ của vụ án bắt cóc. Chắc chắn anh ấy đã bị hãm hại chứ không hề bị mất tích như những gì báo chí đưa tin và việc tham nhũng cũng chỉ là giả dối. Ngày hôm sau thì đội chuyên trách án treo của He Yang được trao một giải thưởng danh dự vì thành tựu phi thường trong 2 vụ án vừa qua. Cả đội điều tra đồng loạt bước lên và nhận bằng khen từ ông cục trưởng Kim Bum-ju. Sau đó thì anh trung úy lại trầm tư suy nghĩ với những rối ren trong lòng mình. Vì trước đó thì He Yang đã đến tìm tên đầu gấu Kim Sung Bum, cũng chính là nhân chứng đã cáo buộc anh thanh tra Lee Jae-han nhận hối lộ. Tại đây hắn ta cũng đã đưa ra những bằng chứng khá là rõ ràng. He Yang nhận ra có kẻ đã lên một màn kịch xuất sắc để đổ tội cho thanh tra Jae-han. Chắc chắn phải có tay trong giúp đỡ thì họ mới bỏ tiền được vào tủ làm việc của anh ấy để ngụy tạo chứng cứ. Ngay sau đó thì tên Kim Sung Bum gọi điện báo cáo với ông đội trưởng Chi Su về việc Park He Yang đã đến gặp hắn và hỏi về vụ án hối lộ của thanh tra Lee Jae-han. Nhưng tôi đã trả lời đúng như những gì đã nói 15 năm trước nên anh cứ yên tâm. He Yang về nhà và bắt đầu phân tích mọi thứ. Chiếc bộ đàm chỉ phát tín hiệu vào 11 giờ 23 phút tối. Tín hiệu đầu tiên đến từ năm 2000 còn tín hiệu thứ hai là vào năm 1989. Theo ước tính thì nó kéo dài khoảng 1 phút. Nếu quá khứ thay đổi thì hiện tại cũng thay đổi. Vậy liệu mình có cứu được thanh tra Jae-han không bị mất tích không? Lúc này ở năm 1995 thì Lee Jae-han vẫn là một cảnh sát và đã được thăng chức lên làm một thanh tra. Sau đó ông đội trưởng trong đội điều tra đưa ra một chồng danh sách những tên cướp sừng sỏ đang sống ở Seoul. Chắc chắn thủ phạm trong những vụ cướp gần đây là một trong số chúng. Bởi vì không có nhiều tên phá được kết sắt an toàn như thế đâu. Tính đến hôm qua đã có đến 4 căn nhà bị cướp.
mà toàn là nhà của chính trị gia và chủ tịch thôi. Thậm chí nhà của công tố viên mà hắn cũng dám ra tay luôn. Jehan xem danh sách nghi phạm thì thấy một cái tên rất quen thuộc. Ngay lập tức anh thanh tra đến tìm gặp người đàn ông này và nhìn thấy ông ta mới sắm một chiếc xe tải mới. Thế nhưng ông Okyungte bảo tôi mượn tiền người quen để mua nó đấy. Khi Jehan hỏi tối qua anh đã làm gì thì ông Okyungte khẳng định tôi không có ngựa quen đường cũ đâu. Hồi đó nhờ tóm được tôi mà cậu mới được thăng chức lên làm thanh tra đó còn gì. Thế nhưng Jehan vẫn không ngừng nghi ngờ người đàn ông này. Lúc này thì cô con gái Eunji cũng bước về nên ông bố yêu cầu Jehan không được nói gì về vụ siêu trộm trước mặt con bé nữa. Nhưng cô bé lại hỏi chú đến đây vì vụ siêu trộm trên báo đấy sao. Sau đó thì Jehan được đích thân cô con gái ngoan ngoãn này chiêu đãi cho một bữa cơm nóng hổi giữa thời tiết lạnh giá. Hóa ra trong suốt 4 năm mà ông bố Okyungte sống ở tù thì Jehan đã lo lắng và chăm sóc cho cô gái Eunji này. Lúc này thì ông lão Okyungte cũng nói về tên thủ phạm trong những vụ siêu trộm chấn động gần đây. Hắn có vẻ là một tay mơ nhưng lại có thể đột nhập vào những nhà siêu giàu một cách dễ dàng. Vậy nên có khả năng hắn là người quen của những gia đình đó đấy. Sau đó bé gái Eunji tiễn ông chú thanh tra ra về và nhẹ nhàng khẳng định: cháu đảm bảo vụ siêu trộm lần này không phải là do bố cháu làm đâu. Sau đó con bé cũng tặng Jehan một chiếc băng cassette để nghe mỗi khi lái xe. Jehan tranh thủ về nhà để thay quần áo thì thấy bố mình đã dán một lá bùa trên cửa để mong mình được bình an mỗi khi đi làm nhiệm vụ. Ông bố cũng hỏi dạo này con không nghe thấy những đường truyền lạ nữa phải không? Ngay sau đó thì Jehan lại lấy chiếc bộ đàm ra và thử nói chuyện để kết nối nhưng chiếc bộ đàm lại không có tín hiệu. Lúc này Hae Yang về nhà thì đồng hồ hẹn giờ báo đã 11 giờ 22 phút. Nhưng vì đã lâu rồi mà chiếc bộ đàm không có tín hiệu nên anh chàng cũng bỏ qua. Tuy nhiên đúng lúc này đột nhiên thì chiếc bộ đàm lại phát ra tín hiệu. Ở bên này Jehan cũng lấy chiếc bộ đàm ra và hỏi anh trung úy Hae Yang rằng cậu làm gì suốt 6 năm qua thế. Hae Yang vô cùng bất ngờ và nhận ra anh thanh tra Jehan đang ở năm 1995. Hiện giờ tôi vẫn đang ở năm 2015 mà chúng ta không truyền tin cho nhau mới được 1 tuần thôi mà. Jehan nghe được thì thấy vô cùng khó tin nhưng rồi cũng hỏi Hae Yang về hung thủ của vụ siêu trộm xảy ra vào năm 1995. Nghe vậy Hae Yang liền bảo vụ đó vẫn chưa giải quyết xong nhưng nó cũng nổi tiếng lắm. Mà nếu biết thủ phạm thì tôi cũng không nói cho anh biết được vì nếu thay đổi quá khứ thì sẽ rất nguy hiểm. Nhưng sau khi cướp ở ngôi nhà thứ tư thì tên hung thủ đã án binh bất động. Hae Yang tìm kiếm trên mạng thì không thấy thông tin gì liên quan đến vụ siêu trộm đó cả. Anh chàng liền gợi ý cho anh thanh tra Jehan chắc chắn tên siêu trộm sẽ chạm vào thứ gì đó ở bên ngoài nhà. Ví dụ như tay nắm cửa hoặc có thể là hộp thư và túi rác vì hắn sẽ kiểm tra xem ai đã sống ở đó. Nhưng anh phải cẩn thận vì đường truyền này đã gây ra những sự ra đi mãi mãi không đáng có đấy. Sau đó khi anh trung úy Hae Yang đang ngủ quên trên bàn thì sự việc của năm 1995 đã diễn ra theo một chiều hướng khác. Kết quả tìm kiếm về vụ siêu trộm trên máy tính của Hae Yang cũng đã thay đổi và một vụ nổ lớn đã xảy ra vào năm 1995. Hae Yang thức dậy thì thấy hung thủ của vụ siêu trộm năm 1995 đã bị bắt giữ và đó lại là ông bố Okyungte. Đúng lúc này thì ông lão Okyungte cũng được thả tự do sau 20 năm ngồi trong tù. Ngày hôm sau hai anh cảnh sát Guichon và Hanki đang tràn đầy năng lượng để điều tra những vụ án treo tiếp theo. Vì đã được tiếp thêm tinh thần sau khi cả đội mới vừa được khen thưởng. Đột nhiên thì anh trung úy Hae Yang đi vào và yêu cầu hãy điều tra vụ siêu trộm năm 1995. Ông cảnh sát Guichon liền bảo vụ đó đã tóm được thủ phạm rồi mà. Anh điều tra viên Hanki cũng bảo ngày xưa cảnh sát đã tìm thấy dấu vân tay của hung thủ trên hộp thư. Hae Yang liền nhớ lại những lời gợi ý mà mình đã nói với thanh tra Jehan vào tối qua. Sau đó thì anh chàng vẫn quyết tâm phải điều tra lại vụ siêu trộm này khiến cô thanh tra Su Hyun rất nghi ngờ. Cô thanh tra liền dẫn Hae Yang đến gặp một người có thể giúp để điều tra lại vụ án này. Sau đó thì cả hai cùng nhau đi đến một vũ trường vô cùng náo nhiệt. Ông quản lý nhìn thấy sự xuất hiện của cô cảnh sát thì liền dẫn cả hai vào phòng riêng và khóa cửa lại. Su Hyun liền bảo Hae Yang nếu có thắc mắc gì thì hỏi người này đi vì anh ta có 5 tiền án về trộm cắp đấy. Anh chàng trung úy liền hỏi về thủ phạm Okyungte của vụ siêu trộm năm 1995. Tay quản lý này bảo ông ta được xem là một huyền thoại trong giới siêu trộm. Vì ông ta rất tỉ mỉ và cẩn thận nên không bao giờ để lại dấu vân tay. Ông ta chỉ cần lượn lờ quanh một ngôi nhà là sẽ tìm được cách để đột nhập vào căn nhà đó. Lúc này tại một căn nhà thì có một người phụ nữ mang một vẻ mặt rất phờ phạc đang tiễn đưa bố mẹ của mình đi đâu đó. Sau đó khi cô ta đi vào nhà thì có một ai đó đã phục kích sẵn trong nhà. Người phụ nữ này lấy thuốc ra để uống thì ký ức về một vụ nổ kinh hoàng lại hiện ra. Đột nhiên thì ông lão Okyungte lại xuất hiện phía sau khiến người phụ nữ này ngất xỉu. Thế nhưng ông ta chỉ nhẹ nhàng in một dấu vân tay lên tấm gương. Hae Yang lúc này đang bước ra khỏi vũ trường và vô cùng thắc mắc. Nếu Okyungte là một người cẩn thận như vậy thì tại sao ông ta lại bất cẩn để lại dấu vân tay trên hộp thư chứ? Cô thanh tra liền bảo mục đích tôi dẫn cậu đến đây là muốn biết cậu đang giấu bí mật gì. Tại sao cậu lại muốn điều tra lại vụ siêu trộm đó dù nó đã kết thúc? Đúng lúc này thì Su Hyun lại nhận được điện thoại triệu tập từ sở cảnh sát. Cả hai tức tốc chạy về thì được anh cảnh sát Guichon thông báo rằng có một nữ giáo sư đại học vừa mới bị bắt cóc. Sau đó thì hai người tiến vào cuộc họp để điều tra vụ án này.
Nạn nhân là một giáo sư nghệ thuật tên là Seo Jin 37 tuổi. Khi bố mẹ cô ấy quay về nhà thì không thấy cô ta đâu cả. Camera quay lại được cảnh một người đàn ông cầm chiếc túi bước ra khỏi nhà và một dấu vân tay được tìm thấy trên chiếc gương. Điều quan trọng hơn cả là người này chính là Oh Kyung-tae 58 tuổi. Hắn ta từng bị bắt vì vụ siêu trộm năm 1995 và mới được tại ngoại 3 ngày trước. Cảnh sát đã lần theo camera và tìm được chiếc xe của hắn ta. Nhưng hiện tại thì đã mất dấu của tên nghi phạm và cô nạn nhân Seo Jin. Khi tất cả chuẩn bị lên đường làm nhiệm vụ thì Hae Yang dõng dạc bảo có điều gì đó lạ lắm. Từ trước đến nay Oh Kyung-tae chỉ trộm tiền mà chưa bao giờ làm hại ai cả. Việc để lại dấu vân tay và để camera quay lại được hoàn toàn không giống ông ta trước đây. Chắc hẳn ông ta có mục đích khác nên mới để cảnh sát dễ dàng phát hiện như vậy. Nghe đến đây cô thanh tra liền đá vào chân để ngăn không cho Hae Yang tiếp tục nói. Khi tất cả đã rời đi để truy bắt tên nghi phạm thì anh đội trưởng Chi Su liền đấm Hae Yang một cái. Vì nghĩ rằng anh chàng trung úy đã quá tự cao khi mới phá được 2 vụ án lớn. Su Hyun tiếp tục dùng vũ lực để ngăn cản Hae Yang bật lại ông đội trưởng. Sau đó cô thanh tra tiến hành giáo dục lại cậu cấp dưới của mình. Cứ cho rằng lập luận của cậu là đúng đi nữa thì cậu phải thuyết phục thay vì dùng cái giọng điệu đó. Cậu cứ làm vậy thì nạn nhân sẽ lần lượt đi bán muối hết mà thôi. Tôi cũng không biết lý do vì sao cậu lại ghét thanh tra đến vậy. Nhưng cậu không biết cảm giác của họ khi không bắt được tội phạm đâu nên đừng có mà chỉ trích họ. Sau đó Hae Yang đến nhà tù mà ông lão Oh Kyung-tae từng bị giam giữ để điều tra. Thì được anh quản giáo kể rằng Oh Kyung-tae từng cố vượt ngục một lần. Nhưng sau lần đó thì ông ta chăm chỉ học kỹ thuật điện mà không gây rối gì nữa. Ông ấy cũng thường hay lên cơn điên loạn nên bị mọi người xa lánh. Cứ mỗi khi nhìn thấy lửa bốc lên thì ông ta lại không kiềm chế được bản thân nữa. Vì năm xưa con gái của ông ấy đã ra đi mãi mãi trong một vụ nổ. Lúc này thì cô giáo sư Seo Jin đang bị giam giữ ở một nơi rất lạnh lẽo. Trong lúc nguy cấp cô ta cố rướn người để lấy được một chiếc điện thoại. Sau đó thì ký ức về một vụ nổ mà cô ta cùng bố mình đã từng chứng kiến lại hiện ra. Su Hyun tìm kiếm tại nhà nạn nhân thì thấy cô Seo Jin đang dùng nhiều thuốc chống trầm cảm. Ông bố cũng kể rằng con gái tôi đã gặp một tai nạn nghiêm trọng khi còn nhỏ. Cô còn nhớ vụ sập cầu Hanjong không? Con gái tôi đã ở trên cây cầu đó. Bây giờ thì Hae Yang cũng đang tìm kiếm về vụ sập cầu Hanjong xảy ra vào năm 1995. Cùng lúc này ở năm 1995 thì ông Oh Kyung-tae cũng đang bị cảnh sát bắt giữ. Ông ta liền chạy đến và trách Jae-han là người đã gây ra tất cả mọi chuyện. Tao đã có thể cứu được Eun-ji nếu như tao không có ở đồn cảnh sát nên tất cả là do mày gây ra. Jae-han vào xe và bật những bản nhạc trong chiếc băng mà Eun-ji đã tặng cho mình. Sau đó thì chiếc bộ đàm kỳ lạ kia lại phát tín hiệu thêm một lần nữa. Hae Yang liền bảo quá khứ đã thay đổi rồi nhưng có phải Oh Kyung-tae là thủ phạm không? Hiện tại ông ấy đang bắt giữ một người phụ nữ và đang cố ra tay với cô ấy đấy. Anh thanh tra Jae-han nước mắt giàn giụa nói chính tôi đã phạm sai lầm. Vì tôi mà mọi chuyện bị rối tung lên nên lẽ ra chúng ta không nên truyền tin cho nhau. Hôm trước cảnh sát đến căn nhà đã bị siêu trộm đột nhập thì con trai của ông công tố trưởng xác nhận. Hắn khẳng định bản thân đã nhìn thấy Oh Kyung-tae đột nhập vào nhà. Tôi cũng đã yêu cầu cảnh sát hãy thu thập dấu vân tay ở những nơi mà cậu gợi ý thì tìm thấy dấu vân tay của Oh Kyung-tae trên hộp thư. Thế nên tôi buộc phải đi truy bắt ông ấy mặc cho Oh Kyung-tae bảo rằng ông ta không có làm chuyện đó. Eun-ji cũng đã chạy đến và khẳng định không phải bố cháu làm đâu. Oh Kyung-tae đã xin tôi để được đưa Eun-ji về nhà nhưng tôi từ chối vì giờ này cảnh sát cũng đang chờ đợi ở nhà của ông ấy rồi. Sau đó thì Oh Kyung-tae đi theo tôi bước lên xe hơi còn Eun-ji thì chờ đợi xe buýt để về nhà. Theo quy định thì tôi buộc phải trói Oh Kyung-tae vào xe của tôi. Khi Eun-ji đã bước lên chiếc xe buýt thì chiếc xe của tôi cũng xuất phát. Khi ấy thì Oh Kyung-tae liên tục nhìn theo con gái của ông ấy đang ngồi trên chuyến xe buýt. Không một ai biết rằng lúc này cũng có một cặp bố con khác trên xe. Vì không muốn chứng kiến cảnh chia lìa đầy nước mắt này nên tôi đã lùi chiếc xe của mình lại và chạy theo phía sau chiếc xe buýt. Đột nhiên khi đó thì cầu Hanjong lại bị sập làm chiếc xe buýt bị rơi xuống dưới. Thế nhưng những chiếc xe bên dưới vẫn nổi được trên mặt nước. Một lúc sau ông giám đốc đã dìu những nữ sinh khác ra khỏi xe buýt và cố gắng tìm cô con gái Seo Jin của ông ta. Sau đó thì tôi mới tỉnh lại và bước ra ngoài tìm kiếm xung quanh. Tôi nhìn xuống bên dưới thì thấy Eun-ji đang nằm bất tỉnh trong chiếc xe buýt. Nên tôi đã ưu tiên chạy xuống để cứu con bé mà không kịp tháo khóa cho Oh Kyung-tae. Hành động đó đã khiến ông ấy chỉ biết gào thét gọi tên của Eun-ji. Trớ trêu thay lúc đó có đến 2 cô gái bị mắc kẹt dưới xe buýt. Trong khi cảnh sát chỉ có một máy nâng thủy lực để giải cứu và xăng thì đang rỉ ra rất nhiều. Nên ông giám đốc Shin đã yêu cầu cảnh sát hãy cứu cô con gái Seo Jin của ông ấy trước. Khi tôi chưa kịp trèo xuống thì cô bé Seo Jin đã được giải cứu. Lúc đó thì Eun-ji mở mắt tỉnh lại và nhìn thấy được bố mình ở bên trên. Đột nhiên những tia lửa điện phóng ra khiến chiếc xe buýt bị nổ tung và Oh Kyung-tae đã tận mắt chứng kiến khoảnh khắc cuối cùng của Eun-ji. Tại nhà của cô nạn nhân Seo Jin lúc này thì một tiếng chuông điện thoại vang lên nên cảnh sát cũng ra hiệu cho ông bố hãy bắt máy. Nhưng người ở bên kia đầu dây lại chính là cô con gái Seo Jin. Vậy nên cảnh sát bắt đầu định vị chiếc điện thoại đang gọi đến. Cô thanh tra Su Hyun nói chuyện với nạn nhân thì biết cô ta đang ở một nơi rất lạnh và bị bịt kín ở tứ phía. Thế nên Su Hyun suy đoán được đó là một chiếc xe tải đông lạnh.
Anh đội trưởng Chi Su liền ra lệnh hãy kiểm tra toàn bộ những xe tải đông lạnh gần khu vực đó. Rất nhiều xe cảnh sát được huy động đi làm nhiệm vụ nhưng cô thanh tra Su Hyun lại rất nghi ngờ. Tại sao Oh Kyung-tae lại để lại điện thoại cho cô Seo Jin trong khi ông ta là một người rất cẩn thận mà? Nhưng anh đồng nghiệp đề nghị phải cứu được nạn nhân trước cái đã. Su Hyun chuẩn bị rời đi thì thấy ông bố của Seo Jin đang đứng yên bất động. Cô thanh tra lái xe đi thì nhận được điện thoại của Hae Yang thông báo rằng Seo Jin không phải là mục tiêu. Bởi lẽ ngày xưa có hai cô gái có mặt trên chiếc cầu Han Dong khi nó bị sập. Oh Kyung-tae nghĩ rằng chính ông giám đốc Shin đã hóa vàng con gái ông ấy. Có thể thấy Oh Kyung-tae là một người hành động rất cẩn trọng. Nên nếu muốn hóa vàng nạn nhân thì ông ấy đã có thể ra tay ngay tại nhà của cô Seo Jin rồi. Ông ấy muốn giám đốc Shin phải trải nghiệm cảm giác bất lực khi không thể cứu được con gái mình. Giống như cái cảm giác mà ông ta đã phải trải qua ngày xưa. Chắc chắn Seo Jin đang bị nhốt gần cầu Han Dong vì thường hung thủ sẽ chọn một nơi đầy ký ức để báo thù. Nghe đến đây Su Hyun liền nhớ lại hình ảnh khi nãy của ông giám đốc Shin. Anh cảnh sát cấp dưới cũng báo cáo ông ấy đã đi ra ngoài rồi. Cùng lúc đó Hae Yang đang lái xe đến cầu Han Dong và nhớ lại. Khi nãy thì thanh tra Jae-han đã nói với mình rằng hung thủ không phải là Oh Kyung-tae. Tôi phát hiện đồng nghiệp của mình chỉ tìm thấy một phần của dấu vân tay. Nhưng anh ta lại nhanh chóng kết luận Oh Kyung-tae là thủ phạm. Vì đã có nhân chứng xác nhận là nhìn thấy Oh Kyung-tae ở hiện trường vụ trộm. Nên anh ta mới kết luận như vậy để hoàn thành vụ án nhằm lấy lòng cấp trên. Lẽ ra khi đó tôi nên bỏ mặc vụ án này sang một bên thì hơn. Nhưng Hae Yang yêu cầu hãy tìm thủ phạm thật sự đi vì chúng ta đã phá hỏng mọi chuyện nên giờ hãy sửa chữa nó đi. Sau đó thì Hae Yang liền tăng tốc để đến chỗ cây cầu. Cô thanh tra cũng yêu cầu chi viện lực lượng đến cầu Han Dong ngay. Đúng lúc này thì ông giám đốc Shin cũng chạy đến cầu Han Dong để gặp Oh Kyung-tae. Vì lúc nãy thì ông ta đã nhận được tin nhắn của Oh Kyung-tae yêu cầu hãy đến cầu Han Dong một mình. Nếu có cảnh sát thì tôi sẽ giảm nhiệt độ xuống âm 50 độ ngay lập tức. Vừa đến nơi giám đốc Shin liền đánh Oh Kyung-tae một cái và hỏi con gái tôi đâu. Ông lão Oh Kyung-tae liền bảo bây giờ đã đến lượt ông phải trải qua cảm giác bất lực của tôi tại chính cây cầu này. Ông giám đốc liền quỳ xuống để van xin hãy tha mạng cho con gái mình nhưng Oh Kyung-tae bảo đã quá muộn rồi. Lúc này thì Hae Yang cũng lái xe đến nơi và băng qua dòng xe dày đặc trên đường. Thế rồi anh chạy đến quật ngã ông lão Oh Kyung-tae xuống đất. Ông ta liền bảo Eun-ji bố đã bắt con chờ quá lâu rồi. Hae Yang nhìn xuống đài tưởng niệm các nạn nhân vụ sập cầu Han Dong thì thấy một chiếc xe tải gần đó. Thế nên anh liền điện thoại thông báo vị trí của xe tải đông lạnh cho cô thanh tra Su Hyun biết. Ông giám đốc Shin chạy đến chỗ chiếc xe tải và liên tục gọi tên cô con gái Seo Jin của mình. Hae Yang còng tay Oh Kyung-tae lại thì nghe ông ta bảo tôi đã hy sinh 20 năm để chờ khoảnh khắc này đấy. Anh trung úy liền nhớ lại lời của ông quản giáo về việc Oh Kyung-tae đã học kỹ thuật điện suốt thời gian ở trong tù. Lúc này anh cũng nhìn thấy cô thanh tra Su Hyun đã phá cửa được khoang hàng của xe tải. Hae Yang nhận ra Oh Kyung-tae sẽ dùng lửa để ra tay với cô Seo Jin giống như cái cách mà con gái ông ta đã qua đời. Lúc này thì Su Hyun cũng xung phong lên khoang hàng để kiểm tra. Khi cô thanh tra vừa bật đèn thì thấy Hae Yang chạy đến ngăn cản. Những tia lửa điện bắt đầu phát ra rồi sau đó đã gặp khí ga. Sau đó thì chiếc xe tải cũng phát nổ khiến anh trung úy Hae Yang chỉ biết bất lực nhìn thấy ngọn lửa đang bốc lên. Cô giáo sư Seo Jin cũng được đẩy ra xe cấp cứu với cơ thể lành lặn vì cứu hỏa đã đến kịp lúc. Sau đó thì cơ thể của cô thanh tra Su Hyun cũng được đẩy đi ngay trước mặt của Hae Yang. Tất cả đồng nghiệp buồn bã đứng bên ngoài nhà chứa cơ thể lạnh giá. Sau đó thì mẹ và em gái của thanh tra Su Hyun cũng chạy đến và bật khóc nức nở trước sự ra đi của cô nàng. Hai cậu cháu trai cũng vô cùng buồn bã trước sự ra đi của dì mình khiến khung cảnh của nơi này trở nên vô cùng thê lương. Hae Yang về văn phòng rồi cầm tấm hình của thanh tra Su Hyun lên. Khi nhớ lại những ký ức đã trải qua cùng cô thanh tra đã khiến anh chàng không thể kiềm được nước mắt. Đột nhiên Hae Yang nghĩ đến anh thanh tra Jae-han của năm 1995 và nhen nhóm lên một niềm hy vọng. Bởi lẽ nếu bắt được thủ phạm thật sự thì tương lai sẽ thay đổi. Lúc này thì thanh tra Jae-han cũng quyết tâm phải bắt được tên hung thủ thật sự của vụ siêu trộm này. Anh cũng đang xem xét hướng mà tên thủ phạm đã chạy trốn trong vụ siêu trộm thứ tư xảy ra ở nhà ông trưởng công tố. Hae Yang cũng ra sức điều tra lại vụ siêu trộm này nhưng lại quá vô vọng. Anh chàng đi về văn phòng thì thấy bàn làm việc của thanh tra Su Hyun đang bị thu dọn để chuyển sang cho người khác sử dụng. Quá đau lòng vì sự ra đi mãi mãi của đồng nghiệp nên Hae Yang liền ra sức ngăn cản. Ông đội trưởng Chi Su đột nhiên xuất hiện và bảo tất cả đồ đạc đều được mua bằng tiền thuế cả đấy. Các cậu vẫn phải tiếp tục làm việc cho đến khi nào đội bị giải tán thì thôi. Khi Hae Yang lên tiếng yêu cầu phải đưa tiễn Su Hyun một cách tử tế, thì ông đội trưởng liền bảo chẳng phải cậu cũng chỉ biết đứng nhìn Su Hyun đi bán muối hay sao. Hae Yang nghe câu nói này thì nỗi đau trong lòng lại trỗi dậy khiến anh chàng chỉ biết đứng yên bất động. Buổi tối đến thì Hae Yang nhớ lại lời mà thanh tra Su Hyun đã nói với mình. Khi điều tra một vụ án thì cậu không được để cảm xúc lấn át tầm nhìn. Nên anh chàng trung úy quyết tâm xốc lại tinh thần và quyết định nghiên cứu lại những vụ siêu trộm ngày xưa. Tất cả đều xảy ra ở nhà những người có tiền có quyền và không rõ phương thức đột nhập. Chỉ vì lời khai của nhân chứng Han Se-kyung mà ông Oh Kyung-tae đã bị buộc tội. Mình phải tìm được bằng chứng để thanh tra Jae-han tóm được tên hung thủ thật sự ở năm 1995.
Sáng hôm sau thì anh cảnh sát Gui Chon ném cho He Yang hồ sơ vụ án của những vụ siêu trộm này. Anh trung úy liền xem những hình ảnh đã chụp được tại hiện trường và thông tin gia đình của 4 ngôi nhà bị cướp tài sản. Sau khi xem xét kỹ lưỡng thì anh phát hiện được một điểm trùng hợp quan trọng. Cả 4 gia đình này có 4 người con trai đều học tại trường trung học Taeyeon. Bọn chúng chơi thân với nhau ngay từ nhỏ nên sẽ dễ dàng ra vào nhà của nhau mà không ai nghi ngờ. Trong số này có tên Han Se-kyung là kẻ đã cho lời khai để buộc tội Oh Kyung-tae. Lúc này ở năm 1995 thì anh thanh tra Jae-han cũng đến nhà để tìm tên Han Se-kyung nhưng bị hắn ta lạnh lùng đuổi về mà không có lý do. Jae-han liền hỏi có phải cậu đã tận mắt nhìn thấy hung thủ nhảy ra từ cửa sổ phải không? Lúc đó có rất nhiều cảnh sát phục kích ở chỗ này nên nếu nhảy ra khỏi đây từ cửa sổ thì hắn không thể nào thoát được. Tại sao cậu lại nói dối để đổ lỗi cho một người vô tội như vậy chứ? Nghe đến đây tên này liền ra lệnh cho thuộc hạ hãy đuổi anh thanh tra này về nhưng gương mặt của hắn lại rất hoang mang. Ngay sau đó thì ông đội trưởng xông vào và quát mắng Jae-han vì sao lại dám đến nhà của công tố trưởng để gây chuyện chứ. Anh thanh tra vẫn khẳng định vốn đêm đó không có tên trộm nào bỏ chạy ra ngoài cả. Tên Han Se-kyung đó đã cho lời khai giả nên chúng ta nhất định phải điều tra lại vụ án. Nhưng ông sếp khẳng định hắn là con trai của công tố trưởng đấy. Cậu mà điều tra nữa thì cấp trên sẽ trừng phạt cậu đấy. Đã bắt được hung thủ rồi nên cậu cứ im lặng mà sống đi. Nhưng Jae-han vẫn tiếp tục hét lớn và khẳng định sẽ tiếp tục điều tra. Thế nên ông đội trưởng yêu cầu Jae-han hãy đi tìm chứng cứ rõ ràng vì nếu không có thì đừng hòng có lệnh khám xét. Jae-han đến nhà giam để thăm Oh Kyung-tae nhưng bị ông ta từ chối gặp mặt. Sau đó khi kết nối bộ đàm với trung úy He Yang thì Jae-han cũng biết được chuyện. Oh Kyung-tae đã hóa vàng người khác ở năm 2015 và một cảnh sát đã phải hy sinh. Sau đó He Yang cũng nói nghi ngờ của mình cho thanh tra Jae-han biết. Tôi đã đọc lời khai của tên Han Se-kyung và cảm thấy nó rất đáng ngờ. Hầu hết các nạn nhân thường hay bị sốc nên không thể nhớ được mặt nghi phạm. Nhưng Han Se-kyung lại chỉ vào bức hình mà Oh Kyung-tae đã chụp vào hơn 10 năm trước chỉ trong tích tắc. Tôi không biết bằng cách nào nhưng tôi chắc chắn Han Se-kyung đã biết Oh Kyung-tae từ trước và chọn ông ấy làm kẻ thế thân cho hắn. Anh nên đến hỏi Oh Kyung-tae để xem ông ấy đã gặp tên Han Se-kyung lần nào chưa. Khi nghe Jae-han bảo ông ta kiên quyết từ chối gặp mặt tôi, thì He Yang đề nghị thanh tra Jae-han hãy tìm chứng cứ trên những món đồ bị trộm. Vì cho đến bây giờ những đồ vật đó vẫn chưa được tìm thấy. Jae-han đến gặp một tay chuyên buôn bán đồ quý giá không rõ nguồn gốc. Thì tên này khẳng định những món đồ trong vụ án siêu trộm vẫn chưa được bán ra chợ đen. Thế nên thanh tra Jae-han chắc chắn rằng tên Han Se-kyung vẫn còn giữ nó ở một nơi nào đó. Anh thanh tra tìm đến một căn nhà gỗ ở ngoại ô do bố của tên Han Se-kyung đứng tên để tìm kiếm nhưng không phát hiện được gì cả. Sau đó Jae-han tiếp tục lục tìm những nơi mà tên cậu ấm Han Se-kyung hay cất giữ đồ đạc nhưng vẫn không tìm được thứ gì cả. Ở bên này thì He Yang đã đến gặp ông phạm nhân Oh Kyung-tae để tâm sự. Ông đã mất 20 năm để lên kế hoạch nhưng rồi cuối cùng nó vẫn thất bại. Chắc giờ này bố con của giám đốc Shin đang ăn mừng cùng nhau đấy. Nếu ông ở trong hoàn cảnh của giám đốc Shin thì ông cũng sẽ yêu cầu cứu con gái mình trước thôi. Lẽ ra ông nên báo thù những người xây dựng cây cầu kém chất lượng kia. Tôi biết rằng ông rất ghét cảnh sát nhưng cô thanh tra đã qua đời dưới tay ông là một người đã tin rằng ông bị oan ấy. Khi ông lão này đứng dậy bước đi thì He Yang liền bảo tên thủ phạm vẫn sống nhởn nhơ ngoài kia. Lúc Eunji phải đi bán muối chính kẻ đó đã khiến ông không thể cứu con gái mình. Hắn đã dùng quyền thế để khiến ông phải chịu tội thay cho hắn đấy. Thế nhưng nếu ông đồng ý giúp tôi thì tôi có thể bắt hắn phải đền tội. Sau đó thì ông lão này cũng bình tĩnh ngồi xuống và được He Yang yêu cầu mở bỏ còng tay ra. Trong lúc tâm sự Oh Kyung-tae bảo rằng mình khó mà nhớ được gì. He Yang xem lại tập lời khai ngày xưa của ông lão này và liên tục gợi ý để ông ấy nhớ lại ký ức vào ngày đã xảy ra vụ trộm thứ tư. Sau một hồi thì Oh Kyung-tae cũng nhớ ra được ngày đó mình lái xe tải đi giao cá đến một căn biệt thự sang trọng. Lúc đó đột nhiên có một chiếc xe màu đỏ vô cùng sang trọng chạy về căn biệt thự. Tôi đã lỡ va chạm vào người này và bị anh ta đẩy nên tay của tôi đã chạm vào hộp thư. Sau đó thì người chủ nhà này chê tôi hôi hám và đuổi tôi ra về. Đúng lúc này thì thanh tra Jae-han cũng đang ở trước căn biệt thự này. Sau đó khi kết nối bộ đàm với He Yang thì anh thanh tra cũng biết được. Tên Han Se-kyung đã gặp Oh Kyung-tae đến giao cá nên đã chọn ông ấy làm vật thế mạng. Jae-han cũng bảo hiện giờ tôi vẫn chưa tìm được đồ bị trộm nên không xin lệnh khám xét được. Mà ở thời của cậu có còn cảnh chỉ cần có tiền có quyền là thoát được tội không? He Yang liền nhìn về hướng tên Han Se-kyung đã trở thành một luật sư và đáp rằng bây giờ cũng đỡ hơn rồi nhưng vẫn chưa có đủ chứng cứ để bắt được hắn ta. Thanh tra Jae-han liền hỏi đêm hôm đó thì Han Se-kyung đã lái chiếc xe màu gì. Khi nghe He Yang bảo là màu đỏ thì Jae-han bảo tôi có thể bắt được hắn rồi. Lúc này thì tên Han Se-kyung cũng được tài xế trở về nhà trên chiếc xe màu đen. Ngày hôm sau thì thanh tra Jae-han cố tình tiếp cận tên tài xế và hỏi về chiếc xe màu đỏ của tên cậu ấm Han Se-kyung. Nhưng tên tài xế bảo đây là cái xe duy nhất chứ không có chiếc màu đỏ nào cả. Buổi tối đến thì tên này lái chiếc xe màu đen đi đâu đó và bị anh thanh tra bám theo. Vì trước đó thì Jae-han đã khẳng định với He Yang rằng tên Han Se-kyung chỉ là một tên tay mơ. Vậy nên chỉ cần bị đánh động một chút thì hắn sẽ tự khắc lòi đuôi thôi.
Lúc này thì tên tài xế cũng lái xe đến một nhà kho rồi tháo bạt đang trùm chiếc xe màu đỏ ra. Sau đó thì lái chiếc xe màu đỏ đi đến một bờ sông không một bóng người. Khi tên tài xế định đẩy chiếc xe xuống sông thì anh thanh tra Jehan xuất hiện và còng tay hắn ta lại. Đứng trước tình cảnh đó, tên này cũng bảo tôi chỉ làm theo lời của cậu chủ thôi. Anh thanh tra mở cốp xe ra thì thấy một chiếc túi xách màu đen kỳ bí. Jehan lái chiếc xe màu đỏ về sở cảnh sát và cho ông đội trưởng và đồng đội xem toàn bộ tiền vàng và đồ vật quý có trong chiếc túi màu đen. Sau đó thì xin lệnh khám xét vì đã có đủ cả nhân chứng lẫn vật chứng. Sau đó thì anh thanh tra cũng kéo quân đến và còng tay tên Han Se-kyung lại vì đã gây ra 4 vụ trộm cắp tài sản. Anh thanh tra cũng nói với tên này rằng trên những món đồ ăn cắp đó có đầy dấu vân tay của cậu đấy. Vụ việc con trai của ngài trưởng công tố là hung thủ thật sự của vụ siêu trộm cũng được đưa lên bản tin. Anh ta đã lợi dụng việc có mối quan hệ thân thiết với các gia đình nạn nhân để trộm cắp tài sản. Luật sư riêng của tên Han Se-kyung cũng dùng đủ mọi lý lẽ để mong giảm tội cho thân chủ của mình. Đương nhiên sau chuyện đó ông Oh Kyung-tae cũng được thả tự do. Buổi sáng Hae Yang thức dậy ở nơi làm việc thì thấy hai người đồng nghiệp bước vào. Thế nên anh chàng liền hỏi cô thanh tra Su Hyun đang ở đâu rồi. Ngay sau đó thì Hae Yang đến bấm chuông cửa nhà của Su Hyun. Lúc này mẹ của cô thanh tra ra mở cửa và mời Hae Yang vào nhà. Anh chàng nhìn vào trong phòng thì thấy hai bé trai đang đùa nghịch trên giường của ai đó. Mà người đang trùm chiếc chăn đó lại chính là bà dì Su Hyun. Vì trước đó thì hai anh bạn đồng nghiệp đã thông báo rằng thanh tra Su Hyun xin nghỉ ốm hôm nay rồi. Sau khi biết thanh tra Su Hyun đã được hồi sinh thì Hae Yang hớn hở vui đùa cùng hai cậu cháu trai. Bà mẹ cũng bảo đây là lần đầu tiên có đồng nghiệp của con bé đến nhà chơi đấy. Đúng lúc này cô thanh tra cũng mặc vào bộ đồ để chuẩn bị đi làm. Vì nghĩ phải có gì đột xuất thì Hae Yang mới đến nhà để tìm mình như thế này. Khi anh trung úy trẻ định rời đi thì bà mẹ liền hỏi số tuổi của Hae Yang để xem cả hai có hợp tuổi với nhau không. Ở trên xe thì Hae Yang liên tục nhìn ngắm cô thanh tra và hỏi chị có từng hối hận khi trở thành một cảnh sát chưa. Nhận thấy cậu trung úy này nói những câu quá lạ lùng nên Su Hyun yêu cầu Hae Yang hãy thả mình xuống một nhà tắm hơi. Sau đó cô thẳng thắn yêu cầu Hae Yang hãy quay về làm việc đi. Một lát sau Hae Yang tìm kiếm thì thấy tên Han Se-kyung chỉ bị ở tù 6 tháng vì phạm tội lần đầu và có thái độ ăn năn hối lỗi. Còn ông lão Oh Kyung-tae thì lại tiếp tục vào tù vì tội danh hóa vàng người khác. Cùng lúc này ở năm 1995 thì anh thanh tra Jehan cũng đang đến nhà giam để thăm ông Oh Kyung-tae. Vì ngay sau khi được thả tự do thì ông ta đã ra tay với ông giám đốc Jin. Ông làm vậy vì nghĩ chính do ông ta mà con gái mình mới không được cứu. Anh thanh tra Jehan lúc này cũng rất bức xúc khi Oh Kyung-tae lại hành động như vậy. Mặc dù ông ta đã được minh oan tội trộm cắp nhưng lại không biết hối lỗi. Lúc này ở thời hiện tại thì anh trung úy Park Hae Yang đã lái xe đến một trại giam. Sau đó anh hỏi về người tù nhân tên là Oh Kyung-tae đã qua đời tại đây. Anh quản giáo dẫn Hae Yang đến nơi yên nghỉ của ông Oh Kyung-tae cùng những phạm nhân không có gia đình khác. Hae Yang nhận thấy nó không hề có bia mộ gì cả mà chỉ là một tấm bảng tên thô sơ. Nên anh chàng liền nghĩ ngay cả khi quá khứ thay đổi thì thế giới này cũng sẽ luôn bất công mà thôi. Anh thanh tra Jehan cầm tờ báo đi vào văn phòng và rất bức xúc khi tên Han Se-kyung khai rằng việc trộm cắp chỉ là do hắn tò mò mà thôi. Hơn nữa một số đồ bị đánh cắp vẫn còn chưa được tìm thấy. Jehan liền khiếu nại chuyện này với ông đội trưởng nhưng ông ta lúc này lại đang thu dọn đồ đạc để luân chuyển công tác. Sau đó ông đội trưởng kéo Jehan ra ngoài nói chuyện riêng và bảo một tổ trọng án khác đang điều tra công ty đã xây dựng cầu Han Dong. Nhưng họ phát hiện một vụ tham nhũng lớn giữa các tài phiệt và chính trị gia liên quan đến việc xây dựng thành phố mới Jinjiang. Tất cả chủ nhân của những ngôi nhà bị cướp đều dính líu vào vụ đó. Trong những món đồ mà tên Han Se-kyung đã lấy cắp có cả chứng cứ kết luận vụ tham nhũng đó. Cậu nên giả vờ nhưng không biết gì mà sống đi kẻo lại gặp sóng to đấy. Bây giờ thì ông đội trưởng Kim Bum-ju cũng đi đến để thay thế chức vụ đội trưởng mới của tổ điều tra này. Khi ông sếp cũ đã rời đi thì Kim Bum-ju lên tiếng dằn mặt và yêu cầu Jehan đừng làm loạn nữa. Anh chàng thanh tra không ngăn được sự chính trực của mình nên liền gọi ông đội trưởng mới này là tay sai cho các thế lực cầm quyền. Anh cứ yên tâm vì tôi sẽ không ngoan ngoãn như anh muốn đâu. Một lát sau anh thanh tra ngồi một mình suy tư và nhớ lại mọi chuyện. Khi mình kiểm đếm số tang vật mà tên Han Se-kyung đã đánh cắp thì thiếu đi một chiếc vòng kim cương xanh. Phải biết rằng nó đã được lấy cắp từ nhà của ông nghị sĩ Giang. Hôm sau thì tên Han Se-kyung cũng được thả về nhà sau 1 tháng bị tạm giam. Ông luật sư bảo rằng để đánh đổi sự tự do này thì nghị sĩ Giang và những người khác sẽ lấy lại những đồ vật quan trọng mà cậu đã lấy cắp. Đương nhiên cậu sẽ không được tiết lộ chuyện này với bất cứ một ai. Lúc này ông nghị sĩ Giang bị rất nhiều phóng viên vây quanh để hỏi rằng hình phạt án treo dành cho Han Se-kyung liệu có quá nhẹ hay không. Sau khi nghe xong ông nghị sĩ này khẳng định tòa án đã ra một quyết định đúng đắn. Lúc này Jehan xuất hiện và hỏi ông đã lấy được đồ bị mất chưa. Thấy tình hình trở nên hỗn loạn đám vệ sĩ liền dạt Jehan ra một bên. Nhưng anh thanh tra vẫn nhất quyết bám theo để hỏi có phải ông thả tên Han Se-kyung ra vì chiếc vòng kim cương không. Ông nghị sĩ liền túm lấy Jehan với vẻ mặt đầy phẫn nộ rồi bảo cảm ơn vì cống hiến của cậu, sau đó thì ông ta nhịn nhục rời đi. Hae Yang lên sân thượng để trò chuyện cùng thanh tra Su Hyun và bảo rằng tôi từng hỏi chị nếu nhận được tin nhắn từ quá khứ thì sẽ thế nào.
Chị đã bảo là sẽ cố gắng để bảo vệ người mà chị quan tâm mặc dù nó sẽ gây ra rắc rối. Nhưng chị đã sai rồi vì tốt nhất là không nên nhận được tin nhắn đó bởi mọi thứ sẽ bị rối tung lên. Sau đó thì He Yang cũng nhận được tín hiệu bộ đàm từ Jehan. Anh thanh tra đến từ quá khứ định tiết lộ cho He Yang nghe về chiếc vòng kim cương chứa một bí mật to lớn. Nhưng He Yang lại bảo chúng ta không nên liên lạc với nhau nữa. Tôi không biết tại sao chuyện này lại xảy ra giữa hai chúng ta nhưng tôi nghĩ chúng ta nên dừng lại. Vì chúng ta không thể nào thay đổi được thế giới đâu mà chỉ mang đến sự hỗn loạn thôi. Có thể anh không biết nhưng một cảnh sát đã suýt bỏ mạng vì chúng ta đấy. Thanh tra Jehan liên tục yêu cầu He Yang hãy tìm xem sợi dây chuyền đang ở đâu để vạch trần tội lỗi của thế lực có quyền thế. Thế nhưng chiếc bộ đàm kết nối giữa cả hai đã không còn tín hiệu nữa. He Yang cũng đem toàn bộ hồ sơ vụ án và lý lịch của thanh tra Jehan vào máy hủy tài liệu và cho luôn chiếc bộ đàm vào bịch rác. Sau đó thì anh chàng đem bịch rác này đi vứt như muốn quên hết tất cả. Ông đội trưởng Chi Su nhìn thấy thì liền mở bịch rác ra và nhìn thấy một chiếc bộ đàm có dán biểu tượng mặt cười màu vàng. Hôm sau thì ông đội trưởng chặn Su Hyun lại để hỏi chuyện. Cô có nhớ chiếc bộ đàm mà thanh tra Jehan mang theo bên mình như bùa hộ mệnh không? Hình như nó có dán biểu tượng mặt cười trên đó nhỉ? Su Hyun liền nhớ lại ngày xưa thì anh thanh tra Jehan là người đầu tiên tập cho mình lái xe cảnh sát. Để cảm ơn thì mình đã tặng anh ấy một lon nước để đền ơn đáp nghĩa. Khi mình chạm vào chiếc bộ đàm thì một anh đồng nghiệp bảo đó là bùa hộ mệnh của anh Jehan đấy. Thế nên mình đã dán biểu tượng mặt cười màu vàng lên chiếc bộ đàm đó. Bây giờ thì ông đội trưởng Chi Su cũng bảo rằng chẳng phải bao nhiêu năm qua cô vẫn lui tới phòng pháp y để mong tìm được thanh tra Jehan đó sao? Nhưng tôi muốn nói cho cô biết Park Hae Yang cũng đang tìm Jehan đấy. Mặc dù khi Jehan mất tích thì Hae Yang chỉ là một cậu nhóc thôi nhưng cậu ấy đã đến phòng thanh tra để xem lý lịch của Jehan. Cô có cảm thấy điều này có đáng nghi ngờ quá không? Sau đó cô thanh tra Su Hyun đi thẳng vào văn phòng và định hỏi Hae Yang về thanh tra Jehan. Nhưng đột nhiên có một người đàn ông đi đến và nói với Su Hyun rằng cô có còn nhớ tôi không? Cách đây 20 năm thì cô cùng anh thanh tra Jehan từng đến gặp tôi. Người đàn ông này bảo rằng mình đã xem TV và biết được cô thanh tra Su Hyun đã phá được nhiều vụ án treo lâu năm. Anh ta đưa ra bức hình vị hôn thê của mình đã qua đời cách đây 20 năm và kể rằng ngày xưa tôi làm việc ở một studio. Khi đó thì tôi đã mê đắm trước dáng vẻ xinh xắn của Jeha nhưng rồi cô ấy lại đột nhiên làm chuyện dại dột. Người ta tìm thấy cô ấy ở một hồ nước cùng một lá thư tuyệt mệnh để lại. Tôi cảm thấy có điều uẩn khúc nên xin cô hãy giúp tôi tìm cô ấy. Toàn đội nghe câu nói này thì vô cùng bất ngờ vì anh thanh niên này lại muốn tìm một người đã đi bán muối. Nhưng anh chàng Min Sung tiếp tục kể rằng 20 năm trước tôi gặp Jeha lần cuối cùng tại một quán cà phê mà chúng tôi hay hẹn hò. Sau khi cô ấy ra đi mãi mãi thì tôi vẫn thường xuyên đến chỗ đó ôn lại kỷ niệm xưa. Đột nhiên gần đây tôi quay lại chỗ đó và nhìn thấy một người phụ nữ vô cùng giống Jeha. Thế nhưng cô ấy đã biến mất ngay sau khi nhìn thấy mặt tôi. Đây là bức hình của cô ấy mà tôi đã vô tình chụp được. Tôi nghĩ rằng Jeha vẫn còn sống, xin hãy giúp tôi tìm cô ấy. Cùng lúc này ở năm 1995 thì anh thanh tra Jehan đang đi đến một tiệm kim hoàn. Vì có tin báo rằng có một người phụ nữ đã đến bán chiếc vòng kim cương giống hệt như món đồ bị đánh cắp. Ông chủ tiệm nhìn bức hình và bảo chính là chiếc vòng cổ này. Sau đó thì cho anh thanh tra xem máy quay an ninh được lắp tại cửa hàng. Khi đó thì cô gái Jeha đã mang chiếc vòng cổ kim cương đến bán. Nhưng cô ta không biết rằng giá trị của chiếc vòng cổ bằng cả một gia tài và trong chiếc hộp có một chiếc đĩa mềm. Vì không biết đó là gì nên cô Jeha cũng đã cất nó đi. Jehan nghĩ ra chiếc đĩa mềm đó có thể là chứng cứ tham nhũng mà ông đội trưởng đã kể cho mình nghe. Ông chủ tiệm bảo đột nhiên cô ấy không muốn bán nữa và để lại số điện thoại nhưng số đó lại không tồn tại. Bây giờ thì Jehan cũng phát hiện tên đội trưởng mới Kim Bun Ju đang phái người theo dõi mình, nên liền lấy thông tin liên lạc mà cô gái Jeha đã để lại và đề nghị ông chủ tiệm hãy xóa dữ liệu camera đi. Jehan về văn phòng thì thấy nhiều ánh mắt đang săm soi mình nên liền rủ cô cảnh sát trẻ Su Hyun ra ngoài để tập lái xe. Sau đó Jehan yêu cầu Su Hyun hãy tìm số điện thoại này giúp mình. Hai số cuối có khả năng là sai sót nên cô hãy gọi tất cả các số có thể để xem có người phụ nữ nào tầm 20 tuổi không. Thế nhưng cô nhớ giữ bí mật này cho tôi đấy nhé. Cô cảnh sát trẻ miệt mài liệt kê ra 100 số điện thoại, rồi lần lượt gọi tất cả những số điện thoại này để xem có người phụ nữ khoảng 20 tuổi nào không. Sau cùng thì cũng tìm được 5 căn nhà có phụ nữ tầm 20 tuổi sinh sống. Khi đã lập được chiến công thì cô cảnh sát điệu đà vén mái tóc lên để ra oai nhưng anh thanh tra ngồi kế bên lại quá hững hờ. Sau đó cả hai lần lượt đi đến những căn nhà này nhưng khi bước vào bên trong thì lại thấy cô gái Jeha đã ngồi trên bàn thờ rồi. Cùng lúc này ở thời điểm hiện tại thì anh chàng Min Sung cũng ra về. Hai anh cảnh sát đồng nghiệp nghĩ rằng anh ta bị điên rồi vì chuyện người giống người là bình thường thôi. Lại còn chưa gặp mặt nhau đến tận 20 năm nữa nên cả hai anh cảnh sát đều phản đối tiếp nhận nhiệm vụ này. Nhưng Su Hyun lại muốn tìm cô gái Jeha đó vì danh tính cơ thể ở hồ nước ngày xưa vẫn chưa được xác định chính xác. Hae Yang liền hỏi Su Hyun rằng tại sao chị lại cùng thanh tra Jehan đến nhà của cô gái Jeha đó. Su Hyun bảo thanh tra Jehan nói anh ấy muốn tìm một viên kim cương xanh bị đánh cắp. Nghe đến đây Hae Yang liền nhớ đến chiếc vòng kim cương chứa một bí mật mà thanh tra Jehan đã nói với mình qua bộ đàm.
Thế nên He Yang liền lấy biểu quyết của cả đội và kết quả là bằng nhau. Ai mà có ngờ cậu cảnh sát phụ việc cũng được tính là nửa phiếu nên vụ tìm kiếm này đã được tiếp nhận. Cô thanh tra Su Hyun yêu cầu dẫn He Yang ra bên ngoài và hỏi tại sao cậu lại biết Lee Jae-han. Anh chàng trung úy liền bảo anh ấy trùng tên với người mà tôi biết thôi, sau đó thì nhanh chân đi làm nhiệm vụ. He Yang đến sở cảnh sát từng thụ lý sự ra đi mãi mãi của cô Jae-ha thì được nghe anh thanh tra kể lại. Lúc vớt được cô ấy lên thì cơ thể đã bị phân hủy nhưng đồ đạc và căn cước của cô ấy thì vẫn còn. Tuy nhiên việc Jae-ha mặc đồ ngủ trong khi hồ nước cách rất xa nhà cô ấy ở khiến chúng tôi nghi ngờ. Thế nhưng người nhà của cô ấy lại từ chối khám nghiệm tử thi. Cô thanh tra Su Hyun đến gặp người chị gái của cô Jae-ha để nói chuyện. Cô cũng muốn đến gặp bà mẹ nhưng lại bị người phụ nữ này từ chối vì mẹ cô ấy đang bị bệnh rất nặng. Người phụ nữ này cũng khẳng định cái cơ thể lạnh giá ngày xưa là của em gái mình nên không cần khám nghiệm tử thi. Hơn nữa đồ đạc của Jae-ha chúng tôi cũng đã đốt hết cả rồi. He Yang về văn phòng và nói với cô thanh tra Su Hyun. Tôi nghĩ rằng có thể có ai đó đã hóa vàng cô Jae-ha và ngụy trang nó thành một vụ án làm chuyện dại dột. Đúng lúc này thì anh cảnh sát Han Ki bỗng gọi điện thông báo. Tôi đã kiểm tra mọi thứ ở quán cà phê rồi nhưng có hàng tá dấu vân tay chồng lên nhau nên không lấy được gì cả. Sau đó cả hai liền đi đến quán cà phê đó để tìm kiếm thêm thông tin. Su Hyun nhìn thấy một quyển sách mà người phụ nữ giống như cô Jae-ha đã từng cầm trong bức hình. Thế nên cô liền cẩn thận với lấy quyển sách đó để kiểm tra. Cô nhân viên cũng bảo hôm trước có một cô gái đã bỏ lại quyển sách này và vội vã rời đi. Anh cảnh sát Han Ki tiến hành lấy dấu vân tay còn dính trên quyển sách. Sau đó thì đối chiếu với dấu vân tay của cô gái Jae-ha thì thấy nó hoàn toàn trùng khớp. Nếu nói như vậy là cô ta vẫn còn sống nhân răng hay sao? Cùng lúc này thì anh thanh tra Jae-han cũng đến một căn nhà gỗ thuộc sở hữu của gia đình tên Han Se-kyung để điều tra. Tại đây anh cũng đã đưa bức hình của cô gái Jae-ha cho ông quản gia xem. Ông quản gia bảo cô ấy thường hay đến đây vì cô ta là một đối tượng chơi bời của tên Han Se-kyung mà thôi. Bọn họ thường hay uống rượu rồi quậy tung căn nhà này lên. Sau khi vụ siêu trộm xảy ra thì cô ấy có quay lại đây nhưng đi một mình. Jae-han liền nghi ngờ có thể cô ấy đã đến để lấy chiếc vòng kim cương. Toàn đội điều tra án treo rất bất ngờ khi cô gái Jae-ha đó lại còn sống. Nhưng cảnh sát lại nhặt được căn cước của cô ấy ở hiện trường ngày xưa. Như vậy chứng tỏ rằng có ai đó đã cố ý giả dạng cơ thể đó thành của Jae-ha. He Yang quyết tâm phải tìm được cô Jae-ha đó để biết chuyện gì đã xảy ra vào 20 năm trước. Anh cảnh sát Gu Chon tiến hành theo dõi người chị gái của Jae-ha. Thì thấy quả thật bà mẹ của họ bị ung thư gan và đang nằm ở phòng đặc biệt vì đã được cấy ghép gan. Còn Su Hyun thì đến gặp anh chồng sắp cưới của Jae-ha để hỏi xem cô ta là người như thế nào. Anh chàng này cho cô thanh tra xem những cuộn băng ghi lại giọng nói của Jae-ha. Năm đó cô ấy đã miệt mài tập diễn xuất và ghi lại giọng nói bằng chiếc máy ghi âm. Đồng thời Jae-ha cũng phải mưu sinh kiếm sống để có thể thực hiện ước mơ làm diễn viên của cô ấy. Khi ấy thì Jae-ha cũng có gặp vấn đề với công ty quản lý của mình. Cùng lúc này thì He Yang cũng đến gặp tay quản lý diễn viên ngày xưa của Jae-ha. Khi tay này bảo không nhớ Jae-ha là ai vì đã 20 năm trôi qua, thì anh cảnh sát liền kể ra hàng loạt tội lỗi mà tên này đã làm với những người mong muốn được nổi tiếng. Nghe đến đây tên này liền tỏ ra rón rén và cũng kể ra mọi chuyện. Ngày xưa tôi chỉ kết nối cho những cô gái xinh đẹp được gặp những người đàn ông giàu có thôi. Nhưng con nhỏ Jae-ha đó lại làm cao và từ chối uống rượu cùng những tên cậu ấm đó khiến tên Han Se-kyung tỏ ra tức giận. Hắn kéo cô ta vào phòng để giở trò và bị một tên cậu ấm khác dùng máy quay để quay lại. Thế nhưng nhóm cậu ấm đó đã xảy ra một xích mích rất lớn. Hôm đó tôi đến để dẫn những cô gái đến cho bọn chúng nhưng tên Han Se-kyung đã kêu tôi hãy dẫn tất cả ra về. Lúc đó thì bố của 3 tên cậu ấm trong nhóm đang bị nghi ngờ nhận hối lộ. Nên bọn chúng đã đề nghị tên Han Se-kyung hãy yêu cầu ông bố công tố trưởng của hắn hãy ngừng điều tra. Nếu không bọn chúng sẽ giao đoạn băng đã quay lại được cùng cô gái Jae-ha cho cảnh sát và tố cáo tên Han Se-kyung đã chơi thuốc. Chính vì thế hắn mới đột nhập vào căn nhà của 3 tên cậu ấm này nhằm muốn lấy lại cuốn băng. Hơn nữa hắn phải đột nhập vào cả 3 ngôi nhà để chắc rằng không còn ai giữ cuộn băng nữa. Đương nhiên hắn cũng phải lấy hết những thứ đồ giá trị để ngụy trang nó thành một vụ trộm. Nghe đến đây He Yang lập tức điện thoại thông báo cho Su Hyun biết. Chính tên Han Se-kyung đã hóa vàng cô Jae-ha vì cô ấy đã giữ chiếc vòng cổ kim cương. Tuy nhiên cô thanh tra lại tỏ ra không hiểu gì về chiếc vòng cổ kim cương. Nên cô liền hỏi anh chàng Min Sung có biết vòng cổ kim cương của Jae-ha đang ở đâu không. Anh chàng này bảo thanh tra Jae-han cũng đã từng hỏi tôi câu đó. Sau đám tang thì anh ấy đến nhà của Jae-ha để tìm kiếm và hỏi tôi về chiếc vòng cổ và chiếc đĩa mềm của cô ấy đang ở đâu. Khi tôi bảo là không biết thì anh ấy đã liên tục tìm kiếm và nhìn thấy bức hình cô bạn Jae-hee của Jae-ha. Cô ấy cùng quê với Jae-ha và cùng có đam mê với nghề diễn viên. Thế nên cô ấy thường đến nhà ngủ cùng Jae-ha để tập diễn xuất. Đây là số điện thoại mà Jae-hee đã dùng vào 20 năm trước. Khi Su Hyun hỏi cô ấy có đến dự đám tang của Jae-ha không thì anh chàng này bảo là không có. Anh cảnh sát Han Ki lập tức truy tìm lý lịch của cô gái Jae-hee đó thì biết cô ấy không có thân nhân và đã đi Đức vào năm 1995 rồi. Thế nhưng cô ấy vừa bay về Hàn Quốc để thăm quê hương vào 2 tuần trước. Su Hyun liền nhớ về cuốn sách có chữ tiếng Đức tìm được ở quán cà phê. Cô thanh tra ngay lập tức tìm đến phòng khách sạn mà cô Jae-hee đã ở khi vừa về nước.
Su Hyun nhìn ra cửa sổ thì thấy bệnh viện chuyên nghiệp mà mẹ của Jae-ha đang nằm cũng ở gần đây. Anh cảnh sát Woo Chon thông báo mẹ của Jae-ha đã phẫu thuật cấy ghép gan vào 6 ngày trước. Cả hai được cô y tá chỉ cho phòng bệnh của người hiến gan cấy ghép thì thấy cô chị gái của Jae-ha bước ra. Cô thanh tra liền hỏi cô đến đây để gặp người em gái đã mất của cô phải không? Cô đã định hiến tạng cho mẹ mình nhưng kết quả lại không phù hợp. Thế nên một người có kết quả hoàn toàn tương thích đã bay từ Đức trở về. Người hiến tạng cho mẹ cô đang nằm trong phòng này và không phải là Jae-hee mà là Jae-ha. Em gái của cô đã giả ngỏm củ tỏi suốt 20 năm qua phải không? Cả hai đi vào bên trong thì thấy bảng tên trên giường bệnh là Jae-hee nhưng người này thật sự lại là cô gái Jae-ha. Sau đó thì cô gái Jae-ha cũng kể lại câu chuyện đã xảy ra vào 20 năm trước. Ngày xưa tôi đã đến gặp và yêu cầu tên Han Se-kyung hãy đưa cuốn băng nhạy cảm đó lại cho tôi. Nhưng hắn ép tôi phải ngồi xuống để cùng hắn xem lại những thước phim đó. Khi thấy tôi khóc trong tức tưởi thì hắn đã dẫn tôi vào nhà kho để xem một thứ thú vị hơn. Tên Han Se-kyung đã mở chiếc cốp xe chứa toàn đồ vật giá trị ra và cho tôi xem chiếc vòng cổ kim cương xanh. Thế nên sau đó khi hắn đã ngủ say thì tôi đã lẻn vào nhà kho để ăn trộm. Khi ấy tôi đã nghĩ chiếc vòng cổ đắt giá đó chính là lối thoát cho cuộc đời khốn khổ của mình nên tôi đã lấy nó. Ngay sau đó thì Han Se-kyung bị bắt vì tội ăn trộm khiến tôi sống trong thấp thỏm từng ngày nhưng rồi hắn cũng được thả ra. Hôm đó hắn gọi điện và ra lệnh cho tôi hãy trả lại món đồ đó cho hắn. Tôi đã bảo rằng sẽ đi đầu thú vì không muốn gặp mặt hắn ta nữa nên tối hôm đó hắn đã xông vào nhà tôi. Khi nhìn thấy một người nằm trùm mềm trên giường thì hắn ta đã ra tay vô cùng tàn nhẫn. Nhưng cho đến bây giờ hắn vẫn không hề biết người đó lại chính là Jae-hee bạn tôi. Khi đó vì quá hoảng sợ nên tôi chỉ biết đứng yên mà không dám làm gì. Sau đó tôi về nhà mẹ để trốn và nghe cảnh sát kết luận là tôi đã đi bán muối. Nên từ đó tôi quyết định lấy danh tính của Jae-hee để sống nốt phần đời còn lại. Sau khi đã nghe được toàn bộ câu chuyện thì Su Hyun hỏi cô Jae-ha, cô có chứng cứ gì chứng minh Han Se-kyung đã hóa vàng cô Jae-hee không? Nếu không có thì cô sẽ bị nghi ngờ là đã hóa vàng Jae-hee để đánh cắp danh tính của cô ấy đấy. Jae-ha hốt hoảng và bảo tôi không có bằng chứng nhưng cô chị gái bảo tôi có chứng cứ. Trước đây khi dọn dẹp đồ của Jae-ha thì tôi nhìn thấy chiếc máy cassette trên giường và có một cuộn băng ở trong đó. Quan trọng là nó đã ghi âm được tất cả những gì đã xảy ra vào tối hôm đó. Đúng lúc này thì Hae Yang cũng đến một quán bar để gặp tên luật sư Han Se-kyung. Anh cũng nhắc về chiếc vòng kim cương đã bị cô Jae-ha lấy đi vào 20 năm trước. Thế nên tên này liền ra lệnh cho tất cả những cô tiếp viên hãy đi ra ngoài. Hae Yang giới thiệu mình là một cảnh sát đang điều tra lại vụ án của cô Jae-ha. Anh nói vậy nhằm ám chỉ tên này đã ra tay với cô Jae-ha khi xưa rồi vứt xuống hồ nước Mikang. Sau đó chính bản thân anh đã ngụy trang nó thành một vụ án làm chuyện dại dột. Kể cả việc tên này dựa vào quyền lực của ông bố làm công tố trưởng để trộm cắp nhà của bạn bè, nhằm muốn tìm lại cuộn băng nhạy cảm của mình vào 20 năm trước. Nhưng tên Han Se-kyung chỉ cười nhếch mép và tự tin thừa nhận là tao hóa vàng con nhỏ đó đấy. Do nó không biết địa vị thấp kém của mình mà dám đụng vào đồ của tao. Nhưng hiện tại tao là luật sư của hãng luật số 1 cả nước đấy. Thế nên mày không thể bắt được tao đâu vì tao luôn có lối thoát. Hae Yang liền bật cười và bảo rằng mấy năm qua anh chẳng thắng nổi một vụ kiện nào nên hiện không ai phân việc cho anh nữa phải không? Cho dù có bị sa thải thì tao cũng sẽ cố gắng tống mày vào tù vì tội hóa vàng người khác đấy. Sau khi anh trung úy đã rời đi thì tên luật sư này bắt đầu nổi trận lôi đình. Hae Yang về văn phòng thì bị anh cảnh sát Woo Chon quát mắng. Tại sao cậu lại đến tìm Han Se-kyung chứ lỡ cấp trên tức giận thì sao? Ngay lập tức thì ông đội trưởng Chi Su bước vào và hỏi Hae Yang rằng tại sao cậu lại đến gặp Han Se-kyung. Cô thanh tra Su Hyun liền đỡ lời và bảo tôi đã ra lệnh điều tra lại sự ra đi mãi mãi của cô Jae-ha vào năm 1995. Hiện tại nghi phạm chính là Han Se-kyung và tôi đã có bằng chứng để kết tội hắn ta. Sau đó thì tất cả cùng nghe những âm thanh mà cuộn băng đã ghi lại được. Đêm hôm đó thì cô bạn Jae-hee đến nhà bạn thân để ngủ và cô Jae-ha vẫn miệt mài thu âm lại giọng nói để tập diễn xuất. Nhưng cô lại bị ngủ quên trong khi chiếc máy thu âm vẫn đang bật. Sau đó thì Jae-ha thức dậy để đi vào bếp uống nước. Lúc này thì tên Han Se-kyung đã mở khóa được cánh cửa và ra tay với cô Jae-hee đang nằm trùm mền trên giường. Khi đó hắn ta đã lẩm bẩm rằng mày dám lấy đồ của tao sao? Ngay lập tức thì tên đội trưởng cùng ông cục trưởng Kim Bum-ju đến một nhà hàng và cho tên Han Se-kyung nghe đoạn ghi âm này. Ông cục trưởng cúi đầu rót trà cho tên luật sư con ông cháu cha. Sau đó khẳng định tôi sẽ tìm cách để đội điều tra đó không làm gì được anh cả. Đương nhiên tôi sẽ làm cho đoạn ghi âm đó không xuất hiện được tại tòa. Tên Han Se-kyung vẫn rất lo ngại vì còn có cô gái nhân chứng tên là Jae-hee. Hắn liền trách móc ông cục trưởng rằng ông quản cấp dưới của mình như thế nào mà để bọn chúng gây ra mớ lộn xộn này vậy. Hôm sau Hae Yang ngồi ở văn phòng và khẳng định Han Se-kyung sẽ đến đây. Vì hắn là một người bốc đồng và dễ tức giận nên sẽ không chịu thua kẻ mà hắn nghĩ rằng thấp kém hơn mình. Đúng lúc này Han Ki chạy vào báo tin Han Se-kyung đang ở đây. Hae Yang liền chạy đến phòng hỏi cung và nhận ra tên này đã cắn câu rồi. Thế nên anh chàng liền điện thoại cho cô thanh tra thông báo tình hình. Sau đó cô thanh tra lái xe đến bệnh viện để rước cô Jae-ha và cô ấy cũng đã chuẩn bị xong để đến sở cảnh sát. Hae Yang tiến hành thẩm vấn tên luật sư Han Se-kyung với sự quan sát của hai tay sai thân tín của hắn đang ở bên ngoài.
Hae Yang cho tên Han Se Kyung nghe đoạn ghi âm đã ghi lại được tại nhà cô Jeha vào buổi tối hôm đó. Tên này cũng xác nhận đây là giọng nói của tôi, nhưng tôi có nói là đã hóa vàng cô Jeha hay sao? Làm sao anh chứng minh được đã lấy nó từ nhà của cô Jeha vào 20 năm trước được chứ? Lúc này Soo Hyun cũng đi lên phòng của bệnh viện, nhưng cô chị bảo rằng có một y tá nam đã đẩy Jeha đi và nói cô đang chờ ở sảnh. Bây giờ thì tên y tá giả mạo cũng đã cùng cô Jeha vào thang máy. Soo Hyun vào phòng an ninh để xem camera thì thấy Jeha đã được đưa xuống bãi đỗ xe. Thế nên cô thanh tra tức tốc chạy xuống bên dưới và bị tên y tá nam giả mạo tấn công. Ở phòng hỏi cung lúc này thì Hae Yang bắt đầu phản công và bảo rằng tôi có bằng chứng chứng minh đoạn ghi âm đó đã được lấy từ nhà của cô Jeha 20 năm trước, vì đoạn ghi âm chưa kết thúc ở đó. Câu nói của anh đã khiến ông cục trưởng và tên đội trưởng đều hốt hoảng. Thế rồi Hae Yang bắt đầu mở phần sau của đoạn ghi âm lên. Đêm đó sau khi đã ra tay với cô gái trùm mền trên giường, thì tên Han Se Kyung bắt đầu lục lọi để tìm lại chiếc vòng cổ và cũng tìm được chiếc vòng kim cương đó. Đột nhiên hắn nghe một tiếng động nên liền đi đến kiểm tra. Trong lúc sắp phát hiện được cô Jeha thì có tiếng đập cửa gọi cô ấy ở bên ngoài. Sau khi biết đó là anh chồng sắp cưới Min Sung của Jeha thì tên Han Se Kyung liền gói cơ thể lạnh giá lại để đem đi phi tang. Hae Yang lúc này bảo rằng anh Min Sung đã xác nhận chính anh ấy là người đã đập cửa nhà tối hôm đó. Có vẻ như anh đã nghe đoạn ghi âm ở phần trước rồi nhỉ? Sao chứng cứ của vụ án lại bị rò rỉ ra bên ngoài được chứ? Bây giờ thì ông cục trưởng Kim lại nhận được điện thoại từ tên y tá nam giả mạo. Lúc này thì cô thanh tra Soo Hyun mang gương mặt đầy thương tích và đẩy cô Jeha vào phòng hỏi cung. Cảnh tượng đó khiến tên Han Se Kyung phải nhảy cẫng lên vì hoảng sợ và bảo làm sao mà cô sống được, tôi đã hóa vàng cô rồi mà. Lúc này Jeha bảo người anh đã hóa vàng là Jae-hee bạn tôi. Hae Yang liền thông báo anh đã nhận tội hóa vàng người khác rồi, nó sẽ được coi là hợp lệ đấy. Tên Han Se Kyung liền xông đến đánh Hae Yang một cái. Trong cơn tức giận hắn định ra tay với cô Jeha thì bị cảnh sát ngăn lại. Cảnh sát cũng chính thức bắt giữ hắn vì phá hoại tài sản của chính phủ và hóa vàng người khác vào năm 1995. Còn hai ông quan chức tay sai bên ngoài thì chỉ biết bất lực đứng nhìn. Trước đó khi cô thanh tra Soo Hyun bị tên y tá giả mạo đánh tại bệnh viện thì cô thanh tra đã tìm mọi cách để chiến đấu với tên này. Sau đó thì chạy về chiếc xe đang giam giữ cô Jeha rồi lái luôn chiếc xe này đi. Lúc này thì Hae Yang cũng nhớ lại lời mà thanh tra Jehan từng nói với mình. Tôi sẽ quyết chiến đến cùng với các thế lực có nhiều tiền bạc và quyền thế. Sau đó thì cô Jeha cũng được đưa đến để hội ngộ với vị hôn thê ngày xưa của mình. Nhìn cảnh đoàn tụ đầy nước mắt và màu nhiệm này, cô thanh tra Soo Hyun liền nhớ về anh tiền bối Jehan ngày xưa của mình. Sau đó Hae Yang đến hỏi cô Jeha về chiếc đĩa mềm được giấu trong hộp đựng chiếc vòng cổ thì cô gái này kể: ngày xưa khi tôi đến nhà của Jae-hee để lấy hộ chiếu bay sang Đức, đúng lúc đó có một anh thanh tra đã gọi cho Jae-hee và hỏi về chiếc đĩa mềm. Tôi đã giả dạng là Jae-hee và bảo không có giữ chiếc đĩa mềm đó. Nhưng anh thanh tra đó vẫn đến nhà của Jae-hee để dò hỏi khắp nơi nên tôi đã lẩn trốn. Sau đó tôi quyết định gửi chiếc đĩa mềm đến sở cảnh sát mà anh ấy đang làm việc. Ai mà có ngờ người đã tịch thu chiếc bao thư khi đó chính là tên đội trưởng Kim Bun-ju. Lúc này ở thời hiện đại thì ông cục trưởng bắt đầu trút nỗi phẫn nộ lên người của tên đội trưởng Chi-su. Vì ông ta đã quản lý lính của mình khâu chặt để bị bọn họ qua mặt. Khi tên cục trưởng hỏi tên Park Hae-yang có gì đáng nghi không, ông đội trưởng liền nhớ về chiếc bộ đàm nhưng rồi lại bảo không có gì. Nghe xong ông cục trưởng bảo nếu thằng đó biết chuyện gì về Jehan thì đuổi nó ngay đi. Vì nếu sự thật bị lộ ra thì cậu là người gánh hậu quả nặng nề nhất đấy. Vào năm 2000 khi Jehan vừa nói lời tạm biệt với trung úy Hae Yang thì ông đội trưởng Chi-su đã cầm khẩu súng đi đến và bắn một phát đạn vào người của thanh tra Jehan. Bây giờ thì tổ điều tra án treo cũng đang ăn mừng vì vừa mới phá được một vụ án khó. Họ cũng đã trừng trị cho kẻ cậy thế cậy quyền Han Se Kyung một bài học nhớ đời. Sau đó thì Hae Yang thông báo sẽ thay thế thanh tra Soo Hyun về văn phòng kiểm tra lại giấy tờ để cô ấy có thể tĩnh dưỡng vết thương. Hae Yang về nơi làm việc thì nghe tín hiệu và giọng nói của thanh tra Jehan vang lên. Anh trung úy lần theo âm thanh phát ra thì phát hiện chiếc bộ đàm trong hộc tủ của ông đội trưởng Chi-su. Lúc này thì ông đội trưởng cũng xuất hiện và bảo chiếc bộ đàm này là của thanh tra Lee Jehan đấy. Khi còn sống anh ta luôn mang theo nó như bùa hộ mệnh vậy. Lúc anh ta mất tích thì đã tìm thấy nó tại nơi mà chiếc xe của anh ta bị bỏ lại. Nhưng khi nó bị mang đi tiêu hủy vì hết thời hạn lưu trữ thì nó lại thành của cậu. Nói cho tôi biết đi, rốt cuộc cậu có quan hệ gì với Jehan? Hae Yang liền hỏi ông đang giấu bí mật gì về vụ mất tích của thanh tra Jehan phải không? Lúc này thì hai anh cảnh sát đồng nghiệp cũng bước về nên Hae Yang thông báo mình sẽ lấy lại chiếc bộ đàm này rồi rời đi. Hae Yang về bàn làm việc và nhận ra sự thật kinh hoàng. Hóa ra đêm đó chiếc bộ đàm này đang được đưa đi tiêu hủy. Việc nó rơi vào tay mình có phải chỉ là tình cờ hay không? Tại sao nó chỉ phát tín hiệu vào 11 giờ 23 phút tối? Vụ mất tích của thanh tra Jehan chắc chắn có nhiều uẩn khúc. Mình nhất định sẽ tìm ra ai là kẻ đã hãm hại và làm giả chứng cứ để đổ tội hối lộ cho thanh tra Jehan. Lúc này thì tên đầu gấu Kim Sung Bum nhận được một gói bưu phẩm từ ông đội trưởng Chi-su. Ông ta hẹn hắn ngày mai hãy gặp nhau ở một bãi đỗ xe và đừng mang theo điện thoại. Hôm sau thì tên đầu gấu này cũng đến địa điểm đã hẹn để gặp ông cảnh sát.
Nhưng người đã gửi món bưu phẩm đến lại chính là anh trung úy He Yang nhằm muốn tên đầu gấu này đến gặp mặt mình. Khi He Yang hỏi có phải ông An Chi-su là kẻ chủ mưu vu khống thanh tra Jae-han nhận hối lộ không, thì tên này bảo không biết An Chi-su là ai, sau đó thì hắn tức giận bỏ ra về. Cùng lúc này tại năm 1995 thì anh thanh tra Jae-han được một tên trong giới giang hồ dẫn đến nơi mà tên đầu gấu Kim Sung Bum hay đến. Cả hai đứng bên trên thì thấy tên này chất rất nhiều tiền đã kiếm được từ kinh doanh đa cấp vào cốp xe. Thanh tra Jae-han xem báo cáo vụ án đa cấp của tên lừa đảo Kim Sung Bum thì thấy hắn đã được tên đội trưởng Kim Bum Du chống lưng nên đã được tuyên bố vô tội. Anh thanh tra quay về đồn cảnh sát thì được cô cảnh sát Cha Su Hyun tặng cho một cặp vé xem phim. Thế nhưng anh thanh tra lạnh lùng bảo tôi không xem phim bao giờ cả. Quay về với hiện tại lúc này thì He Yang nhẹ nhàng hỏi cô thanh tra Su Hyun. Anh muốn biết về mối quan hệ ngày xưa giữa thanh tra Jae-han và ông đội trưởng Chi Su. Cô thanh tra bảo rằng khi thanh tra Jae-han đến Inju điều tra một vụ án thì hai người họ mới gặp nhau. Đó là vụ xử lý tập thể một nữ sinh trung học vào năm 1999. Anh chàng trung úy nghe xong thì rụng rời hết cả người rồi nhẹ nhàng bước đi. Cô thanh tra cho người điều tra lý lịch của He Yang thì biết anh trai của He Yang là Sun U. Anh ta từng đi tù vì là một trong số những thủ phạm trong vụ xử lý tập thể một nữ sinh vào năm 1999. Cậu ta đi chạy cải tạo vài tháng rồi được thả, nhưng sau khi ra tù không lâu thì cậu ta đã làm chuyện dại dột. He Yang bây giờ bủn rủn hết tay chân khi biết thanh tra Jae-han từng điều tra vụ án của anh trai mình ngày xưa tại Inju. Lúc này thì điện thoại ở bàn làm việc của cô thanh tra Su Hyun vang lên. He Yang bắt máy thì bà mẹ của Su Hyun thông báo ở nhà đã bị trộm. Nghe vậy He Yang lập tức đến nhà thì thấy khung cảnh vô cùng đổ nát. Thế nhưng đó lại là do hai đứa cháu trai quý tử của Su Hyun gây ra. Bà mẹ liền lên tiếng xin lỗi anh trung úy vì tôi nhầm lẫn mà cậu đã phải chạy đến đây. Sau đó bà mẹ định đi rót nước mời khách thì lại lên cơn đau lưng. Thế nên anh chàng khách quý liền giúp bà mẹ dọn dẹp đống hỗn độn trong nhà khiến mẹ của cô thanh tra rất vừa mắt. Thế nên bà liền hỏi số tuổi của He Yang để xem có hợp với con gái mình không. Sau đó thì He Yang vô tình nhìn thấy một quyển sổ ghi chép của thanh tra Jae-han. He Yang lật quyển ghi chép ra thì thấy một tờ giấy ghi thông tin những vụ án và thời gian mà nó đã xảy ra. Thế nên anh trung úy liền lấy tờ giấy này để mang về nhà điều tra. Sau đó He Yang về nhà và đọc tờ giấy của thanh tra Jae-han để lại. Vụ án đầu tiên chính là vụ án hóa vàng người khác hàng loạt vào năm 1989. Còn vụ án thứ hai là vụ trộm cắp vào năm 1995 của tên Han Se-kyung. Đây là hai vụ án mà mình và thanh tra Jae-han đã điều tra. Vậy còn hai vụ án nữa mình chưa điều tra thì sao? He Yang liền tìm kiếm vụ án xảy ra ở Hongwon vào năm 1997 nhưng không tìm thấy kết quả gì. Lúc này ở thời điểm năm 1997 thì có một người phụ nữ đang đeo tai nghe và ăn cơm nắm tại một cửa hàng tiện lợi. Có thể thấy cô ta rất rụt rè vì sợ người khác đang nhìn vào mình. Anh nhân viên cửa hàng nhẹ nhàng nhặt giúp cô ta chai nước và yêu cầu hãy ăn từ từ thôi. Sau đó người phụ nữ này bước ra về trên một con hẻm vắng vẻ thì chạm mặt với anh nhân viên cửa hàng tiện lợi khi nãy. Chàng trai lên tiếng nhờ vả người phụ nữ này hãy tìm một con chó giúp mình nên cô ta liền sốt sắng chạy đi tìm. Sau khi tìm được thì thấy nó lại bị thương ở chân nên tên thanh niên liền bảo là do tôi làm nó bị vậy đấy. Sau đó thì hắn trùm kín mặt người phụ nữ này lại và bắt trói cô ta tại một nhà vệ sinh. Tên này nói với người phụ nữ rằng để tôi giúp cô thoát khỏi cuộc sống khó khăn nhé. Sau đó thì một người đàn ông vô gia cư tìm thấy cơ thể một người phụ nữ đang ở bãi rác. Cùng lúc này anh thanh tra Jae-han dẫn cô cảnh sát Su Hyun và đồng đội đi tuần tra thì chiếc bộ đàm lại phát tín hiệu. Thế nên Jae-han liền bảo là muốn đi vệ sinh một chút. Anh thanh tra kết nối bộ đàm với He Yang và bảo đã 2 năm trôi qua rồi thì tôi mới nhận được liên lạc của anh đấy, tôi đang ở năm 1997. He Yang nhận ra lúc này thì thanh tra Jae-han chưa quen đội trưởng Chi Su và cũng chưa biết về vụ nữ sinh năm 1999. Thế nên He Yang liền hỏi anh đang điều tra vụ ở Hongwon phải không, nhưng thanh tra Jae-han vẫn chưa biết gì về vụ án đó. Anh chàng trung úy bảo có một tờ giấy trong sổ viết tay của anh. Trong đó có ghi hai vụ án xảy ra vào năm 1989 và năm 1995 mà chúng ta đã cùng nhau điều tra. Vụ thứ ba là vụ ở Hongwon năm 1997 và vụ nữ sinh ở Inju năm 1999. Lúc này thì chiếc bộ đàm lại mất tín hiệu nhưng thanh tra Jae-han mở tờ ghi chú ra thì mới chỉ có hai vụ án mà mình đã tham gia mà thôi. Jae-han liền đến đồn cảnh sát Hongwon và tìm một anh bạn đồng nghiệp cũ để dò la. Bỗng thấy một gia đình nạn nhân đau khổ bước ra nên anh liền hỏi anh bạn về vụ án đó. Anh thanh tra này bảo có một cô gái đã đi bán muối với lý do rất kỳ lạ. Jae-han giật lấy hồ sơ vụ án thì thấy nạn nhân được trùm túi bóng đen lên đầu và đó là một bà nội trợ 37 tuổi tên là Ju In-hee. Lúc này thì người đàn ông đã phát hiện ra cơ thể cũng đến để cho lời khai. Sau đó thì Jae-han đứng đợi bên ngoài để chờ người đàn ông này bước ra. Ông lão này bảo tôi tìm thấy cơ thể đó ở một bãi rác, mà vài tháng trước ở khu lân cận họ cũng tìm thấy được cơ thể giống y như vậy đấy. Jae-han về nơi làm việc và kể cho tên đội trưởng Kim Bum Du nghe về vụ án hóa vàng người khác ở Hongwon. Có hai nạn nhân là bà nội trợ Ju In-hee 37 tuổi và cô Jun Sang-mi 21 tuổi. Kết bọc cơ thể hoàn toàn giống hệt nhau nên đây chắc chắn là cùng một tên thủ phạm.
Jehan yêu cầu được tham gia điều tra vụ án này để ngăn không cho có người đi bán muối nữa. Nhưng tên đội trưởng bảo mỗi năm có hàng trăm người bị hãm hại, làm sao chúng ta ngăn hết được. Jehan liền hỏi nếu người bị hãm hại là con của chính trị gia hay tài phiệt thì sao. Tên đội trưởng khẳng định những người đó ở thế giới khác chúng ta nên sẽ không là nạn nhân của những vụ này đâu. Jehan nghe thấy thì càng bức xúc hơn nên khẳng định tôi sẽ làm trong sạch thế giới mà tôi đang sống. Tên đội trưởng cũng cho phép Jehan điều tra nhưng đừng gây rối là được. Cô cảnh sát trẻ Soo Hyun cũng vô tình nghe được cuộc cãi vã này nên liền lên tiếng hỏi về vụ án. Nhưng cô chỉ nhận được thái độ hững hờ từ anh thanh tra Jehan. Cùng lúc này ở thời hiện tại cô thanh tra Soo Hyun cũng tức tốc chạy đến phòng pháp y để xem một bộ xương mới vừa được tìm thấy. Cô bác sĩ bảo nó tìm được ở núi Jongui nhưng là của phụ nữ. Cơ thể người này bị bọc bằng túi bóng khắp cơ thể và đã bị khống chế hơi thở đến nghẹt thở. Soo Hyun cầm bức hình lên thì run rẩy khắp cả người vì một ký ức nào đó. Sau đó khi tổ chuyên án treo thảo luận xem nên điều tra vụ án nào tiếp theo, thì cô tổ trưởng Soo Hyun đề nghị hãy điều tra lại vụ án Hongwon năm 1997. Ngày xưa đã tìm được cơ thể hai nạn nhân của vụ án đó diễn ra cách nhau 2 tháng. Tất cả đều bị khống chế hơi thở đến khi đi bán muối và đều được tìm thấy với cơ thể bị trùm túi bóng đen lên đầu. Vụ điều tra ngày xưa diễn ra không suôn sẻ và bị ngừng lại do mỗi khu xử lý một vụ nên chẳng đi được tới đâu. Hae Young nghi ngờ là cùng một tên hung thủ gây ra và là một vụ án hóa vàng người khác hàng loạt. Theo quy định của FBI thì cần có ít nhất 3 nạn nhân thì mới kết luận được là vụ án hóa vàng người khác hàng loạt. Soo Hyun liền bảo có thể đã có thêm một nạn nhân nữa vì hôm qua có một bộ xương đã được tìm thấy ở núi Jongui. Một nhóm người leo núi đã thấy con chó bới móc một thứ gì đó, sau đó thì phát hiện một bộ xương khô. Hae Young và cô thanh tra đến viện pháp y để xem bộ xương này. Cô bác sĩ bảo nạn nhân là Seo Yeong Jin mất tích vào năm 2001 và từng sống ở Hongwon. Soo Hyun nghe đến đây thì sắc mặt bắt đầu thay đổi một cách rõ rệt. Lúc này thì Hae Young cũng biết được Soo Hyun đã luôn muốn tìm một người đàn ông có một mảnh kim loại ở vai suốt thời gian qua. Hae Young nhận ra người mà Soo Hyun đang tìm chính là thanh tra Jehan nên liền hỏi ngày xưa chị từng thích một người phải không? Thế nhưng cô thanh tra liền phớt lờ câu hỏi này của anh. Cả hai tìm đến gặp chồng của người phụ nữ vừa tìm thấy được bộ hài cốt. Thì người này bảo ngày xưa khi vợ mình biến mất thì cô ấy đang bị trầm cảm sau sinh. Soo Hyun nghe được thì cảm thấy vô cùng hốt hoảng. Cô cũng đã suy luận ra một điểm tương đồng về tính cách giữa người phụ nữ này với hai nạn nhân trong vụ án năm 1997. Lúc này ở năm 1997 thì anh thanh tra Jehan đến chỗ làm của cô gái nạn nhân Ju In Hee. Thì ông quản lý bảo cô ấy hiếm khi cười nói với ai, cứ thui thủi một mình và chỉ toàn nghe nhạc thôi. Jehan liền tìm đến nơi làm việc của nạn nhân thứ hai thì đồng nghiệp bảo cô ấy ít nói và khó gần lắm, toàn chỉ nghe nhạc buồn thôi. Thanh tra Jehan bước đến nơi đã tìm thấy nạn nhân và cố gắng suy luận xem hai người phụ nữ này có nét tương đồng gì không. Mặc dù cả hai bước đi trên những con đường khác nhau, nhưng điểm chung duy nhất giữa họ chính là đều đeo tai nghe và có lẽ cả hai đều nghe nhạc buồn. Sau đó khi đang nằm ngủ vật vờ ở đồn cảnh sát thì cô cảnh sát trẻ Soo Hyun nhẹ nhàng đến dọn dẹp bàn làm việc cho anh thanh tra Jehan. Nhờ vậy mà cô nhìn thấy cuốn sổ tay ghi chép đặc điểm nạn nhân của vụ án Hongwon mà Jehan đang điều tra. Nên cô cảnh sát liền đi đến nơi đã tìm thấy hai người nạn nhân và đeo tai nghe vào tai. Soo Hyun đi khắp những con đường mà hai cô nạn nhân đã đi qua cho đến khi trời đã chập tối. Sau đó thì cô bước vào một cửa hàng tiện lợi ở gần đó. Tên nhân viên nhìn thấy cô gái này có đeo tai nghe nên bắt đầu chú ý. Hắn cũng cảm nhận được cô gái này cũng đang mang một nỗi niềm u sầu. Ngay sau đó Soo Hyun bước về trên một con hẻm hoang vắng thì bị một người nào đó bám theo, nhưng người này lại là anh thanh tra Jehan. Jehan liền hỏi cô xem hồ sơ vụ Hongwon của tôi rồi phải không? Cô đang đi thử tuyến đường của nạn nhân để nhử tên hung thủ ra tay hay sao? Cô quay về đồn ngay đi, đừng chõ mũi vào việc của tôi nữa. Sau đó thì anh thanh tra tiếp tục đi điều tra, còn cô cảnh sát thì quyết định đi một lối khác. Hae Young trình bày cho ông đội trưởng Chi Su biết ở Hongwon có rất nhiều người mất tích từ năm 1997 đến năm 2015. Hiện đã tìm được cơ thể lạnh giá của 3 người phụ nữ bị trầm cảm nặng, nhưng có thể còn rất nhiều người bị hãm hại nữa vẫn chưa tìm thấy. Vậy nên xin ông cho phép chúng tôi được rà soát núi Jongui. Sau đó một đội tìm kiếm được huy động đến núi Jongui để dò tìm. Hae Young tin rằng sẽ tìm thấy được những cơ thể khác vì chỗ này mới vừa mở cửa năm ngoái nên rất ít người lui tới. Cộng với việc chỗ này rất gần Hongwon nên sẽ là nơi lý tưởng để tên hung thủ phi tang. Khi nhìn thấy sắc mặt nhợt nhạt của cô thanh tra thì Hae Young liền hỏi chị có biết chi tiết gì nữa về vụ này không? Vì hai vụ xảy ra trong năm 1997 tên hung thủ đã hiên ngang vứt xác ở nơi công cộng. Thế nhưng đến năm 2001 hắn lại chọn cách chôn xác, chị có biết lý do vì sao không? Bây giờ thì Soo Hyun cũng tiết lộ rằng trong năm 1997 còn có một nạn nhân khác ngoài hai người đã đi bán muối. Cùng lúc này ở năm 1997 thì anh thanh tra Jehan về đồn nhưng không thấy cô cảnh sát trẻ Soo Hyun đâu. Anh chàng tìm kiếm khắp nơi nhưng vẫn không thấy đồng nghiệp của mình. Tới khi gọi điện về nhà thì Soo Hyun vẫn chưa về nhà của cô ấy. Vì bây giờ thì cô cảnh sát đang mạo hiểm để đi vào một con hẻm vô cùng đáng ngờ và nhìn thấy một con chó đang bị trói lại. Đúng lúc này bất ngờ Soo Hyun bị tên hung thủ trùm kín mặt lại. Sau đó thì cô cảnh sát được đưa đến một nhà vệ sinh nhưng không thể nhìn thấy được gì cả.
Anh thanh tra Jae-han cũng xuất hiện gần chỗ này và tìm kiếm khắp nơi. Tên nhân viên cửa hàng tiện lợi sờ vào mặt của Soo Hyun và vẫn nói câu nói cũ. Tôi sẽ giúp cô thoát khỏi cuộc sống khó khăn nhé. Sau đó hắn đi ra ngoài mua thêm đồ nghề để hành động. Cô thanh tra lần mò bước đi rồi cũng phá được cánh cửa để đi ra ngoài. Sau đó thì cố gắng hết sức để bỏ chạy với chiếc túi ni lông trùm kín đầu. Một lúc sau thì anh thanh tra Jae-han nhìn thấy một người bị trùm kín mặt nằm dưới đất. Cô cảnh sát trẻ Soo Hyun tỏ ra vô cùng bấn loạn và giãy giụa vì chưa thể vượt qua được cú sốc. Nên Jae-han liền ôm Soo Hyun vào lòng để giúp cô cảnh sát trẻ lấy lại bình tĩnh. Lúc này ở năm 2015 thì Soo Hyun cũng kể cho đồng nghiệp nghe. Tôi tưởng rằng mọi việc đã kết thúc vì sau đó không tìm thấy ai bị như thế nữa. Đột nhiên cảnh sát tuần tra thông báo đã tìm được một bộ xương bị quấn túi ni lông đen. Nhưng không dừng lại ở đó bởi liên tiếp những thi hài khác được tìm thấy ở ngọn núi này và có cùng một phương thức bảo quản cơ thể. Cô thanh tra báo cáo với ông đội trưởng đã tìm thấy được tổng cộng 9 người. Hae Yang cũng bảo nghi phạm chính là tên thủ phạm vụ án Hongwon năm 1997. Có thể thấy hắn vẫn không ngừng ra tay trong suốt thời gian qua. Một cuộc họp về vụ án chấn động được tổ chức với nhiều nạn nhân mới được xác định danh tính và trải dài cho đến thời điểm hiện tại. Tuy nhiên vẫn còn có một nạn nhân chưa xác định được danh tính. Tổng cộng có 9 cơ thể đều là phụ nữ được tìm thấy ở núi Jonggui. Bọn họ đều cùng có một phương thức bọc cơ thể nên khả năng là cùng một tên hung thủ ra tay. Cô thanh tra cũng nhắc về hai nạn nhân của vụ Hongwon năm 1997 cũng có cách bọc cơ thể tương tự. Ông sở trưởng rất tức giận vì nếu cùng là một tên hung thủ, vậy thì cả 18 năm trời mà cảnh sát vẫn không bắt được tên hung thủ sao? Nếu báo chí mà biết được chuyện này thì sẽ ầm ĩ lên cho mà xem. Tên cục trưởng Kim Bum-ju đề nghị cứ thông báo về vụ án hóa vàng người khác hàng loạt này cho báo chí biết đi. Chúng ta hãy giao lại vụ án này cho tổ chuyên án treo xử lý vì họ đang rất được lòng báo giới mà. Nếu làm như vậy thì báo chí cũng sẽ ngậm miệng lại thôi. Tất cả những quan chức cấp cao đều tán đồng với kiến nghị này. Nên ông sở trưởng cũng giao vụ án siêu phức tạp này cho tổ chuyên án treo điều tra. Khi kết thúc cuộc họp thì ông đội trưởng Chi Su hỏi tên cục trưởng. Anh muốn nhìn họ thất bại để giải tán tổ điều tra án treo phải không? Nghe vậy tên cục trưởng liền bảo anh nghiêng về phía họ rồi sao? Tại sao cậu không báo cáo với tôi là Hae Yang đang điều tra tên Kim Sung Bum chứ? Ở năm 1997 thì cô cảnh sát Soo Hyun đã được đưa về đồn và vẫn chưa hết sốc. Nhưng anh thanh tra Jae-han vẫn cố gắng hỏi Soo Hyun về những chuyện đã xảy ra. Vì cô là một cảnh sát nên phải giúp mọi người để bắt được tên hung thủ. Soo Hyun rưng rưng nước mắt bảo em nghe tiếng nước nhỏ giọt. Tên hung thủ có giọng nói của một người đàn ông trẻ tuổi Tây và hắn rất gầy còn lạnh. Lúc đó hắn đi ra ngoài và kêu em hãy ở đó đợi hắn. Em cảm nhận được hơi lạnh ùa vào từ chiếc cửa nên mới đứng dậy và đi tìm cửa ra. Nhưng em lại tìm thấy một cánh cửa tủ và chạm vào được một bàn tay vô cùng lạnh. Em nghe được tiếng đập cửa do gió lùa vào nên em đã cố gắng phá cửa để nhảy ra bên ngoài. Em cứ thế mà cắm đầu chạy và đâm phải thứ gì đó rồi em ngất đi. Đợi tới khi mở mắt ra thì anh đã ở đó rồi. Em không thể nhớ được con đường mà em đã chạy vì không thấy được gì cả. Jae-han liên tục dùng thái độ cứng rắn để hỏi Soo Hyun đã chạy được bao nhiêu phút. Cô cảnh sát cũng bảo là khoảng 15 phút và khi em ra khỏi căn nhà đó thì em ngửi được mùi cống rãnh. Sau đó thì Soo Hyun cũng được đưa đến bệnh viện để kiểm tra. Anh bạn đồng nghiệp lên tiếng trách Jae-han đã quá lạnh lùng khi cô ấy vừa trải qua cú sốc lớn như vậy. Thế nhưng Jae-han chỉ đùng đùng đi vào bên trong để tiếp tục điều tra truy bắt tên hung thủ kia. Cảnh sát cũng khoanh vùng khu vực khả nghi dựa theo lời kể của cô thanh tra Soo Hyun. Họ cũng đến sở cư trú để tìm những căn nhà có người đàn ông tầm 20 tuổi sống một mình. Nhưng tên nhân viên cửa hàng tiện lợi vẫn bình thản sống trong ngôi nhà của hắn. Cô thanh tra Soo Hyun của thời điểm hiện tại cũng kể cho đồng nghiệp nghe. Rốt cuộc không tìm được gì cả nên đội trưởng khi ấy là Kim Bum-ju đã ra lệnh cho chúng tôi khép lại vụ án. Hae Yang rất bức xúc vì nếu điều tra đến cùng thì 9 người sau này đã không phải đi bán muối. Hai anh bạn đồng nghiệp liền bảo ban lãnh đạo rất không thích các vụ án hóa vàng người khác hàng loạt vì rất khó tìm kiếm chứng cứ. Mỗi khi có vụ án kiểu này thì lại có người bị đổ tội rồi sa thải. Nên lần này nếu chúng ta không tìm được hung thủ thì mọi tội lỗi sẽ đổ lên đầu chúng ta. Soo Hyun bắt đầu trình bày vụ án trước một đội điều tra được huy động đến để hợp sức tìm bắt tên hung thủ. Tất cả các nạn nhân từ năm 1997 đến nay đều sinh sống ở Hongwon. Thế nên rất có thể tên thủ phạm vẫn đang sống và làm việc tại nơi này. Sau đó thì anh trung úy tiến lên để phân tích lý lịch của tên thủ phạm. Dựa theo cách mà tên thủ phạm bọc cơ thể thì có thể suy đoán hắn là một người rất cẩn thận và tỉ mỉ. Chắc chắn những nơi mà hắn có mặt thì mọi thứ đều sẽ rất ngăn nắp và sạch sẽ thái quá. Điểm chung của tất cả các nạn nhân là họ đều bị trầm cảm nên có khả năng tên thủ phạm cũng mắc bệnh này. Hắn cần một nơi để quan sát biểu hiện của các nạn nhân trước khi quyết định ra tay với họ. Chúng ta cần khoanh vùng những nơi mà nạn nhân hay đến và tìm được một nơi mà tất cả nạn nhân đều đã đi đến. Chỉ có như vậy thì chúng ta mới tìm được manh mối của tên hung thủ. Ông đội trưởng liền ra lệnh cho mọi người hãy dùng mọi cách để tìm những nơi mà các nạn nhân hay đến nhất. Còn đội chuyên án treo thì tìm cách xác định danh tính của cô nạn nhân cuối cùng. Soo Hyun liền kể việc mình là một nhân chứng đã gặp tên hung thủ vào năm 1997. Vậy nên cô muốn được thôi miên để nhớ lại ký ức cũ. Nghe vậy Hae Yang tỏ ra rất lo lắng cho cô thanh tra vì sợ Soo Hyun sẽ bị sang chấn tâm lý nếu bị thôi miên.
Nhưng cô thanh tra bảo nếu tôi làm việc này sớm hơn thì có thể đã có 9 người được cứu sống. Mặc dù tôi không nhìn thấy được mặt của hắn nhưng tôi nhớ được nhà của hắn. Sau đó thì cô thanh tra bước vào phòng cùng chuyên gia thôi miên. Thế rồi Soo Hyun bắt đầu du hành ký ức về thời điểm năm 1997. Sau khi tôi trốn được ra khỏi nhà của tên hung thủ thì tôi ngửi được mùi nước cống nồng nặc. Tôi tiếp tục chạy nhưng không thấy được gì phía trước. Tôi va phải một vật gì đó rất cứng rồi tôi cố chạy tiếp nhưng rồi lại va phải một cái gì đó nữa. Lúc này thì cô thanh tra liên tục giãy giụa như thể bị một ai đó bóp vào cổ. Thấy như vậy ông bác sĩ thôi miên cũng ra hiệu dừng lại. Nhưng Soo Hyun vẫn muốn thử lại một lần nữa vì chưa cung cấp được manh mối gì quan trọng cả. Hae Yang không đồng ý và đề nghị hãy tập trung vào 9 nạn nhân vừa được tìm thấy để tìm tên hung thủ. Ông đội trưởng Chi Su cũng tán thành với ý kiến của Hae Yang. Rồi ông ta ra lệnh hãy tập trung xác định danh tính của nạn nhân cuối cùng. Hae Yang kết nối bộ đàm với thanh tra Jae-han và thông báo chúng tôi đang điều tra lại vụ án Hongwon. Bởi vì cảnh sát năm 1997 vẫn chưa bắt được tên hung thủ. Ngoài việc tất cả các nạn nhân đều bị trầm cảm thì anh có biết manh mối nào khác nữa không? Anh thanh tra Jae-han bảo họ hiếm khi đi ra ngoài và ngại đến cửa hàng tạp hóa vì sợ bị soi xét. Hắn đã hóa vàng 2 người và xém tí nữa là đã hóa vàng lính mới của bọn tôi. Nghe đến đây Hae Yang liền hỏi là thanh tra cha Soo Hyun đấy sao? Cô ấy hiện đang là tổ trưởng của tổ chuyên án treo đấy. Jae-han rất bất ngờ khi cô cảnh sát mà mình không đánh giá cao cũng có ngày lên được chức tổ trưởng. Hae Yang bảo sau vụ suýt đi bán muối đó chắc cô ấy cũng sốc và tổn thương lắm. Nếu anh muốn động viên thì nên nói ra cho cô ấy biết chứ đừng để cô ấy tự vượt qua nhé. Mà anh có tò mò về tương lai của mình ở năm 2015 không? Thế nhưng thanh tra Jae-han bảo nếu biết trước thì có ích gì cho tôi đâu. Nếu cậu có gặp tôi ở thời của cậu thì hãy đánh tôi một trận để tôi nhớ ra cậu nhé. Hae Yang định kể chuyện tương lai cho Jae-han nghe nhưng chiếc bộ đàm đã mất tín hiệu. Anh cảnh sát Woo Chon điều tra chiếc áo khoác mà cơ thể chưa rõ danh tính đã mặc khi bị hãm hại thì biết nó được sản xuất lần đầu vào năm 2014. Cô bác sĩ pháp y thông báo kết luận về bộ xương chưa rõ danh tính cho Hae Yang và Soo Hyun biết. Trong xương của cô ấy có một lượng lớn thủy ngân do tiếp xúc thời gian dài tích tụ nên. Các cơ thể khác đều bị trói ở phía trước nhưng người này thì lại bị trói từ sau lưng. Hơn nữa tên thủ phạm cũng đã kẹp cổ nạn nhân từ phía sau. Hae Yang nhận ra cơ thể này được bọc trong chăn ấm áp hoàn toàn khác với những nạn nhân khác. Từ đó anh suy luận rằng trạng thái tâm lý của tên hung thủ đã bị thay đổi. Có thể nạn nhân này đã làm cảm xúc của hắn ta bị tác động mạnh. Cách đây một năm vào năm 2014 thì tên nhân viên cửa hàng tiện lợi đã đưa một cô gái vào tầm ngắm của hắn. Thế nên hắn đã bí mật theo dõi cô gái này suốt một khoảng thời gian dài. Sau đó khi đang bước đi trên đường thì cô gái làm rơi những quả quýt xuống đất. Nên cô liền cúi xuống để nhặt lên và còn nhẹ nhàng tặng cho tên hung thủ này một quả nữa. Hành động đó khiến hắn ta bị hốt hoảng rồi nhanh chân chạy về căn nhà mà hắn đã ở hàng chục năm qua. Hắn ta run rẩy và nhớ lại ngày xưa ở chính ngôi nhà này thì hắn đã không được mẹ mình đối xử một cách tử tế. Khi ấy thì hắn đã tìm được một chú chó để bầu bạn nhưng con chó này lại bị người mẹ của hắn để ý đến. Hôm đó khi chạy về nhà thì hắn nhìn thấy con chó của mình đã bị gói trong một túi bóng màu đen. Kể từ đó thì tâm lý của tên thủ phạm này cũng dần bị thay đổi và phải uống thuốc chữa trầm cảm cho đến tận bây giờ. Ngày hôm sau thì tên hung thủ nhìn thấy cô gái nạn nhân đi đến thì liền tránh mặt. Nhưng khi cô gái này vô tình bị té ngã xuống đất thì hắn lại giúp cô gái nhặt một quyển sổ lên khiến cô gái rất cảm kích. Buổi tối đến hắn ta quyết định đi dưới trời mưa để ra về thì lại được cô gái này che dù cho. Nhưng tên này vẫn hững hờ bước đi và được cô gái bám theo để che dù. Khi đã đến nhà của hắn ta thì cô gái xin phép được ra về. Đột nhiên thì hắn ta lại gọi cô Yoon Song Jeon ơi. Cô gái bây giờ cũng rất bất ngờ khi người này lại biết tên của mình. Sau đó chiếc dù của cô gái nạn nhân cũng đã rơi xuống một chiếc nắp cống. Quay về với thời hiện tại. Đội điều tra án treo bây giờ đến khu vực mà thanh tra Soo Hyun từng bị bắt cóc ngày xưa để tìm nơi mà cô gái nạn nhân cuối cùng từng sống. Cô ta khoảng 20 đến 30 tuổi, cao 1m62 và mất tích cách đây 1 năm. Có lẽ cô ta không có gia đình nên không ai báo mất tích cả. Chúng ta nên hỏi những văn phòng nhà đất ở đây xem có ai bị mất tích đột ngột hay không. Cô ta là đầu mối duy nhất giúp chúng ta có thể tóm được tên thủ phạm đấy. Lúc này ở năm 1997 thì anh thanh tra Jae-han cũng đến nhà để thăm cô cảnh sát Soo Hyun. Anh đề nghị Soo Hyun hãy sớm quay lại làm việc nhưng cô cảnh sát bảo có lẽ anh nói đúng. Suy cho cùng em không thích hợp để làm một cảnh sát. Em thật sự rất sợ mỗi khi nghe thấy tiếng túi ni lông sột soạt. Em sợ đi ra đường và sợ nhìn thấy cơ thể lạnh giá nữa. Em không thể làm một thanh tra nếu cứ sợ tội phạm như thế này được. Nghe vậy Jae-han liền đưa cho Soo Hyun hộp hồng khô mà một nạn nhân từng được cô nàng giúp đỡ đã gửi tặng. Sau đó anh thanh tra nhẹ nhàng bảo tôi cũng sợ tội phạm lắm chứ bộ. Tôi thậm chí còn phải hàn một miếng kim loại ở vai do bị tội phạm dùng rìu tấn công nữa đây này. Nhưng dù sao thì cũng cần phải có người bắt bọn chúng chứ. Nếu không muốn thì đừng làm nữa nhưng cứ suy nghĩ kỹ rồi hãy quyết định nhé. Biết đâu có một ngày cô trở thành tổ trưởng cũng không chừng. Soo Hyun mở hộp hồng khô ra thì thấy chỉ còn một quả duy nhất vì số còn lại đã bị đồng nghiệp nuốt chửng cả rồi. Nên cô cảnh sát trẻ cũng ăn trái hồng để anh thanh tra mình thích được vui lòng. Cô thanh tra của thời hiện tại lúc này đang đi đến một con hẻm mà trước đây mình từng đi qua trước khi bị tên hung thủ bắt giữ.
Su Hyun nhớ lại lời của anh thanh tra Jae-han rằng phải có người bắt bọn chúng chứ nên liền tiến về phía trước. Hae Yang đi vào một văn phòng bất động sản để điều tra thì thấy trên bản đồ dân cư có một khu vực để trống. Thấy anh thắc mắc như vậy, ông chủ văn phòng bảo khu đó toàn nhà máy thôi. Hae Yang nhớ lại lời cô bác sĩ pháp y từng nói rằng có một lượng lớn thủy ngân trong xương của cô gái nạn nhân chưa rõ danh tính. Thế nên Hae Yang liền đi đến tìm một nhà máy có liên quan đến thủy ngân và bước vào một nhà máy sản xuất bóng đèn điện. Nhưng ông quản lý bảo không biết có công nhân nào bị mất tích vào năm ngoái không vì số lượng công nhân bỏ việc quá nhiều. Một cô thư ký nghe nội dung cuộc trò chuyện thì liền bảo mùa đông năm ngoái có một công nhân đã bị mất tích. Từ khi đi làm cho tới khi mất tích cô ấy hầu như không chơi với ai cả. Cô ấy ở ký túc xá của công ty nhưng đã biến mất vào mùa đông năm ngoái nên tôi đã thu dọn đồ đạc giúp cho cô ấy. Nghe đến đây Hae Yang liền lấy ra một quyển sổ tay. Anh cảnh sát Han Ki cũng tìm kiếm thông tin của cô gái này. Cô ta tên là Yoon Song Jeon. Gia đình không còn ai nhưng còn một bà cô vẫn còn sống. Hae Yang yêu cầu hãy lấy ADN của bà cô đó để so sánh xem bộ xương có đúng là của cô Yoon Song Jeon hay không. Sau đó Hae Yang đọc quyển nhật ký thì biết được chuyện. Cô Yoon Song Jeon này đã cảm mến một người đàn ông nên thường xuyên đến chỗ làm việc để gặp được anh ta. Anh ấy cũng đã đi theo mình nên mình tự hỏi anh ấy có thích mình hay không. Hae Yang đọc trang sau thì thấy cô gái này có ghi ra chi tiết của từng món hàng nên liền suy luận ra đó là cửa hàng tiện lợi. Vì thanh tra Jae-han đã từng bảo tất cả nạn nhân đều không thích ra cửa hàng tạp hóa. Hae Yang điện thoại thông báo với thanh tra Su Hyun rằng hung thủ làm việc ở cửa hàng tiện lợi. Vì các nạn nhân đều rụt rè nên không đến cửa hàng tạp hóa để mua đồ. Nhưng nếu ra cửa hàng tiện lợi thì họ sẽ không bị ai để ý và được tự do lựa chọn đồ. Trước mắt tôi sẽ đến những cửa hàng tiện lợi quanh nhà máy của cô Yoon Song Jeon đã từng làm để kiểm tra. Nghe đến đây Su Hyun cũng vội vã chạy đến gặp Hae Yang. Đột nhiên cô thanh tra nhìn vào những chiếc đèn đường và nhớ ra hướng mà mình đã bỏ chạy thoát thân ngày xưa. Su Hyun lần mò đi đến được nơi mà thanh tra Jae-han đã tìm thấy mình ngày xưa nên cô thanh tra liền đi theo hướng ngược lại. Khi chạm tay vào một cây cột điện thì Su Hyun nhận ra ngày xưa thì mình đã tông mạnh vào cây cột này. Khi đó mình bị mất phương hướng nên đã chạy ngược về ngôi nhà đã trốn thoát được và lại va chạm với tên hung thủ. Khi đó thì hắn đã ra tay và khống chế hơi thở mình nhưng anh thanh tra Jae-han đã đến kịp thời. Nếu như vậy căn nhà của hắn chỉ ở xung quanh đây mà thôi. Vậy là ngày xưa đội của mình đã suy đoán nhầm một vị trí khác. Sau đó thì Su Hyun đi đến một chiếc nắp cống mà mình từng ngã xuống khi xông ra khỏi nhà tên thủ phạm. Hae Yang lần lượt đi vào những cửa hàng tiện lợi để kiểm tra nhưng không tìm thấy nhân viên nam nào tầm 30 tuổi cả. Sau đó anh chàng bước vào một cửa hàng tiện lợi thì thấy nơi này ngăn nắp một cách đáng kinh ngạc. Hơn nữa tên hung thủ cũng là một người có thói quen vô cùng ngăn nắp. Lúc này thì Han Ki điện thoại báo tin kết quả ADN cho thấy Yoon Song Jeon chính là nạn nhân cuối cùng. Hae Yang liền khống chế anh nhân viên cửa hàng và hỏi ai đã xếp đồ chỗ này. Anh nhân viên này bảo là người làm ca trước chứ không phải tôi. Sau đó thì Hae Yang cũng biết người làm ca trước tên là Kim Jin U và đã có địa chỉ của hắn ta. Anh nhân viên cũng kể lúc nãy cậu ta mới mua thùng cát tông và dây cước. Lúc này thì cô thanh tra cũng đang mở cửa căn nhà gần chiếc nắp cống để đi vào bên trong. Vừa bước đi Su Hyun vừa run rẩy móc súng ra để tự vệ. Ký ức ngày xưa lại một lần nữa hiện về khiến Su Hyun bị mất bình tĩnh. Lúc này thì có một người tiến vào từ phía sau và người đó lại là anh trung úy Hae Yang. Sau đó thì anh chàng phải dùng một tí sức mạnh thì mới giúp cô thanh tra có thể lấy lại được bình tĩnh. Hae Yang cũng thông báo tên hung thủ đã mua thùng cát tông và dây cước. Su Hyun nhận ra hắn chuẩn bị hóa vàng người khác nữa nên liền chạy đi. Nhưng Hae Yang ngăn lại và yêu cầu cô thanh tra hãy nghỉ ngơi đi. Su Hyun bảo phải bắt được hắn thì cơn ác mộng của tôi mới chấm dứt được. Sau đó thì rất nhiều cảnh sát đồng nghiệp cũng đi đến để khám nghiệm căn nhà này. Su Hyun báo cáo với ông đội trưởng rằng thủ phạm tên là Kim Jin U 37 tuổi. Hắn cũng giữ lại toàn bộ đồ đạc của các nạn nhân và có dán tên rõ ràng của họ lên đồ đạc. Cảnh sát cũng kéo đến cửa hàng tiện lợi để kiểm tra thì chỉ tìm được một hộp thuốc trầm cảm của hắn ta. Hae Yang kiểm tra đồ đạc của tất cả 10 nạn nhân thì phát hiện đồ của cô gái cuối cùng là Yoon Song Jeon lại không có. Anh cảnh sát Gu Chon kiểm tra thông tin gia đình thì biết bố mẹ của tên Kim Jin U ly dị khi hắn còn rất nhỏ. Thế nên hắn sống với mẹ trong căn nhà mà mẹ hắn đã đứng tên. Anh cảnh sát Han Ki cũng tìm thấy một khúc xương trong chiếc tủ. Su Hyun kiểm tra camera hành trình những chiếc xe đỗ gần đó. Nhờ vậy mà anh thấy tối qua tên Kim Jin U đã đi về hướng núi Jongwon nơi hắn đã chôn những cơ thể lạnh giá. Lúc này thì Hae Yang gọi điện và hỏi ngày xưa cô nói là chạm phải một cánh tay trong tủ phải không? Chúng tôi mới vừa tìm thấy một mẩu xương trong tủ quần áo của hắn. Người này hẳn là phải có kết nối chặt chẽ lắm nên hắn mới giữ cơ thể này trong nhà. Rất có thể là mẹ của hắn ta và có lẽ bây giờ hắn đang chôn cơ thể lạnh giá của mẹ mình. Tôi chắc rằng có sự thay đổi trong cảm xúc nên hắn mới làm chuyện đó. Cô thanh tra Su Hyun cùng đồng đội liền ập lên núi Jongwon để tìm kiếm. Ở nhà tên thủ phạm thì cảnh sát khám nghiệm vô tình bật lên một bản nhạc buồn trên chiếc máy cassette. Hae Yang nhớ đến quyển nhật ký và nhận ra đây là bài hát mà cô Yoon Song Jeon rất thích. Cùng lúc này thì tên Kim Jin U cũng trùm túi ni lông đen vào mặt và định kết thúc cuộc đời. Nhưng một tiếng súng đã vang lên và người đã ngăn cản hành động này là cô thanh tra Su Hyun.
Cô thanh tra dí súng vào người tên hung thủ rồi bảo cậu đừng hòng ra đi thanh thản được như thế. Ông đội trưởng Chi Su báo cáo với tên cục trưởng rằng cơ thể mà hắn cất giấu bấy lâu nay chính là mẹ của hắn. Có vẻ như bà ấy đi bán muối vào năm 1997 khi xuất hiện vụ án mạng đầu tiên. Thế nhưng không có dấu hiệu cho thấy bà ấy bị hóa vàng. Su Hyun bảo hắn ta phải sống với người mẹ trầm cảm suốt thời gian còn bé. Thế nên mới biến hắn trở thành một kẻ hóa vàng người khác như vậy. Ông cục trưởng liền ra lệnh hãy mở một cuộc họp báo ngay. Còn Hae Yang thì tiến hành thẩm vấn tên Kim Jin U và bật lên bản nhạc đã được tìm thấy tại nhà hắn. Hae Yang liền hỏi cậu đã nghe bản nhạc này suốt cả năm qua phải không? Cô Yoon Song Jeon là người rất đặc biệt đối với cậu phải không? Cách đây 1 năm thì tên này đã không nỡ ra tay với cô gái Yoon Song Jeon. Thế nên hắn đã chọn cách tấn công từ phía sau để không phải đối mặt với cô gái này. Lúc này khi tên tội phạm đã bị áp tải đi thì Hae Yang nói với cô thanh tra. Kim Jin U không hề biết là hắn đã thích cô gái đó vì không ai dạy cho hắn biết cảm xúc đó. Hắn không thể hóa vàng thêm ai kể từ sau khi ra tay với Yoon Song Jeon nên hắn mới chọn cách làm chuyện dại dột. Lúc này Hae Yang nhớ về người anh Sun U của mình nên liền bảo. Nếu được nuôi dạy tốt và có người giúp đỡ cậu ta thì có lẽ 11 nạn nhân kia có thể vẫn còn sống. Sau đó thì Hae Yang lại kết nối bộ đàm với anh thanh tra Jehan và thông báo bọn tôi bắt được tên thủ phạm rồi. Nghe đến đây thanh tra Jehan liền hỏi hắn là ai. Hae Yang liền nhớ về những người đã bị ngã xuống khi mình tiết lộ chuyện tương lai cho thanh tra Jehan biết. Thế nên anh chàng quyết định không tiết lộ danh tính của tên hung thủ. Anh cũng đề nghị thanh tra Jehan đừng bỏ cuộc, đừng bỏ dở vụ án như những người cảnh sát khác. Sau đó thì chiếc bộ đàm cũng mất tín hiệu như bao lần khác. Anh thanh tra Jehan về đồn thì được anh bạn đồng nghiệp thông báo đội trưởng đề nghị chúng ta hãy đóng vụ án Hongwon lại. Thế nhưng anh thanh tra Jehan vẫn muốn điều tra đến cùng. Sau đó thì Su Hyun cũng quay lại để tiếp tục công việc của một cảnh sát điều tra tội phạm. Cùng lúc này ở thời điểm hiện tại Hae Yang nhìn vào tờ giấy ghi chép của thanh tra Jehan thì vô tình nhìn thấy vụ án Hongwon năm 1997 đang mờ dần đi. Vì ở thời điểm của anh thanh tra lúc này thì Jehan đang yêu cầu Su Hyun hãy kiểm tra xem thứ mà cô cảnh sát chạm vào ở nhà tên hung thủ là một cơ thể lạnh giá hay là ma nơ canh. Su Hyun chạm vào bàn tay của một cơ thể và xác nhận tôi đã có cảm giác này tại nhà tên thủ phạm. Anh thanh tra rất thắc mắc tại sao tên hung thủ lại để cơ thể lạnh giá trong tủ. Vậy ngôi nhà mà hắn ở có 2 nhân khẩu sinh sống hay sao? Jehan liền liệt kê những gia đình từng có 2 người sinh sống quanh khu vực đó, rồi tiến hành đi gõ cửa từng nhà để tìm xem có thanh niên nào tầm 20 mấy tuổi sinh sống không. Sau đó Jehan đi đến một căn nhà vô cùng đặc biệt. Anh thanh tra nhận ra đây là nơi đã tìm thấy cô cảnh sát Su Hyun hôm trước. Lúc này thì tên Kim Jin U cũng bước ra từ căn nhà mà anh thanh tra đang muốn điều tra. Ở bên phía của Hae Yang bây giờ thì vụ án Hongwon năm 1997 trong tờ giấy đã hoàn toàn biến mất. Anh trung úy chạy vào phòng hỏi cung thì không thấy tên Kim Jin U đâu nữa. Hae Yang xem lại báo cáo vụ án Hongwon năm 1997 thì nhận ra tên hung thủ đã bị bắt tại nhà vào đầu năm 1998 rồi. Hae Yang đến tìm một nạn nhân đã từng bị tên Kim Jin U ra tay vào năm 2000. Tại đây anh phát hiện cô ta vẫn sống khỏe mạnh cùng con gái của mình. Sau đó anh trung úy đến trại giam để tìm tên Kim Jin U đã bị kết án tù chung thân vào năm 1998. Tại đây anh nhìn thấy hắn ta ngồi thẫn thờ trong nhà tù và không hề muốn giao tiếp với ai. Sau đó thì cô gái Yoon Song Jeon đi đến nơi này để làm một tình nguyện viên. Cô cũng đi lướt qua buồng giam của tên tù nhân xa lạ Kim Jin U. Còn Hae Yang nhận ra lần này thì thanh tra Jehan đã giúp 9 người được cứu sống. Lúc này thì cô thanh tra Su Hyun nghe lời mẹ mình và chuẩn bị đi xem mắt với một người đàn ông. Sau đó thì bị bà mẹ bắt phải mặc váy và trang điểm cho ra dáng con gái. Đúng lúc này thì Su Hyun nhận được điện thoại từ cô bác sĩ ở viện pháp y. Hae Yang bây giờ đang cắm rễ ở văn phòng mặc dù đang là cuối tuần. Anh chàng đọc báo cáo hàng ngày thì nhận ra có một bộ xương đã được tìm thấy, nên liền chạy đến viện pháp y và gặp cô thanh tra Su Hyun trong bộ váy thướt tha. Cô bác sĩ pháp y xác nhận đây là bộ xương của đàn ông và có một mảnh kim loại găm vào vai phải. Nhưng cần phải xét nghiệm ADN thì mới biết được danh tính của người đó. Sau đó thì Su Hyun và Hae Yang hồi hộp chờ đợi kết quả giám định ADN ở bên ngoài. Cô bác sĩ pháp y thông báo nó không khớp với người mà thanh tra Su Hyun đang tìm kiếm. Su Hyun đi ra về và tiếp tục hỏi cậu trung úy tại sao cậu cứ thích quan tâm đến thanh tra Lee Jae-han thế. Cậu hãy nói cho tôi nghe sự thật ngay lập tức đi. Hae Yang liền bảo nếu nói thì chị cũng không tin tôi đâu. Chị thay đổi thái độ một tí đi rồi đi gặp người mà chị sắp hẹn hò ấy. Nếu không thì người ta lại chạy mất dép bây giờ. Buổi tối đến thì Hae Yang lại kết nối bộ đàm với thanh tra Jae-han và thông báo. Nhờ anh bắt được tên Kim Jin U mà tất cả nạn nhân còn lại đều được an toàn. Anh đang ở năm 1999 phải không? Vụ nữ sinh ở Inju sẽ xảy ra ở năm 1999. Nó là vụ cuối cùng trong tờ giấy mà anh đã ghi. Hơn nữa tôi muốn nhờ anh một việc. Mong anh sẽ kể cho tôi nghe những chuyện đã xảy ra khi anh điều tra vụ án đó vì tôi cần phải biết được sự thật. Thanh tra Jae-han liền bảo vụ đó không thuộc khu vực làm việc của tôi nhưng chiếc bộ đàm đã không còn tín hiệu. Cùng thời điểm của thanh tra Jae-han đang sinh sống. Lúc này tại thành phố Incheon có một học sinh đang đăng tin lên trang chủ của trường trung học Inju.
Người đó nói về một chuyện động trời xảy ra tại ngôi nhà cây liễu. Ban đầu chỉ có một rồi có thêm 7 người rồi có thêm 10 con quỷ. Bọn chúng đồng loạt chà đạp lên một bạn nữ sinh tội nghiệp. Những cô cậu học sinh của trường học đọc được bài đăng này thì nháo nhào cả lên. Bây giờ thì cậu bé Park Hae-young cũng được người anh Park Sun-woo của mình dạy học toán ở nhà. Sau đó thì người anh Sun-woo cũng nhận được tin tức chấn động này từ bạn bè. Thế nên Sun-woo liền vội vã ra khỏi nhà để đi đâu đó. Quay về với thời điểm hiện tại, tên cục trưởng Kim Bum-ju bây giờ đi đến một nhà hàng sang trọng. Sau đó thì hắn cúi gập người xuống để diễn kiến ông nghị sĩ Giang. Ông nghị sĩ yêu cầu Kim Bum-ju hãy dẹp loạn những thành phần chống đối ở sở cảnh sát. Sau đó hãy thêm người theo phe của chúng ta thay thế vào đó. Nghe đến đây tên cục trưởng cũng gật đầu xuống để hứa hẹn. Còn ở năm 1999 bây giờ mọi chuyện cũng không được êm ấm. Anh thanh tra Jae-han đi vào nơi làm việc thì thấy đồng nghiệp đang tụ tập và bàn luận rôm rả. Soo Hyun bảo có một vụ hãm hại tập thể ở Inju, nạn nhân là một nữ sinh và có hơn 10 nghi phạm. Thanh tra Jae-han liền nhớ đến lời kể mà Hae-young đã nói qua bộ đàm tối qua. Sau đó ông đội trưởng Kim Bum-ju thông báo sẽ lập một đội đặc biệt để hỗ trợ điều tra vụ án ở Inju. Đương nhiên thanh tra Jae-han không được gọi tên trong danh sách đội đặc biệt này. Thế nên Jae-han liền rủ một anh đồng nghiệp ra ngoài để nói chuyện riêng. Ngay sau đó thì Jae-han có mặt trong chiếc xe đi đến Inju và nói với tay đội trưởng rằng thanh tra Choi không khỏe nên tôi đi thay. Chuyện đó khiến Kim Bum-ju rất bực bội, nhưng rồi chiếc xe cũng khởi hành đến sở cảnh sát Inju. Khi đến nơi thì rất nhiều phóng viên vây quanh và hỏi về tin đồn có quan chức cấp cao đang muốn bao che vụ án này phải không. Anh thanh tra Chi-su đi ra và đón rước đội điều tra đặc biệt này. Jae-han đi vào đồn cảnh sát Inju thì thấy phụ huynh của các tên nghi phạm đang cự cãi với cảnh sát. Họ cũng khẳng định con bé nữ sinh kia đã quyến rũ con trai của họ trước. Thanh tra Chi-su bảo rằng đây là những tên nghi phạm theo lời khai ban đầu của con bé nạn nhân. Bọn chúng là những thằng danh con hay đi quậy phá khắp nơi ở thành phố này. Tên đội trưởng Kim Bum-ju nói với ông tổ trưởng cảnh sát ở đây. Bài đăng tố cáo đã ghi rằng ban đầu chỉ có một rồi có thêm 7 người rồi có thêm 10 con quỷ. Từ đó có thể thấy tổng cộng có 18 đứa đã tham gia vụ việc này. Nhân dịp này anh cứ dẹp trừ 18 kẻ ất ơ đang làm xấu hình ảnh của thành phố này là được, và như vậy thì sẽ xong chuyện. Nhưng anh nhớ tìm xem đứa nào đã đăng bài tố cáo này cho tôi nhé. Sau đó tên Kim Bum-ju cho toàn bộ thanh tra xem nội dung của bài đăng tố cáo mà một học sinh chưa xác định danh tính đang học trường trung học Inju đã đăng. Sau đó ông ta phân công nhiệm vụ cho mọi người hãy truy tìm toàn bộ 18 tên nghi phạm mà bài đăng này đã kể ra. Lúc này thì ông thanh tra An Chi-su cũng bắt đầu làm quen với thanh tra Lee Jae-han để cùng nhau phối hợp làm việc. Cùng lúc này thì ông đội trưởng Chi-su của năm 2015 đang ở trong bệnh viện và ngắm nhìn đứa con gái đang nguy kịch trên giường bệnh. Bác sĩ thông báo em ấy sẽ không trụ lâu được nữa đâu nên anh hãy chuẩn bị tinh thần đi. Sau đó thì ông đội trưởng nhận được điện thoại của ông cục trưởng Kim Bum-ju. Ông đội trưởng đến gặp thì tên cục trưởng bảo vì con gái anh không sống được bao lâu nữa nên anh không cần tiền nữa phải không? Tại sao anh không nói cho tôi biết là Park Sun-woo là anh trai của tên Park Hae-young chứ? Tôi giúp anh để rồi anh phản bội tôi phải không? Tôi có thể sa thải anh bất cứ lúc nào đấy. Nhưng ông đội trưởng liền đưa ra lá đơn xin thôi việc rồi bảo tôi đã chịu đựng đủ rồi. Sau đó thì ông đội trưởng quyết định lái xe đến thành phố Inju rồi gọi điện cho Hae-young và nói rằng tôi cảm thông cho sự ra đi mãi mãi của người anh Sun-woo của cậu. Thế nhưng cậu sẽ gặp nguy hiểm như anh trai cậu nếu muốn tìm ra sự thật. Nếu cậu dám nghe sự thật thì hãy đến Inju gặp tôi vì tôi là người đã bày ra vụ đó. Tuy nhiên 2 tiếng nữa hãy đến gặp tôi tại cổng bệnh viện Inju. Bây giờ tại năm 1999 thì hai anh thanh tra cũng đang đến bệnh viện để gặp cô bé nạn nhân Kang Ha Song học lớp 11. Thanh tra Chi-su bảo sau vụ việc đó thì cô bé đã cố làm chuyện dại dột nên mới phải nhập viện. Jae-han hỏi ông bố của cô nữ sinh nạn nhân rằng tại sao em ấy lại nói dối chỉ có 10 kẻ tấn công. Ông bố liền bảo con gái tôi cảm thấy xấu hổ nên mới không nói ra sự thật thôi. Sau đó ông ta đưa danh sách liệt kê toàn bộ 18 tên nghi phạm và có chữ ký của con gái mình ở bên dưới. Mặc dù Jae-han vẫn muốn đích thân gặp cô nữ sinh Kang Ha Song để xác minh nhưng ông bố kiên quyết không cho. Jae-han cảm nhận được ông lão này là một người thích rượu nên cảm thấy không tin tưởng ông ta. Sau đó anh thanh tra xông vào phòng bệnh và để lại tấm danh thiếp cho cô gái nạn nhân rồi bị lôi cổ ra bên ngoài. Anh thanh tra Chi-su liền kéo Jae-han đi điều tra những nam sinh có trong danh sách. Lúc này thì cậu nam sinh Sun-woo cũng có mặt ở đây và nhìn thấy ông bố đang ném tờ danh thiếp ra bên ngoài. Sau đó thì Sun-woo cũng bị ông bố này lạnh lùng đuổi về. Thanh tra Jae-han bước ra về thì nhận được điện thoại của đồng nghiệp thông báo đã tìm được hiện trường gây án. Jae-han đi đến một căn nhà bỏ hoang thì được anh đồng nghiệp Jung Jae thông báo. Trước đây căn nhà này từng là một nhà hàng tên là ngôi nhà cây liễu nhưng giờ thì là địa điểm cho băng nhóm tụ tập. Hiện có 2 người hàng xóm hay nhìn thấy bọn chúng có mặt ở đây. Sau đó thì 2 ông bà lão này được mời về đồn để nhận diện đám nam sinh hay tụ tập ở ngôi nhà cây liễu đó. Hôm đó tôi thấy bọn chúng dẫn theo một cô gái học sinh vào chỗ đó. Chính là cô gái này vì tôi cũng đã nhìn thấy cô ta vài lần rồi. 2 anh thanh tra bắt đầu lấy lời khai của những nữ sinh học chung với cô gái nạn nhân Kang Ha Song. Nhóm nữ sinh này nói dạo gần đây Kang Ha Song hay đi chung với một băng đảng. Sau đó thì tất cả tiến hành nhận diện khuôn mặt của những thành viên băng đảng đó.
Sau khi tổng hợp lại thì hai anh thanh tra liệt kê được đúng 18 tên nghi phạm hoàn toàn trùng khớp với danh sách mà nạn nhân đã liệt kê. Nên anh bạn đồng nghiệp Dung Jae yêu cầu Jaehan hãy nghỉ ngơi đi, đừng cố sức nữa. Sau đó Jaehan quay về nhà nghỉ thì cô chủ thông báo rằng có một cậu mặc đồ học sinh gửi cho anh một tập hồ sơ đấy. Jaehan mở phong bì ra thì thấy một bức hình chụp chung của 7 nam sinh trong hội học sinh của trường Injun. Lúc này Jaehan liền nhớ lại nội dung của bài đăng tố cáo nói rằng có thêm 7 người rồi có thêm 10 con quỷ nữa. Hae Young lái xe đến bệnh viện Inju và điện thoại cho đội trưởng Chi Su nhưng không liên lạc được. Anh chàng lần theo tiếng chuông điện thoại để tìm kiếm thì thấy đội trưởng Chi Su đã bị một ai đó đâm trọng thương. Lúc này thì ông đội trưởng cũng kể tôi đã nghe giọng nói của Jaehan phát ra từ chiếc bộ đàm. Jaehan không thể còn sống được nên tôi đã kiểm tra thì thấy nó vẫn còn ở dưới cầu thang đá. Năm xưa chính tay của tôi đã hóa vàng Jaehan nên tôi hối hận lắm. Nếu Jaehan vẫn còn sống thì xin hãy nói với cậu ấy rằng tôi không có lựa chọn nào khác cả và mọi thứ đều bắt đầu ở Inju. Sau đó thì ông đội trưởng Chi Su cũng nhắm mắt xuôi tay. Tất cả cấp dưới của ông đội trưởng bắt đầu nghi ngờ Hae Young. Vì lúc đội trưởng Chi Su tắt thở thì chỉ có một mình Hae Young ở đó mà thôi. Sau đó thì Hae Young phải đứng trước sự chất vấn của ông cục trưởng Kim Bum Ju và toàn bộ những thành viên khác trong đội điều tra. Hae Young kể rằng đội trưởng Chi Su muốn hẹn gặp tôi để kể cho tôi nghe về vụ nữ sinh ở Inju năm 1999. Anh ấy nói vụ đó đã bị làm giả nhưng khi tôi đến thì anh ấy đã bị một ai đó tấn công rồi. Tuy nhiên tôi không thấy ai khả nghi hay hung khí gì ở đó cả. Tên cục trưởng tỏ ra rất tức giận và ra lệnh cho toàn bộ hãy truy tìm kẻ nào đã ra tay với đội trưởng Chi Su. Ông ta còn không cho phép tổ chuyên án treo tham gia vào nhiệm vụ này vì đồng đội của các người bây giờ là một nghi phạm. Ngay sau đó thì Hae Young bị yêu cầu vào phòng hỏi cung với tư cách là một nghi phạm có thể đã ra tay với đội trưởng Chi Su. Nhưng Hae Young không hề tiết lộ về những gì mà đội trưởng Chi Su đã nói với mình trước khi đi bán muối. Cảnh sát kiểm tra những đồ vật trên bàn làm việc của ông đội trưởng quá cố thì phát hiện con gái ông ta đang phải nằm bệnh viện. Nên hắn liền đến bệnh viện để điều tra và báo cáo lại cho ông cục trưởng. Con gái của đội trưởng Chi Su đã mất được 3 ngày do ung thư tủy xương rồi nhưng trong đội không ai biết việc này cả. Tên đầu gấu chủ hộp đêm Kim Sung Bum cũng bị triệu hồi đến đồn để lấy lời khai. Vì 3 giờ chiều trước khi qua đời thì tên này và đội trưởng Chi Su có trò chuyện qua điện thoại. Thế nhưng hắn ta bảo chúng tôi chỉ tâm sự về cuộc sống thôi. Vài hôm trước có một tên cảnh sát tên là Park Hae Young đến gặp tôi. Hắn liên tục hỏi rằng đội trưởng An Chi Su có ăn hối lộ không hay ông ấy có làm giả vụ án không. Tôi thấy rất khó chịu nên mới gọi cho đội trưởng của các anh để kêu anh ấy cẩn thận mà thôi. Một anh thanh tra liền hỏi lý do tại sao Park Hae Young lại muốn điều tra lý lịch của đội trưởng Chi Su. Nhưng Hae Young lại không tiết lộ nửa lời vì muốn giữ bí mật chuyện này. Sau đó thì Hae Young cũng được cho ra về nhưng không được đi đâu xa và tạm thời bị đình chỉ công tác. Sau đó thì anh chàng nói chuyện riêng với cô thanh tra. Su Hyun bảo tôi tin anh không có hóa vàng đội trưởng Chi Su nhưng tại sao anh lại điều tra lý lịch của anh ấy. Hae Young cũng kể cho cô thanh tra nghe vụ thanh tra Jaehan nhận hối lộ ngày xưa đều là giả. An Chi Su và tên đầu gấu Kim Sung Bum đã cấu kết để gán tội cho thanh tra Jaehan. Hơn nữa còn có một lượng cảnh sát lớn đứng sau vụ này. Bây giờ tôi chỉ tin một mình cô tại tổ chức cảnh sát này. Trước khi đi bán muối thì đội trưởng đã nói với tôi rằng anh ấy không còn lựa chọn nào khác và đã hóa vàng thanh tra Jaehan. Hơn nữa tất cả đều do vụ án ở Inju mà ra. Cả thanh tra Jaehan và đội trưởng đều bị ra tay chỉ vì vụ án đó. Su Hyun nghe được chuyện này thì vô cùng hoảng hốt và kinh ngạc. Cùng lúc này ở năm 1999 thì thanh tra Jaehan đến gặp ban giám hiệu nhà trường để điều tra mối quan hệ giữa cô nữ sinh nạn nhân Kang Ha Song và 7 nam sinh trong hội học sinh của nhà trường. Anh thanh tra cũng xin phép ông hiệu trưởng được xem hồ sơ của 7 cậu học sinh này. Ngay lập tức thì việc này được báo cáo lại cho Kim Bum Ju biết. Lo sợ Jaehan sẽ sớm phát hiện bí mật mà mình đang muốn giấu kín, nên tên đội trưởng Kim Bum Ju liền ra lệnh cho tên tổ trưởng hãy đưa toàn bộ 7 đứa đó ra khỏi Inju ngay. Sắp nghỉ hè rồi nên đưa bọn nó sang nhà họ hàng hay đi du lịch gì cũng được. Nếu Jaehan mà tìm được hung thủ thì chúng ta ngỏm củ tỏi hết đấy. Tên tổ trưởng liền điện thoại cho gia đình những tên này nói hãy tạm thời di tản bọn chúng ra khỏi Inju một thời gian. Sau đó thì ra lệnh cho anh thanh tra Chi Su hãy đến nhà của tên nam sinh Lee Jong Jin ngay vì gia đình của nó không có nghe điện thoại. Jaehan nghiên cứu hồ sơ của 7 tên trong hội học sinh của nhà trường thì phát hiện một điểm trùng hợp. 7 tên này đều có bố nắm giữ những vị trí quan trọng trong công ty xi măng Inju. Bọn chúng đã làm điều không nên làm với một bạn nữ nên chắc hẳn đã có đứa thấy cắn rứt lương tâm. Thế nên người đó mới đăng bài viết tố cáo chúng lên trang của trường. Cậu nhóc Jong Jin có thể là người đã đăng bài đó vì cậu ta là một người hướng nội và nhạy cảm. Sau đó Jaehan đến bệnh viện để hỏi y tá về 7 tên học sinh này. Anh thanh tra Chi Su đến nhà của tên nam sinh Jong Jin và giúp hắn thu dọn đồ đạc để chuẩn bị trốn khỏi Inju một thời gian. Bất ngờ thanh tra Jaehan lại chặn đầu chiếc xe này lại. Jaehan bước vào xe và giả vờ khen ngợi anh đồng nghiệp Chi Su. Anh giỏi thật, anh cũng phát hiện đây chính là cậu bé đăng bài có liên quan đến ngôi nhà cây liễu phải không? Sau đó thì Jaehan dẫn cậu nam sinh Jong Jin này vào phòng hỏi cung trong sự tức giận của tên đội trưởng Kim Bum Ju. Thế nên ông ta liền ra lệnh gọi cho bố mẹ thằng nhóc đó ngay.
Jehan đưa cho cậu nam sinh xem bài tố cáo mà chàng trai này đã đăng lên trang chủ của nhà trường. Có phải kẻ cầm đầu đã yêu cầu 7 đứa đến rồi thêm 10 tên nữa đến sau đó phải không? Thật ra chú đã xem hồ sơ học sinh của cả 7 đứa rồi. Trong khi 6 đứa còn lại vẫn sinh hoạt bình thường như không có gì xảy ra, còn cháu thì thường xuyên báo ốm để được nghỉ học. Chú đã đến bệnh viện kiểm tra nhưng cháu không phải là bệnh nhân của bất kỳ bệnh viện nào cả. Nhưng cháu đã đến bệnh viện để gặp cô gái nạn nhân Kang Ha Song nên y tá đã nhận ra được bức hình của cháu. Chú biết là cháu đã bị bạn bè rủ rê nên mới làm vậy với Kang Ha Song. Thế nhưng hãy nói cho chú biết người đầu tiên đã khởi xướng việc này là ai. Cậu nam sinh Jong Jin này cũng kể rằng trước đây cháu chưa từng nói chuyện với bạn Kang Ha Song. Nhưng hôm đó Sun U dẫn con bé đó đến nhà cháu chơi. Sun U muốn mượn nhà cháu vào ban ngày để dạy Kang Ha Song học vì nhà của cậu ấy ở rất xa. Khi cháu nghi ngờ Sun U đang thích Ha Song thì cậu ấy bảo chỉ muốn kèm con bé đó học mà thôi. Sau đó thì cả hai bọn nó cũng thường xuyên học ở nhà cháu. Lúc này thì ông bố của Lee Jong Jin xuất hiện và kéo con trai mình ra về. Vì nó vẫn là trẻ vị thành niên nên cảnh sát không có quyền ép cung nó. Tên đội trưởng Kim Bum Ju cũng yêu cầu Jehan hãy để hai người họ ra về vì chúng ta không có quyền triệu tập cậu nhóc đó. Sau đó thì hắn nói với tên tổ trưởng rằng chúng ta cần một đứa để thí mạng. Đó phải là một đứa không có tiền và cũng không có quan hệ. Lúc nãy tên nhóc Jong Jin đã kể cho chúng ta nghe một người hoàn hảo để làm vật thế thân đấy. Ở thời điểm hiện tại thì He Yang mời cô thanh tra đến nhà mình. Anh chàng trung úy đưa cho Su Hyun xem một tập hồ sơ liên quan đến vụ hãm hại tập thể năm 1999 mà mình đã thu thập bao nhiêu năm qua và kể cho cô thanh tra nghe. Ngày xưa hai anh em chúng tôi rất thân thiết. Anh Sun U luôn dạy tôi học bài lúc rảnh vì anh ấy rất thích làm một thầy giáo. Nhưng hôm đó cảnh sát ập đến nhà và dẫn anh Sun U của tôi đi. Khi đó anh ấy vẫn mỉm cười và hứa sẽ quay về với tôi nhưng tôi chờ mãi mà chẳng thấy anh ấy quay về. Tôi đến đồn cảnh sát để tìm anh Sun U thì bị họ đuổi về. Sau đó thì bố tôi cảm thấy rất xấu hổ vì tội danh mà anh Sun U đã phải gánh. Nên bố đã dắt tôi bỏ đi rồi chuyển đến Seoul để sống và bố mẹ tôi cũng ly dị kể từ đó. Một thời gian sau khi biết anh Sun U đã được thả ra khỏi trại giam, nên tôi đến nhà tìm anh Sun U thì thấy anh ấy đã nằm im bất động ở trong nhà. Nhiều năm sau khi đang học cấp 3 và làm thêm ở cửa hàng tiện lợi, thì một người bạn từng học ở Inju nhận ra tôi và kể cho tôi nghe rằng ngày xưa có một tên đầu gấu học chung trường đã đứng ra làm nhân chứng. Hắn nói đã nhìn thấy anh Sun U dẫn cô nữ sinh Ha Song lên xe buýt để đi đâu đó. Tôi lập tức đến tìm tên đầu gấu đã đứng ra làm chứng và thấy hắn có một vết sẹo ở tay. Tôi khẳng định rằng hắn đã nói dối để đổ tội cho anh trai tôi. Vì vào cái ngày đó khi xưa thì tôi đã nhìn thấy hắn trấn lột người khác trong một con hẻm gần trường học. Thế nên không thể nào hắn nhìn thấy anh tôi dẫn cô gái kia lên xe buýt được. Nhưng tên này bảo chính cảnh sát đã bảo hắn phải nói dối như thế đấy. Tôi đã theo hắn đến tiệm pizza để hỏi xem ai đã sai hắn khai báo như thế. Lúc đó tôi đã đánh nhau với toàn bộ bọn chúng một trận. Khi đã bị ngã gục thì tôi vẫn quyết bám theo để hỏi tên đầu gấu rằng người nào đã làm vậy với anh Sun U của tôi. Nhưng tên này cũng nói ra lý do anh tôi bị cho làm vật thế mạng là vì anh mày không có tiền, không có quyền và không có mối quan hệ nên mày cứ im mồm mà sống đi. Nên chắc chắn anh trai tôi không phải là thủ phạm trong vụ án đó. Su Hyun cũng kể ngày xưa thì Kim Bum Ju đã dẫn một đội đặc biệt đến Inju phối hợp điều tra vụ án đó. Trong đội điều tra có cả thanh tra Lee Jae-han và rất nhiều thanh tra khác. Nghe xong He Yang liền yêu cầu được đến gặp những người thanh tra đó. Thế nhưng Su Hyun đề nghị He Yang hãy ngoan ngoãn ở nhà. Vì cậu bây giờ là nghi phạm đã ra tay với đội trưởng Chi Su nên đừng làm điều gì đáng ngờ cả. Cùng lúc này thì thanh tra Jae-han cũng đang thẩm vấn những tên nam sinh trong hội học sinh. Tên nào cũng khẳng định chính Park Sun U là người đã khởi xướng và bắt ép bọn cháu phải làm theo. Tất cả những lời khai hoàn toàn trùng khớp như thể tất cả đã thảo luận với nhau từ trước vậy. Sau đó thì cậu nam sinh Park Sun U bị áp giải đến đồn cảnh sát. Cậu nhóc đã nhìn chú thanh tra Jae-han với ánh mắt van xin sự cầu cứu. Sau đó trong khi tiến hành hỏi cung thì thanh tra Jae-han đã nói rằng tất cả 7 thành viên trong hội học sinh đều khẳng định cháu là thủ phạm chính đã giở trò với Kang Ha Song. Sau khi nghe xong Sun U liền run rẩy bảo không phải cháu đâu ạ. Rồi đưa tấm danh thiếp đã nhặt được ở bệnh viện cho thanh tra Jae-han xem và bảo cháu nghĩ chú sẽ tìm ra được sự thật nên mới gửi tấm hình của 7 người họ đến nhà nghỉ cho chú. Nếu cháu là thủ phạm đã khởi xướng tất cả thì tại sao cháu lại đưa cho chú bức ảnh đó chứ? Cháu không hề biết ai là người đầu tiên giở trò nhưng tất cả bọn họ đều đã nói dối. Thanh tra Jae-han liền đến nhà tên nam sinh Jong Jin để lấy lời khai một lần nữa nhưng bị ông bố kịch liệt đuổi ra về. Jae-han nhìn thấy một cây liễu to bự trước cửa ngôi nhà này nên liền nhớ đến ngôi nhà cây liễu. Sau đó Jae-han quay về căn nhà bỏ hoang được kết luận là hiện trường gây án thì thấy khung cảnh bên trong vô cùng đổ nát. Vậy nên Jae-han rất nghi ngờ không biết nơi gây án thật sự là chỗ này hay chỗ cây liễu khi nãy. Jae-han đi ra ngoài và hỏi một ông lão bán bánh bao bên kia đường. Ông lão bảo tôi đã bán hàng ở đây được hơn 3 năm rồi. Sau một hồi gặng hỏi thì ông lão này cũng xác nhận là không thấy đứa học sinh nào lảng vảng ở đây cả. Mà đó không phải là ngôi nhà cây liễu mà là cây anh đào. Jae-han liền đến hỏi ông lão nhân chứng tại sao lại nói dối. Có phải con trai ông đang làm ở công ty xi măng Inju phải không? Bọn họ đã cho tiền để bắt ông phải nói dối phải không?
Bà lão nhân chứng liền xông tới và bảo cảnh sát mấy người cũng có khác gì đâu. Một thanh tra đến từ Seoul đã chỉ chúng tôi phải cho lời khai như thế nào đấy. Nghe đến đây Jae-han liền nghi ngờ anh bạn thân thiết Jung Jae của mình. Có kẻ nào đó đã cho anh tiền để lo liệu việc này phải không? Anh vứt đi sự kiêu hãnh của một cảnh sát vì một chút tiền bẩn này sao? Tên thanh tra Jung Jae thừa nhận mình là một tay cớm bẩn đấy. Chúng ta là thanh tra nhiều năm rồi nhưng chúng ta có được gì chứ? Vợ tôi đã bị mắc một khoản nợ lớn nên hai đứa con của tôi sắp ra đường mà ở kia kìa. Tôi đã nhận tiền từ Kim Bum Ju để làm giả vụ án này đấy. Chỉ cần nhắm mắt cho qua chuyện này thì gia đình tôi sẽ được hạnh phúc. Lẽ nào cậu không thể bỏ qua cho tôi một lần này hay sao? Hai chúng ta sẽ không thể giải quyết được vụ án này đâu. Anh thanh tra đi vào bên trong và hỏi tên Kim Bum Ju rằng chắc anh có nhiều tiền lắm nhỉ, bởi anh được công ty xây dựng Inju chống lưng cơ mà. Hình như công ty đó có liên quan chặt chẽ đến vụ án này thì phải. Tên Kim Bum Ju liền dẫn Jae-han vào phòng hỏi cung để nghe lời khai của cô gái nữ sinh Kang Ha Song cũng đã có mặt tại đây. Khi thanh tra Chi Su hỏi có phải Park Sun U là thủ phạm chính của vụ án này không, thì Jae-han liền xông vào phòng và yêu cầu cô bé hãy suy nghĩ thật kỹ câu trả lời vì nó liên quan đến cuộc đời của cậu nam sinh kia đấy. Nhưng cô bé nữ sinh vẫn khẳng định là do Sun U đã làm khiến anh thanh tra Jae-han cũng phải bất lực. Ở thời điểm hiện tại lúc này thì cô thanh tra Su Hyun đến tìm gặp anh cựu thanh tra tiền bối Kim Jung Jae. Tại đây cô đã hỏi anh ta về vụ án nữ sinh Inju năm 1999 ngày xưa. Ngay sau vụ đó thì anh nghỉ việc luôn nên tôi thấy hơi kỳ lạ. Đội trưởng Chi Su vừa mới ra đi mãi mãi rồi. Vì vụ án ở Inju mà anh ấy đã bị một ai đó hóa vàng. Anh có biết chuyện gì đã xảy ra trong vụ án đó không? Nghe đến đây tên cựu thanh tra này liền tìm cách để rời đi. Su Hyun liền kéo anh ta lại và tiếp tục nói rằng đội trưởng Chi Su thừa nhận đã ra tay hóa vàng anh Jae-han. Chẳng phải ngày xưa thanh tra Jae-han là bạn thân nhất của anh đó hay sao? Tên này nghe thấy thì cũng bảo Jae-han đã không hề từ bỏ vụ đó, tôi chỉ có thể nói như vậy thôi. Hae Yang lái xe đến đồn cảnh sát thì thấy tên đầu gấu Kim Sung Bum đang bước ra xe của hắn và ở trên xe có treo một con thú bông. Hae Yang nhớ lại mình đã từng thấy chiếc xe giống y như vậy vào cái đêm mà đội trưởng Chi Su đã bị hãm hại. Nên anh liền hẹn cô thanh tra đến và khẳng định tôi đã nhìn thấy chiếc xe của tên Kim Sung Bum khi đến gặp đội trưởng Chi Su hôm trước. Cả hai lúc này đi đến điều tra một căn nhà ở ngoại ô do mẹ của tên Kim Sung Bum đứng tên. Hắn đã mua nó từ năm 2000 nhưng vẫn để nó trống không. Cô thanh tra liền dùng một ít kỹ thuật để mở luôn khóa cửa vào nhà. Sau đó cả hai tìm kiếm khắp ngôi nhà nhưng không tìm được gì cả. Hae Yang nhận thấy ở đây có một cầu thang bằng đá và nhìn thấy chỗ đất có dấu hiệu đã bị đào bới ở bên dưới. Anh chàng liền nhớ lại đội trưởng Chi Su từng bảo rằng tôi đã kiểm tra thì nó vẫn ở dưới cầu thang đá. Thế nên Hae Yang liền dùng một chiếc xẻng để đào xới và cũng tìm thấy được một thứ gì đó bên dưới. Cô thanh tra run rẩy phụ Hae Yang cào đất lên thì phát hiện một bộ xương khô cùng một tấm thẻ công chức. Quan trọng hơn cả khi đó là tấm thẻ cảnh sát của thanh tra Lee Jae-han. Sau đó thì bộ xương này cũng được đưa đến viện pháp y để tiến hành khám nghiệm. Chẳng bao lâu sau bố của thanh tra Jae-han cũng đi đến nơi này. Cô bác sĩ pháp y thông báo kết quả giám định ADN cho thấy hài cốt trùng khớp với thanh tra Lee Jae-han. Ông bố nghe xong thì chân bắt đầu đứng không vững. Sau đó ông bố vào phòng và nhìn ngắm cậu con trai đã mất tích từ lâu của mình. Cảm ơn mọi người vì đã tìm lại con trai cho tôi. Ít nhất trước khi tôi đi bán muối thì tôi cũng có thể tổ chức tang lễ cho nó rồi. Hôm sau thì Hae Yang đi đến dự tang lễ của thanh tra Lee Jae-han. Cô thanh tra Su Hyun cũng mặc bộ quân phục để tham dự buổi tang lễ này. Lúc này Hae Yang nhận thấy tang lễ không có hoa viếng cũng không có khách. Anh ấy bị buộc tội là cảnh sát tham nhũng và được tìm thấy khi chỉ còn hài cốt sau 15 năm. Thế nhưng vẫn có người đang đợi anh ấy từng ngày. Đối với thanh tra Lee Jae-han như vậy là đủ để anh ấy yên nghỉ rồi. Su Hyun cũng kể rằng ngày xưa lúc mất liên lạc với anh ấy thì đội phòng chống tham nhũng ập vào kiểm tra. Bọn họ cũng đã tìm thấy rất nhiều tiền trong hộc tủ của thanh tra Jae-han. Nhưng tôi không bao giờ tin người chính trực như anh ấy lại làm chuyện đó nên tôi đã đem toàn bộ đồ đạc của anh ấy về nhà. Sau đó thì tôi đã chạy đi tìm kiếm bóng hình của Jae-han ở khắp nơi. Cứ mỗi khi tìm thấy được một bộ xương nào đó thì tôi lại vội vã chạy đến viện pháp y nhưng tôi đều hy vọng đó không phải là anh Jae-han. Sau đó thì cả hai cùng ông bố đưa di ảnh của thanh tra Jae-han về nhà. Khi Su Hyun đã dìu ông bố đáng thương vào phòng nghỉ ngơi, thì Hae Yang tìm thấy trên bàn của thanh tra Jae-han có một tấm danh thiếp một nhà hàng thịt nướng yêu thích của mình. Tấm danh thiếp kỳ lạ đó khiến Hae Yang vô cùng thắc mắc. Lúc này tại năm 1999 thì Jae-han đọc báo và biết được hôm nay chính là ngày vụ hãm hại tập thể tại Inju sẽ được tuyên án. Bây giờ Sun U cùng những tên khác cũng bị áp tải đến trại giam. Ông bố của cô gái Ha Song cũng liên tục hò hét khi Sun U chỉ bị phạt có 6 tháng tù do cậu là trẻ vị thành niên. Jae-han đứng từ xa quan sát thì thấy em trai và mẹ của Park Sun U đang gào khóc. Anh thanh tra Jae-han liền nhớ về lời dặn dò của Hae Yang qua bộ đàm. Thế nên anh cũng nhận ra Trung úy Park Hae Yang chính là em trai của Park Sun U. Chính vì vậy anh đã lập tức điều tra lý lịch của Sun U thì biết được chuyện. Hóa ra Hae Yang chỉ là anh em cùng mẹ khác cha với Sun U mà thôi. Sau đó Jae-han liền đi đến nhà của Sun U thì gặp bà mẹ đang ở trong nhà.
Anh thanh tra vào nhà thì thấy cậu bé Sun U đã từng được nhận rất nhiều bằng khen về thành tích học tập. Bà mẹ cũng kể Sun U là con của người chồng trước của tôi, còn He Yang hiện tại đang sống cùng bố ruột của nó. Mặc dù là anh em cùng mẹ khác cha và phải sống trong nghèo khó, nhưng hai anh em của nó rất hòa thuận với nhau và đều là những đứa con quý giá của tôi. Sau đó Jaehan đi đến nhà mà cậu bé He Yang đang sinh sống, thì nhận ra He Yang dường như rất cô đơn và không được bố mình quan tâm nhiều đến. Thế nên Jaehan đã đi theo cậu bé này và đi đến một nhà hàng thịt nướng. Anh thanh tra đã ngồi vào một chiếc bàn khác rồi nói với cô chủ quán rằng tôi sẽ trả tiền phần cơm cuộn trứng cho cậu nhóc ngồi đằng kia. Khi món cơm cuộn trứng đã được đem ra thì He Yang đã ăn nó vô cùng ngon lành. Cậu bé nhớ về điều ước đã nói với anh Sun U rằng em muốn cùng ăn món này với anh và cả bố mẹ nữa nên liền bật khóc. Sau đó khi He Yang ăn xong và rời đi thì Jaehan đã đưa cô chủ một ít tiền để thanh toán trước mỗi khi cậu nhóc khi nãy ghé quán ăn này. Trước khi rời đi, anh thanh tra cũng lấy ra một tấm danh thiếp của cửa tiệm này. Ở thời điểm hiện tại bây giờ thì anh trung úy cũng đến nhà hàng thịt nướng này để thăm cô chủ ngày xưa. He Yang liền đưa ra tấm danh thiếp và đưa bức hình thanh tra Jaehan cho bà chủ xem. Bà chủ cũng kể rằng người đàn ông đó cứ ngồi gần và xem cháu ăn nhưng anh ta không cho cô nói cho cháu biết. Đột nhiên một thời gian sau thì không thấy anh ta xuất hiện nữa. He Yang bước vào xe hơi và nhận ra hóa ra thì thanh tra Jaehan đã luôn dõi theo cuộc sống của mình sau khi anh Sun U bị bắt. Lúc này thì chiếc bộ đàm lại phát tín hiệu rồi thanh tra Jaehan khẳng định mình sẽ không từ bỏ vụ án ở Inju. He Yang rưng rưng nước mắt nói tôi chỉ muốn anh được sống hạnh phúc và được ở bên người yêu thương anh. Đối với tôi có lẽ nó còn quan trọng hơn việc phá vụ án này. Jaehan cảm nhận có gì đó sẽ xảy ra với mình ở tương lai nên liền bảo rằng dù có thế nào thì tôi vẫn sẽ tiếp tục. Bởi lẽ tôi luôn muốn gia đình cậu được đoàn tụ và cùng nhau ăn tối. He Yang liền bảo anh sẽ gặp nguy hiểm nếu tiếp tục vụ án Inju đấy. Anh là người đầu tiên gửi tín hiệu cho tôi và nói với tôi rằng hãy thuyết phục anh của năm 1989 rồi tôi nghe tiếng súng vang lên. Nhưng Jaehan không muốn nghe nữa và vẫn quyết tâm không bỏ cuộc. Đúng lúc này thì chiếc bộ đàm kỳ lạ cũng không còn tín hiệu nữa. Soo Hyun đưa vụ án ở Inju năm 1999 cho hai người cấp dưới còn lại của mình xem. Cô cũng quyết tâm điều tra lại vụ án này vì có thể tất cả 7 nhân chứng đều đã nói dối. Nếu chúng ta phá được vụ án này thì sẽ bắt được kẻ đã hãm hại đội trưởng Chi Su và giải oan được cho He Yang nữa. Chỉ vì tìm hiểu sự thật của vụ án Inju mà đội trưởng Chi Su mới bị ra tay đấy. Sau đó thì hai người cấp dưới đều tán thành và hứa sẽ âm thầm điều tra lại vụ án này. He Yang đến gặp cô thanh tra Soo Hyun với tư cách là một nghi phạm. Tại đây anh đề nghị hãy tìm tung tích của cô gái nạn nhân Kang Ha Song ngày xưa. Tôi đã làm tất cả những gì có thể nhưng không thể tìm được cô ấy. Suốt nhiều năm qua cô ấy như người vô hình ở thế giới này vậy. Lúc này thì mọi cử động của anh cảnh sát Woo Chon đều bị những tên thanh tra khác chú ý đến. Woo Chon nhẹ nhàng thông báo cho Soo Hyun biết cô Kang Ha Song đó hoàn toàn tách biệt với thế giới. Địa chỉ nhà cũng là giả và cô ấy cũng không liên lạc với ai hay dùng thẻ tín dụng gì cả. Nhưng dù có là người tàng hình đi nữa thì cô ta vẫn phải đi khám sức khỏe. Vậy nên tôi biết cô ấy đã thường xuyên đến gặp bác sĩ tâm thần. Ở nhà He Yang bước ra ngoài thì thấy mình đang bị rất nhiều thanh tra giám sát. Nên anh chàng liền lấy đồ đạc của mình rồi trốn ra ngoài bằng cửa sau của ngôi nhà và bước lên xe của cô thanh tra. Soo Hyun đưa cho He Yang xem hồ sơ bệnh tâm lý của Kang Ha Song. Chúng ta sẽ đến bệnh viện tâm thần đó để tìm cô ấy vì địa chỉ nhà mà cô ta để lại cho bệnh viện là giả. Người ở bệnh viện cũng bảo không biết khi nào cô ấy lại đến. Có thể cô ấy ở gần đó vì cô ấy không có sử dụng phương tiện công cộng. Chúng ta sẽ ưu tiên tìm kiếm ở những căn hộ nhỏ và những nơi làm việc không có đàn ông. Bởi vì có thể Kang Ha Song rất sợ tiếp xúc với đàn ông. Sau gần một ngày trời tìm kiếm mà không có tung tích gì thì He Yang nhìn thấy một người phụ nữ có vẻ rất sợ đàn ông. Thế nên anh liền gọi cô Kang Ha Song thì cô ta lại quay đầu nhìn lại. Khi biết đây là một thanh tra cảnh sát và muốn điều tra lại vụ ở Inju năm 1999 thì cô ta liền từ chối gặp mặt. He Yang liền giới thiệu tôi là em trai của Park Sun U nên cô ta cũng đồng ý ngồi nói chuyện cùng hai vị thanh tra. Lúc này thì cô gái từng là nạn nhân của vụ hãm hại ngày xưa cũng kể rằng Sun U là người duy nhất chân thành với tôi. Ngày xưa Sun U nhận thấy tôi luôn ra ngoài một mình vào những buổi tối thì anh ấy đã trò chuyện cùng tôi. Tôi cũng kể là do ở nhà cứ bị ông bố thích rượu hành hung nên tôi mới lang thang ở bên ngoài cả buổi tối. Thế nên Sun U đã hứa sẽ làm gia sư để giúp tôi được vào đại học và thoát khỏi tình cảnh hiện tại. Sau khi đã xảy ra chuyện đó thì tôi bị bạn bè kỳ thị và xa lánh vì họ nghĩ tôi là một kẻ lẳng lơ nên mới gặp chuyện đó. Chính anh Sun U là người đã kéo tôi xuống trên bờ vực của sân thượng và cứu mạng tôi. Nhưng khi tôi nằm bệnh viện thì bố tôi đã cấm tôi không được khai gì với cảnh sát. Ông cảnh sát Kim Bum Ju đã nói chuyện riêng với tôi và yêu cầu hãy cho lời khai giả. Vì vậy mà tôi đã bảo rằng chính Sun U là kẻ chủ mưu. Khi đó tôi còn quá trẻ nên đã quá sợ hãi. Tôi chỉ muốn làm cho xong để thoát được khỏi địa ngục Inju mà thôi. Tôi rất xin lỗi cậu. Khi cô thanh tra hỏi ai mới là hung thủ thật sự đã tấn công cô ngày xưa và đổ tội cho Park Sun U, thì cô gái này cũng bảo rằng là tên Jang Tae-jin, con trai của chủ tịch công ty xi măng Inju. Hôm đó tôi ngồi đợi Sun U đến dạy tôi học tại nhà của Jong Jin thì tên cậu ấm Jang Tae-jin đang ngồi ở bên ngoài phòng khách.
Vì Sun U không đến được nên tôi đã quàng chiếc khăn choàng đỏ để ra về. Tên cậu ấm Jang Tae-jin đã bảo tôi sẽ không bao giờ vào được đại học đâu. Hắn ta còn bảo Sun U chỉ là một đứa thấp kém nên tôi đã lên tiếng bảo vệ cậu ấy và khẳng định cậu ấy giỏi hơn tên Jang Tae-jin rất nhiều. Nếu không có bố anh chống lưng thì anh chẳng là cái gì cả đâu. Chính vì thế mà tên Jang Tae-jin đã tức giận rồi lôi tôi vào phòng, còn Jong Jin thì chỉ biết run rẩy đứng bên ngoài. Hae Yang nghe được câu chuyện thì rất tức giận khi anh trai mình đã phải ngồi tù và chịu án oan thay cho tên cậu ấm con nhà tài phiệt đó. Khi biết rằng Sun U đã qua đời do làm chuyện dại dột vào 15 năm trước, thì Kang Ha Song rất bất ngờ và khẳng định cậu ấy không có làm như vậy đâu. Vì ngày xưa sau khi xuất viện tôi đã vào trại giam để thăm Sun U. Lúc đó thì anh ấy còn động viên và bảo là tôi không có lỗi gì hết. Em làm vậy vì bị kẻ khác ép buộc mà nên chúng ta hãy quên hết và làm lại từ đầu nhé. Em hãy cứ yên tâm bởi anh sẽ không bao giờ từ bỏ cuộc sống đâu. Từ đầu đến cuối cuộc trò chuyện đó thì Sun U luôn mỉm cười và an ủi tôi mà. Nhờ vậy mà tôi mới có động lực để mà sống tiếp đến ngày hôm nay. Tuy nhiên khi Hae Yang yêu cầu Kang Ha Song hãy đứng ra để giải oan cho anh trai mình thì cô ta lại từ chối. Tôi không thể làm vậy vì tôi còn có chồng và con gái nữa. Khó khăn lắm tôi mới có được một gia đình nên tôi không thể đánh mất nó được. Ngày xưa thì ai cũng chỉ trỏ và bàn tán về tôi bởi những vết nhơ không đáng có. Họ gọi tôi là đồ lẳng lơ nên bây giờ tôi không chịu thêm được nữa đâu. Sau đó cô ta bỏ chạy đi mà không thèm nói thêm một câu gì. Soo Hyun ngăn không cho Hae Yang đuổi theo vì thời hạn truy tố của vụ án cũng sắp hết. Nhưng Hae Yang bảo tên Jang Tae-jin đó vẫn sống như một ông hoàng, còn anh tôi thì phải ra đi khi ở tuổi thiếu niên đấy. Sau đó anh chàng bắt một chiếc taxi để đuổi theo Kang Ha Song. Lúc này ở thời điểm của thanh tra Jae-han thì thời gian cũng bước sang đầu năm 2000. Khi nhìn thấy tên đội trưởng Kim Bum-ju xuất hiện trong bộ dạng của một quý tộc, thì anh thanh tra Jae-han liên tục lớn tiếng công kích về thế lực chống lưng cho hắn ta ở phía sau. Jae-han cũng khẳng định tên Jang Tae-jin chính là hung thủ của vụ án tại Inju. Hắn là con trai của chủ tịch công ty xi măng Inju và là cháu trai của nghị sĩ Jang. Tôi sẽ vạch trần bộ mặt thật của anh và thế lực tài phiệt đang chống lưng cho anh. Tên đội trưởng liền lên tiếng thách thức xem ai sẽ đi bán muối trước. Sau đó thì thanh tra Jae-han cùng cô cảnh sát trẻ Soo Hyun được phân công đi theo dõi một tên tội phạm. Cô cảnh sát trẻ liên tục dán ánh mắt của mình về khuôn mặt khi đang ngủ của anh thanh tra mà mình đang tương tư. Cùng lúc này tại năm 2015 thì cô thanh tra kỳ cựu Soo Hyun đi đến nhà tìm Hae Yang. Cô đột nhiên nhớ lại lúc chưa thì Hae Yang đã nói với mình rằng tôi không thể thay đổi hiện tại nhưng quá khứ thì có thể. Nếu tóm được tên Jang Tae-jin thì anh trai tôi và thanh tra Jae-han sẽ được cứu. Những câu nói mập mờ đó đã khiến Soo Hyun vô cùng thắc mắc. Lúc này thì chiếc bộ đàm ở cả hai đầu cũng phát tín hiệu và cô thanh tra kỳ cựu cũng đang đứng trước cửa phòng của Hae Yang. Cô cảnh sát trẻ nhận thấy chiếc bộ đàm đang phát tín hiệu là của anh Jae-han. Cô còn nghe thấy ai đó đang gọi thanh tra Jae-han khiến cô thanh tra đang đứng ở bên ngoài cửa cũng rất bất ngờ. Anh thanh tra Jae-han nhận thấy tên tội phạm đang bỏ trốn, nên liền cùng cô cảnh sát trẻ chạy ra ngoài để đuổi theo và bỏ chiếc bộ đàm lại trong xe hơi. Lúc này Jae-han trách Soo Hyun đã không theo dõi đối tượng cẩn thận. Cô cảnh sát cũng giải thích do có tín hiệu từ bộ đàm của anh nên em bị phân tâm. Bây giờ thì Hae Yang cũng quyết định rời khỏi nhà để tự đi điều tra vụ án. Cô thanh tra Soo Hyun liền đi vào nhà và nhìn thấy chiếc bộ đàm có dán hình mặt cười. Nhìn nó giống y như chiếc bộ đàm của thanh tra Jae-han ngày xưa. Hae Yang đi đến tiệm net để tìm tên đã đứng ra làm nhân chứng giả để đổ tội cho anh trai mình ngày xưa. Sau đó anh trung úy đánh hắn ta một trận và hỏi có phải anh đã biết tên Jang Tae-jin mới là hung thủ thật sự đứng phía sau phải không? Tên này bảo đã 17 năm rồi mà các người làm gì được nữa chứ? Vài ngày trước cũng có một tên cớm già đến tìm tôi. Ông ta yêu cầu tôi làm chứng rằng Park Sun U đã từng giữ chiếc khăn quàng đó. Vì ông ta biết tôi là người đã giao chiếc khăn quàng đỏ đến cho Sun U. Sau đó thì ông ấy đi đâu đó rồi không thấy quay trở lại nữa. Hae Yang liền đi đến sở cảnh sát Inju để xem hồ sơ vụ án mà đội trưởng Chi Su đã yêu cầu được xem vào vài ngày trước. Vậy nên anh mới biết đó là vụ án về sự ra đi mãi mãi của anh trai mình chứ không phải vụ cô gái. Cùng lúc đó tên cục trưởng Kim Bum-ju cũng nhận được báo cáo. Trước khi đi bán muối thì đội trưởng Chi Su đã đến xem hồ sơ về sự ra đi mãi mãi của Park Sun U. Hôm sau thì Hae Yang đã đến tìm ông thanh tra đã phụ trách điều tra về sự ra đi mãi mãi của anh trai mình vào năm 2000. Ông thanh tra này cũng kể rằng ngày xưa tôi đã từng ở bệnh viện. Tôi cũng đã nhìn thấy mẹ con cậu khóc thương bên cơ thể lạnh giá của anh trai cậu. Tôi đã nói với mẹ cậu rằng bạn tù của Sun U đã khai rằng cậu ấy bị trầm cảm. Thế nên mẹ cậu cũng không muốn khám nghiệm tử thi nữa và chấp nhận kết luận đó là một vụ án làm chuyện dại dột rồi mà. Khi đó tôi nhớ là bố ruột của cậu đã xuất hiện và dẫn cậu ra về. Hae Yang vào xe hơi và rất thắc mắc tại sao trước khi bị hãm hại thì đội trưởng Chi Su lại đến xem vụ án của anh trai mình để làm gì chứ. Cùng lúc này tại năm 2000 thì cậu anh trai Park Sun U cũng được thả tự do ra khỏi nhà giam. Cậu nhóc cũng đã được bà mẹ ruột đến rước về nhà để làm lại cuộc đời. Sau đó khi Sun U hỏi Hae Yang đâu thì bà mẹ bảo con đừng mong gặp lại thằng bé nữa. Một lát sau Sun U đến gặp cậu bé Jong Jin thì bị cậu ta né tránh. Nhưng Sun U bảo tớ đã biết ai là thủ phạm rồi, hãy cho tớ biết cái khăn quàng đỏ đó đang ở đâu đi.
Lúc này thì anh thanh tra Jehan phát hiện tên đội trưởng Kim Bum Ju đến tìm bố mình với lý do là đến sửa đồng hồ. Thế nên Jehan liền kéo hắn ta ra ngoài để nói chuyện riêng. Tên đội trưởng bảo chắc bố cậu phải chật vật để kiếm sống lắm nhỉ. Là một người con không phải cậu nên làm gì đó để giúp đỡ bố mình hay sao? Vậy nên hãy đứng về phe tôi đi ngay khi cậu còn có cơ hội. Jehan liền gọi tên Kim Bum Ju là một tay chó săn và hỏi anh bị ông nghị sĩ Giang vứt bỏ rồi sao? Dù có phải sống chật vật cả đời thì tôi vẫn xả thân mình vì chính nghĩa. Sau đó tên đội trưởng cố gắng điện thoại cho ông nghị sĩ Giang nhưng bị ông ta từ chối tiếp chuyện. Tên Kim Bum Ju liền xông đến gặp rồi quỳ xuống và nguyện sẽ hy sinh cả bản thân cho ngài. Tôi đã lo vụ thành phố mới Jinjiang cho ngài. Tôi đã giúp ngài xử lý để ngài giữ chắc chiếc ghế trong nghị viện rồi mà. Thế nhưng ông nghị sĩ Giang chỉ bình tĩnh nhâm nhi những miếng bò hào hạng, rồi ngầm tỏ ý muốn ra lệnh cho tên Kim Bum Ju hãy trừ khử kẻ nào dám chống lại và moi móc chuyện của chúng ta. Anh thanh tra Jehan về nơi làm việc thì nhận được điện thoại của Sun U. Thế nên anh thanh tra liền đi ra ngoài để nghe điện thoại. Sun U thông báo cháu đã tìm được bằng chứng vụ của Kang Ha xong rồi. Bằng chứng chính là chiếc khăn quàng màu đỏ mà em ấy đeo hôm đó. Tuy nhiên cháu chỉ muốn đích thân trao tận tay cho chú mà thôi. Jehan liền yêu cầu cậu bé hãy ở yên trong nhà đợi chú sẽ đến ngay. Nhưng sau đó thì một anh bạn đồng nghiệp đề nghị tất cả thanh tra hãy đi làm nhiệm vụ rất gấp. Thế nên thanh tra Jehan phải bước lên xe để đi truy bắt một tên tội phạm. Sau đó thì cô cảnh sát trẻ Su Hyun bị tên tội phạm này tấn công. Thanh tra Jehan đã kịp thời xuất hiện và khống chế được tên tội phạm. Nhưng anh lại bị hắn ta tặng một nhát dao vào hông nên phải lên xe cấp cứu để đến bệnh viện. Cô cảnh sát trẻ lúc này đang tiến hành khóc cho ngập lụt chiếc xe cấp cứu. Cô cũng bày tỏ tình cảm với anh thanh tra Jehan rằng em thích anh. Em biết là anh không quên nổi mối tình đầu của mình nhưng chỉ cần anh đừng đi bán muối là được. Jehan nhìn thấy Su Hyun gào khóc như một đứa trẻ nên liền xoay người đi. Ở thời hiện tại lúc này thì cô thanh tra kỳ cựu đang cố gắng điện thoại cho He Yang nhưng không liên lạc được. Đúng lúc này hai anh bạn đồng nghiệp đột nhiên kéo Su Hyun vào phòng. Rồi họ báo cáo cho cô thanh tra nghe những gì mà họ tìm hiểu được về vụ án Inju. Mặc dù tất cả những lời khai của nhân chứng đều trùng khớp nhưng vẫn còn một chi tiết về chiếc khăn quàng màu đỏ. Trong lời khai đầu tiên ngày xưa thì cô Kang Ha Song bảo rằng đã đeo nó vào thời điểm bị giở trò và đã để lại nó ở hiện trường. Nhưng cảnh sát thời đó đã lờ đi chi tiết quan trọng này nên có điều gì đó rất mờ ám. Bây giờ thì He Yang đang đứng trước bệnh viện Inju và thắc mắc tại sao đội trưởng Chi Su lại yêu cầu mình đến bệnh viện này. Đây cũng là nơi mà anh trai mình đã được đưa đến cấp cứu ngày xưa. Ngay cả đội trưởng cũng bị hóa vàng tại đây khi cố tìm ra sự thật nên có lẽ bí mật đã được giấu ở đây. Nghĩ đến đây He Yang liền đi vào bệnh viện để điều tra. Sau đó thì bị hai anh thanh tra phát hiện nên anh trung úy liền trốn vào một căn phòng. He Yang nhận ra đây là phòng lấy tương cả nên nhớ lại mọi chuyện. Ngày xưa thì bệnh viện đã lấy tương cả của anh mình trước khi anh ấy qua đời. Liệu có phải đội trưởng Chi Su đã vào đây để xem kết quả xét nghiệm tương cả đó không? He Yang liền vào phòng quản lý và giới thiệu với cô nhân viên mình là một cảnh sát. Thế rồi anh cũng cho cô ta xem bức hình của đội trưởng Chi Su. Nghe vậy cô nhân viên liền bảo vài hôm trước người này đã đến tìm tôi. Anh ta muốn hỏi về một mẫu tương cà của bệnh nhân Park Sun U đã vào phòng cấp cứu vào năm 2000. Kết quả mẫu tương cà này dương tính với thuốc an thần và liều lượng này có thể làm một người bị bất tỉnh. Sau đó thì cô thanh tra Su Hyun cũng chạy đến bệnh viện này. Thấy vậy He Yang liền bảo anh trai tôi không làm chuyện dại dột. Có kẻ nào đó đã đánh thuốc mê anh ấy và dàn dựng nó thành một vụ án làm chuyện dại dột. He Yang cũng bảo đội trưởng Chi Su đã cố chứng minh anh trai tôi có chiếc khăn của Ha Song. Anh trai tôi đã làm mọi thứ để chứng minh mình trong sạch nên tôi sẽ không để nó xảy ra thêm một lần nữa. Khi He Yang định về lấy chiếc bộ đàm thì Su Hyun ngăn lại và hỏi rằng cậu từng nói với tôi là muốn thay đổi quá khứ phải không? Su Hyun đưa ra chiếc bộ đàm và hỏi đây là của thanh tra Jehan phải không nhưng tại sao nó lại ở nhà cậu? Lúc này ở năm 2000 thì chàng trai Sun U cũng bấm gọi điện lại cho thanh tra Jehan nhưng anh ấy đang nằm mê man trên giường bệnh. Trước đó không lâu thì Sun U cũng nhận lại được chiếc khăn quàng từ tay tên Man Suk. Vì Jong Jin đã rời khỏi Hàn Quốc và không muốn quay trở lại nữa. Sau đó thì Jehan cũng tỉnh lại trên giường bệnh và nhớ lại câu nói tỏ tình mà Su Hyun đã nói với mình. Anh chàng gạt cô cảnh sát đang ngủ như muốn đi bán muối qua một bên rồi đi ra bên ngoài. Cùng lúc này thì He Yang cũng kể về lần kết nối bộ đàm lần đầu tiên của mình với thanh tra Jehan ở bệnh viện tâm thần Seoul. Tôi đã thay đổi quá khứ nên thanh tra Jehan đã cứu được cô gái đáng ra đã thiệt mạng tại đường dây xe lửa, nhưng lại khiến một tên nghi phạm bị bắt nhầm rồi ra đi mãi mãi. Kể cả cô bé trong vụ sập cầu rồi sau đó thì đến những người khác nữa. Việc thay đổi quá khứ có thể cứu được người này nhưng lại ảnh hưởng đến người khác. Chị cũng từng bị như thế nhưng thanh tra Jehan đã thay đổi quá khứ để cứu chị. Kể từ đó thì tôi đã không kể chuyện ở tương lai cho thanh tra Jehan nghe nữa. Kể cả việc anh ấy sẽ bị hóa vàng ở bệnh viện Seoul vào năm 2000. Cô thanh tra không thể tin vào chuyện hoang đường này nhưng chiếc bộ đàm lại phát tín hiệu trong khi nó lại không có pin. Anh thanh tra quay về giường bệnh thì nghe thấy âm thanh từ chiếc bộ đàm nên liền đem nó ra ngoài để kết nối với He Yang. Anh cũng thông báo Sun U không phải là thủ phạm của vụ án Inju và anh sẽ cố gắng xử lý.
Hae Young liền van xin thanh tra Jae-han hãy cứu anh trai của mình vì anh ấy sẽ bị hóa vàng vào ngày 18 tháng 2 năm 2000. Sau đó bọn khốn nạn kia sẽ dàn dựng nó là một vụ án làm chuyện dại dột tại nhà. Nghe đến đây Jae-han cũng nhận ra hôm nay chính là ngày đó. Khi chiếc bộ đàm đã mất tín hiệu thì Soo Hyun liền túm lấy Hae Young và hỏi người đó là ai. Anh Jae-han đã đi bán muối rồi mà tại sao cậu vẫn có thể liên lạc với anh ấy? Nghe đến đây Hae Young liền bảo anh ấy vẫn còn sống ở bên kia bộ đàm đấy. Bất ngờ lúc này rất nhiều thanh tra xuất hiện và thông báo bắt giữ Hae Young vì đã hãm hại An Ji-soo. Vì chúng tôi đã có đầy đủ bằng chứng và lời khai nên cậu không thể chối cãi. Hae Young yêu cầu được xem hồ sơ điều tra về sự ra đi mãi mãi của anh trai mình nhưng lại bị anh thanh tra từ chối. Cùng lúc này anh thanh tra Jae-han nén đau đớn để lái xe đi đến nhà gặp Sun-woo. Sau đó thì Sun-woo cũng nhận ra có người đến nhà nhưng đó lại là ông đội trưởng Kim Bum-ju. Ông ta đưa ra tấm danh thiếp và bảo Jae-han nhờ chú đến gặp cháu thay chú ấy vì giờ chú ấy đang ở bệnh viện. Bởi trước đó thì anh thanh tra Chi-su đã báo cáo lại với tên này. Thằng nhóc bị vu khống trong vụ ở Inju sau khi được thả vẫn thường xuyên đến sở cảnh sát địa phương để tìm Jae-han đấy. Cách đây không lâu một cậu thanh tra đã báo cáo lại cho tôi biết chuyện này. Vì vậy mà tên Kim Bum-ju đã quyết tâm phải xử lý thằng nhóc đó. Lúc này thì chàng trai Sun-woo cũng tin tưởng mà nói rằng cháu biết ai là thủ phạm thật sự đã ra tay với Kang Ha-song rồi ạ. Người đó là con trai của chủ tịch xi măng Inju tên là Jang Tae-jin ạ. Sau đó thì cậu đưa ra chiếc khăn quàng đỏ mà Ha-song đã đeo khi bị giở trò. Chiếc khăn này do mẹ của em ấy đan và bạn bè đều có thể làm chứng nó là của Ha-song. Tên Kim Bum-ju liền hỏi có lẽ như cháu quyết tâm phải chứng minh được sự trong sạch của mình nhỉ. Sun-woo liền bảo cháu muốn làm vậy thì bố mới dẫn em trai cháu về và gia đình cháu mới được đoàn tụ. Ai mà có ngờ khi trên đường đến đây thì tên này đã điện cho đồng bọn của hắn và bảo rằng nếu cháu trai của nghị sĩ Giang mà bị vào tù thì ông ấy sẽ thất thế trong phiên điều trần trước quốc hội sắp tới. Thế nên tôi sẽ dùng cả tính mạng của mình để bảo vệ cháu trai của nghị sĩ. Lúc này thì hắn ta nhờ Sun-woo hãy lấy thêm nước cho mình rồi bỏ thuốc mê vào ly nước của chàng trai tội nghiệp. Sau đó thì cậu bé hiền lành cũng uống cạn ly nước mà không nghi ngờ gì. Hae Young bị tống vào nhà giam rồi nhớ về người anh hiền lành và dễ mến của mình. Thế rồi anh hồi hộp chờ đợi và cầu xin để quá khứ có thể được thay đổi. Lúc này khi cậu bé Hae Young bước về nhà thì tên Kim Bum-ju cũng cầm chiếc khăn quàng rời đi. Nhưng chuyện gì xảy ra cũng đã xảy ra nên khi Jae-han chạy đến thì cảnh sát đã phong tỏa căn nhà của Sun-woo rồi. Anh thanh tra đứng ở bệnh viện và bật khóc khi không thể cứu sống được anh trai của Hae Young. Bây giờ thì Hae Young cũng xem được hồ sơ về sự ra đi mãi mãi của anh trai mình và không có gì thay đổi cả. Tên thanh tra đưa ra con dao rồi bảo cậu đã dùng nó để hóa vàng đội trưởng Chi-su. Cách đây không lâu bà lao công của bệnh viện đã tìm thấy nó trong nhà vệ sinh. Có cả tương cà của đội trưởng và dấu vân tay của cậu ở trên nó. Bà lao công đã nhìn thấy cậu cầm một chiếc túi bóng màu đen có dính tương cà bước vào nhà vệ sinh. Một người ở trong nhà vệ sinh cũng xác nhận là đã nhìn thấy cậu và đã nhận dạng được cậu. Có phải lúc nãy cậu đã quay lại bệnh viện Inju để xóa chứng cứ phải không? Nghe đến đây Hae Young cũng bất lực trước những cáo buộc này. Tên cục trưởng rất hài lòng khi bằng chứng đã được tạo dựng và nhân chứng cũng đã nhận tiền để khai man. Tất cả chuyện này đều là do cậu ta không biết dừng lại đúng lúc mà thôi. Ở năm 2000 thì tên Kim Bum-ju khi đang quấn băng cá nhân vào ngón tay thì Jae-han ập vào và khẳng định thằng bé Sun-woo không có làm chuyện dại dột đâu. Nó đã hẹn gặp tôi để đưa bằng chứng vạch trần thủ phạm của vụ án Inju. Mặc dù tôi đã lục soát cả căn nhà lên nhưng không thấy chiếc khăn quàng màu đỏ đâu nữa. Có kẻ nào đó đã ra tay với Sun-woo để lấy mất bằng chứng. Tôi đã đến gặp thanh tra phụ trách điều tra sự ra đi mãi mãi của Sun-woo. Thì anh ấy bảo đã điện thoại cho thanh tra Chi-su báo cáo rằng Sun-woo đã từng đến để muốn gặp tôi. Nếu Chi-su biết thì chắc chắn đã báo cáo lại ngay với anh. Nghe nói sở nội vụ không điều tra những bê bối của anh nữa. Chắc là có một thế lực vững mạnh nào đó đã giúp anh rồi nhỉ, nhưng tôi nhất định sẽ lật mặt anh ra. Tại sao anh có thể làm thế với một thằng bé đáng thương như vậy được chứ? Sun-woo đã chiến đấu lấy lại sự trong sạch vì những người thân yêu của nó đã phải chia ly vì nó đấy. Lúc này thì Jae-han cũng bị đồng nghiệp lôi ra ngoài trong sự tức giận của tên Kim Bum-ju. Jae-han về nhà rồi bật khóc nức nở vì đã không đến kịp để cứu được Sun-woo. Sau đó thì chiếc bộ đàm cũng có tín hiệu trở lại. Jae-han nước mắt giàn giụa xin lỗi trung úy Park Hae-young vì đã chần chừ mà không cứu được anh trai của cậu. Thế nhưng người ở đầu bên kia của bộ đàm lại là cô thanh tra Soo Hyun. Cô thanh tra cũng không thể tin mình có thể nói chuyện được với vị tiền bối ngày xưa của mình. Anh có biết không, em đã chờ anh 15 năm rồi đấy. Cuối cùng anh lại trở về nhưng lại là một người đã đi bán muối. Vào ngày cuối cùng chúng ta gặp nhau thì anh đã bảo rằng em hãy chờ anh mà. Vào ngày 3 tháng 8 anh tuyệt đối không được đến bệnh viện tâm thần Seoul nhé. Đúng lúc này thì chiếc bộ đàm cũng mất tín hiệu. Bây giờ thì Jae-han cũng biết được mình sẽ đi bán muối trong tương lai. Sau đó thì ghi ra tờ giấy ngày 3 tháng 8 tại bệnh viện tâm thần Seoul. Ngày hôm sau cô cảnh sát trẻ Soo Hyun đến nơi làm việc thì thấy một món quà trên bàn của mình và có một chiếc đồng hồ ở bên trong. Sau đó thì đồng nghiệp thông báo thanh tra Jae-han đã bị điều chuyển đến sở cảnh sát Insan rồi. Thế nên Soo Hyun liền đuổi theo Jae-han và hỏi cái này là của anh phải không? Bộ em xin anh hay sao mà anh lại mua nó cho em vậy?
Anh thanh tra lạnh lùng bảo vậy thì ném nó vào thùng rác đi. Nhưng khi Soo Hyun trả lại món quà thì Jae-han lại đặt món quà vào tay của cô rồi bảo: "Đừng liều mạng quá, đừng để bị thương hay bị ốm gì." Sau đó thì Soo Hyun bật khóc nhìn theo thanh tra Jae-han đang rời đi. Ở thời điểm hiện tại bây giờ thì cô thanh tra đi vào phòng giam để thăm Hae-yang. Rồi cô bảo rằng tôi vẫn chưa tin những gì cậu nói, nhưng giọng nói đó đúng là của tiền bối Jae-han. Vậy nên cậu hãy nói cho tôi biết cách để cứu anh ấy đi. Hae-yang bảo việc truyền tín hiệu để cứu một ai đó rất nguy hiểm. Bởi lẽ trên đời này dường như chẳng có điều gì diễn ra đúng như dự đoán cả. Cả thanh tra Jae-han và đội trưởng Chi-su đều đi bán muối rồi. Tôi cũng không ngăn nổi sự ra đi mãi mãi của anh mình. Bây giờ thì tôi lại bị đổ tội hóa vào người khác nữa. Mặc dù cứu sống được vài người nhưng tôi không biết việc truyền tin như vậy có đúng không. Soo Hyun bảo có thể tôi đã thay đổi được quá khứ vì tôi đã ngăn không cho tiền bối đến bệnh viện Seoul vào ngày đó. Hae-yang bảo như vậy thì anh ấy càng sẽ đến đó vì anh ấy biết sẽ tìm được manh mối gì ở đó. Thế nhưng Soo Hyun quyết tâm phải tìm được tên Kim Sung Bum vì tiền bối Jae-han bị chôn ở nhà hắn. Nếu tìm được Kim Sung Bum thì cũng sẽ minh oan được cho cậu nên tôi nhất định sẽ không bỏ cuộc đâu. Sau đó thì tổ chuyên án treo của thanh tra Soo Hyun cũng bị khám xét. Vì họ đã bí mật điều tra vụ án ở Inju trong khi đó không phải là án treo. Sau đó thì Soo Hyun yêu cầu hai cấp dưới của mình hãy tìm kiếm Kim Sung Bum. Hae-yang đã nhìn thấy hắn xuất hiện ở Inju vào ngày mà đội trưởng Chi-su bị hãm hại. Bộ xương của thanh tra Jae-han cũng được tìm thấy tại nhà ở quê của tên Kim Sung Bum. Vậy nên chúng ta phải bí mật tìm được hắn trước khi hắn kịp làm gì đó. Anh cảnh sát đưa cho Soo Hyun danh sách những tài sản mà người quen của tên Kim Sung Bum đang sở hữu. Anh cũng nói rằng có ai đó đã tìm danh sách này trước chúng ta nhưng không phải là cảnh sát đâu. Soo Hyun đến phòng hỏi cung và cho Hae-yang xem những nơi mà tên Kim Sung Bum có thể lẩn trốn. Cô còn khẳng định ông cục trưởng cũng đang tìm Kim Sung Bum đấy. Mặc dù Kim Bum Ju đã chống lưng cho tên Kim Sung Bum bấy lâu nay, nhưng việc cơ thể của tiền bối Jae-han được tìm thấy thì Kim Bum Ju cần một kẻ để đổ tội. Chưa kể Kim Sung Bum là nhân chứng có thể kết tội cục trưởng tham nhũng nữa. Thế nên tên cục trưởng sẽ khử Kim Sung Bum trước khi hắn bị cảnh sát bắt. Bằng mọi giá chúng ta phải tìm được Kim Sung Bum trước khi hắn ra đi mãi mãi. Hae-yang xem danh sách và nghi ngờ tên Kim Sung Bum đang ở nhà mẹ hắn ở thành phố Bucheon. Vì trước đó thì Hae-yang liên tiếp nhận được những cuộc gọi nhỡ có mã vùng từ thành phố này. Nếu như Kim Sung Bum đang chạy trốn cả cảnh sát và cục trưởng Kim Bum Ju, thì hắn sẽ gọi cho người nào muốn vạch trần tội tham nhũng của Kim Bum Ju nhất, ví dụ như anh chẳng hạn. Đúng lúc này thì tên cục trưởng cũng yêu cầu đàn em phải tìm được tên Kim Sung Bum ngay trước khi hắn bị bọn cớm bắt giữ. Ai mà có ngờ tên Kim Sung Bum cũng đang đứng ở gần đó. Hắn cố gắng điện thoại cho một người nhưng không được. Điều quan trọng hơn cả là nơi hắn đang ở là thành phố Bucheon. Thanh tra Soo Hyun tìm cớ để anh nhân viên cho mình xem điện thoại của Hae-yang, vì trong đó có thể chứa manh mối giúp cô tìm ra kẻ đã hóa vàng đội trưởng. Sau đó thì cô lén đưa chiếc điện thoại này đến cho Hae-yang kiểm tra. Hae-yang gọi vào số điện thoại nhỡ thì quả thật đó là số của tên Kim Sung Bum. Tôi có thứ sẽ khiến cuộc đời của Kim Bum Ju sụp đổ ngay lập tức. Bây giờ tôi không tin tưởng bất cứ ai ngoài cậu nên hãy đến gặp tôi một mình. Sau khi đọc được tin nhắn đó, Soo Hyun đề nghị được dẫn cảnh sát đến đó để bắt hắn ta. Nhưng Hae-yang từ chối vì sợ nếu tên Kim Sung Bum phát hiện ra có cảnh sát thì hắn sẽ lẩn trốn và cắt liên lạc ngay. Ngày hôm sau thì Hae-yang được áp tải đến trại giam đặc biệt. Sau đó khi ngồi trên xe thì Hae-yang lấy chìa khóa đã chuẩn bị sẵn để mở khóa còng tay ra. Một lát sau anh ngả ghế sau của tên thanh tra ngồi bên cạnh xuống rồi phóng ra cửa xe. Anh trung úy cố gắng bỏ chạy và bị thanh tra đuổi theo sát nút. Chiếc chìa khóa này anh đã được thanh tra Soo Hyun đưa cho trước đó. Nên lúc này thì Hae-yang cũng leo lên chiếc xe của Soo Hyun để tẩu thoát. Hae-yang rất lo lắng chuyện sẽ làm liên lụy đến cô thanh tra. Nhưng Soo Hyun vẫn không hề nao núng và nóng lòng muốn gặp tên Kim Sung Bum. Cô muốn hỏi hắn tại sao thanh tra Jae-han lại bị hóa vàng và cần thay đổi gì để cứu anh ấy. Cùng lúc này ở năm 2000 thì anh thanh tra Jae-han cũng nhận được một bưu phẩm được gửi đến từ cơ quan pháp y quốc gia. Sau đó Jae-han điện thoại cho một anh công tố viên và thông báo: "Tôi có bằng chứng chống lại Kim Bum Ju trong vụ án của cậu bé Sun U rồi nên 1 giờ nữa tôi sẽ đến chỗ anh." Ai mà có ngờ ở bên trong tập hồ sơ là kết quả xét nghiệm ADN chiếc khăn quàng của Kang Ha Song. Bây giờ cũng là lúc mà cậu bé Hae-yang gặp gỡ cô bé Kim Eun Dung trước khi cô bé này bị bắt cóc. Jae-han chuẩn bị xuất phát đến gặp anh công tố viên thì có một thanh tra chạy vào và thông báo vụ án bắt cóc của cô bé Kim Eun Dung. Thế nên thanh tra Jae-han đành phải cất tập hồ sơ này vào trong hộc tủ rồi bắt đầu làm việc. Một lúc sau thì tên Kim Bum Ju dẫn đầu một đội điều tra từ Seoul đến để phối hợp điều tra vụ án rúng động dư luận này. Vì thủ phạm đã yêu cầu nhận 50 triệu tiền chuộc tại một quán cà phê nên tất cả kéo đến quán cà phê đó để điều tra. Trong khi Jae-han đến quán cà phê để khám xét thì tên Kim Bum Ju ở lại văn phòng một mình. Thế rồi trong lúc rảnh rỗi hắn bắt đầu lục lọi giấy tờ của Jae-han. Nhờ vậy mà hắn phát hiện được chiếc phong bì mà Jae-han nhận được từ viện pháp y. Anh trung úy Hae-yang đến bãi đỗ xe mà tên Kim Sung Bum đã yêu cầu, sau đó thì bị hắn ta khống chế. Khi Hae-yang hỏi bằng chứng hạ gục Kim Bum Ju ở đâu thì tên này bảo tội hối lộ tham ô của hắn đều hết hiệu lực khởi tố cả rồi.
He Yang nhận ra chỉ còn tội hóa vàng người khác là không có hiệu lực khởi tố. Khi bị cô thanh tra chĩa súng từ phía sau thì tên này liền bỏ chạy. Sau đó thì bị He Yang khống chế và bảo anh có thể tin được cô thanh tra này nên anh yên tâm. Soo Hyun liền hỏi về việc thanh tra Jae-han đã đi bán muối thế nào vào năm 2000. Tên này bảo đáng lẽ hắn đã không sao nếu chọn cách ngồi yên. Vì hắn cứng đầu nên mới đi bán muối nhảm nhí như vậy thôi. Thật ra cái thằng nam sinh đó không có dòng họ gì với hắn ta cả. Nhưng cái tên thanh tra đó cứ nhất quyết phải vạch trần sự ra đi mãi mãi của thằng đó cho bằng được. Lúc đó Jae-han đã bị tên khốn Kim Bum-ju bắt trói. Ông ta đã yêu cầu Jae-han đừng tiết lộ hồ sơ giám định của Park Sun-woo cho ai biết nữa thì ông ta sẽ bỏ qua mọi chuyện. Nhưng tên Jae-han vẫn kháng cự nên tôi phải tặng anh ta một nhát dao. Sau đó thì anh ta cũng chạy được ra bên ngoài trước sự ngỡ ngàng của mọi người. Khi đó thì Jae-han đã chạy vào rừng để trốn thoát khỏi mấy con quái vật kia. Đúng lúc đó chiếc bộ đàm cũng phát tín hiệu nên Jae-han đã thông báo với He Yang rằng đây là lần truyền tin cuối cùng. Cậu có thể thay đổi quá khứ đấy nên hãy cố hết sức nhé. Sau đó thì đội trưởng Chi Su cầm súng xuất hiện và anh ta đã bắn hạ người thanh tra từng là đồng đội của mình. Bây giờ thì He Yang đang không ngừng tự trách bản thân mình. Những vụ án treo này đã bị những người khác từ bỏ mà không điều tra. Nhưng tôi đã liên tục truyền tin và cung cấp thông tin cho thanh tra Jae-han. Có thể nói rằng vì tôi mà thanh tra Jae-han mới phải đi bán muối. Lúc này tên Kim Sung Bum cũng bỏ chạy được và bị một chiếc xe hơi cố tình tông trúng. Cô thanh tra Soo Hyun bắn được vào lốp của chiếc xe này nên cũng tóm được tên đang lái xe. Thế nhưng tên này không ngừng kháng cự rồi đánh nhau với cô thanh tra. Bất ngờ hắn với được khẩu súng nên He Yang đã lao người để đỡ phát đạn cho cô thanh tra Soo Hyun. Sau đó thì tên đầu gấu cũng bỏ chạy vì không muốn phải ăn cơm nhà nước. He Yang dặn dò Soo Hyun rằng chị phải gửi tín hiệu bộ đàm và cứu thanh tra Jae-han. Tín hiệu luôn đến lúc 11 giờ 23 phút tối nên chị phải chú ý nhé. Lúc này ở năm 2000 thì đã đến ngày 3 tháng 8 định mệnh. Anh thanh tra Jae-han cũng đã va chạm với cậu bé He Yang và nhặt được tờ giấy của cậu bé này. Sau đó thì tên đội trưởng Kim Bum-ju ra lệnh cho thanh tra Chi Su hãy theo dõi Jae-han. Vì hắn đã phát hiện ra thủ phạm của vụ án Inju là Jang Tae-jin. Hắn đang giữ chiếc khăn quàng đỏ và đã gửi nó đến Mỹ để phân tích. Nếu hắn chứng minh chúng ta làm giả chứng cứ thì mất việc cả lũ đấy. Lúc đó thì anh lấy tiền đâu để trả viện phí cho con gái mình chứ? Thanh tra Jae-han lúc này cũng chuẩn bị đến bệnh viện tâm thần Seoul. Đúng lúc đó cô cảnh sát trẻ Soo Hyun cũng đến đây để nhận việc vì cô ấy đã xin chuyển về sở cảnh sát này để công tác. Anh thanh tra cũng bảo nếu có gì muốn nói thì chờ tôi vì tôi nhất định sẽ quay về. Sau đó thì Chi Su cũng lái xe để bám theo thanh tra Jae-han. Cô thanh tra Soo Hyun và He Yang nhận thấy đã đến 11 giờ 23 phút tối rồi. Thanh tra Jae-han đến bệnh viện và phát hiện cơ thể của Seo Hyung Jun đang ở dưới cống. Sau đó thì chiếc bộ đàm cũng có tín hiệu trở lại. Nhưng lần này thì Jae-han lại hỏi là trung úy He Yang hay Soo Hyun đang nghe vậy. Ở bên này He Yang và Soo Hyun chờ tín hiệu từ bộ đàm nhưng không có gì xảy ra cả. Vì người mà anh thanh tra Jae-han đang kết nối lại đang là trung úy He Yang của đầu năm 2015. Sau đó thì Jae-han cũng bị một người tấn công như những gì đã định. Lúc này thì anh trung úy ở thời điểm cuối năm 2015 cũng không thể trụ được nữa và được đưa lên xe cấp cứu. Jae-han được Chi Su đánh thức tỉnh lại và hỏi cái khăn đỏ đó đâu rồi đưa cho tôi rồi dừng mọi thứ lại ngay đi. Jae-han bảo chiếc khăn đó không chỉ là chứng cứ vụ nữ sinh ở Inju, mà nó còn là bằng chứng chứng minh Kim Bum-ju đã hóa vàng Sun-woo đấy. Anh thanh tra Chi Su rất ngỡ ngàng khi Kim Bum-ju lại ra tay với một đứa nhóc chưa đủ tuổi trưởng thành. Lúc này thì Kim Bum-ju và tên Kim Sung Bum cũng đi đến nơi này. Tên Kim Bum-ju liền hỏi Jae-han tại sao anh lại lấy được chiếc khăn đỏ đó. Hơn nữa vào buổi tối hôm trước khi vừa kết nối bộ đàm với nữ thanh tra Soo Hyun xong, thì Jae-han đã quyết định phải cố hết sức mình để thay đổi tương lai. Thanh tra Jae-han chắc chắn rằng Kim Bum-ju đã lấy đi chiếc khăn màu đỏ sau khi đã ra tay với Sun-woo. Với một người chú ý tiểu tiết như hắn thì hắn sẽ không vứt chiếc khăn đi ngay lúc đó hay đốt nó vì sẽ bị mọi người chú ý. Hơn nữa hắn cũng sẽ không mang nó về sở cảnh sát vì quá nguy hiểm. Jae-han nhớ lại mình đã nhìn thấy một bịch thuốc trên bàn của Kim Bum-ju. Có lẽ hắn đã dừng lại ở giữa đường và vứt chiếc khăn ở một nơi có rất nhiều rác. Trên đường từ Inju về Seoul có một trạm dừng chân tên là Sein. Thế nên có thể hắn đã ghé vào tiệm thuốc Sein ở trạm dừng chân đó. Sau đó thì Jae-han cũng lái xe đến trạm dừng chân này và tìm kiếm trong những thùng rác. Thế nhưng cô lao công dọn dẹp lại bảo xe tải vừa đến và lấy hết rác đi rồi. Nghe đến đây Jae-han liền đến luôn bãi rác rộng bạt ngàn để tìm kiếm. Sau đó thì anh nhìn thấy một bà lão nhặt giấy vụn có đeo chiếc khăn màu đỏ. Bà lão này cũng bảo vì chiếc khăn đẹp quá nên tôi mới nhặt lại. Thế nên sáng hôm sau thì Jae-han đã mang chiếc khăn này đến viện pháp y. Nhưng nhận ra lính của tên Kim Bum-ju đang ở đây nên Jae-han liền rời đi. Anh thanh tra lên mạng tìm kiếm và quyết định gửi nó luôn qua viện pháp y bên Mỹ để xét nghiệm ADN. Khi đã nhận được kết quả xét nghiệm thì Jae-han chật vật tra từ điển để dịch từng câu chữ. Sau khi xét nghiệm phía pháp y xác nhận có ADN của hai người phụ nữ. Ngoài ra bọn họ còn phát hiện tinh dịch của đàn ông. Đương nhiên cũng có tương cả của Sun-woo và một người vô danh. Đúng lúc này Jae-han liền nhớ lại tên Kim Bum-ju đã bị đứt tay. Nên anh quyết định sẽ lấy tương cả của hắn để đối chứng với tương cả của người vô danh này.
Jehan tìm cớ để đột nhập vào phòng làm việc của tên Kim Bum-ju rồi lấy những mẩu tàn thuốc của hắn ta. Sau đó thì Jehan cũng đã nhận được kết quả xét nghiệm từ phía pháp y. ADN trên đầu tàn thuốc và ADN của tương cả trên chiếc khăn đỏ là trùng khớp với nhau. Vì vậy mà Jehan đã định gửi những chứng cứ quan trọng này đến cho công tố viên. Anh muốn làm vậy nhằm muốn buộc tội Kim Bum-ju đã hóa vàng Sun-woo. Lúc này thì tên Kim Bum-ju cũng yêu cầu Jehan hãy bỏ cuộc đi thì tao sẽ tha mạng cho mày. Nhưng Jehan lại bảo ông muốn làm gì thì làm đi vì tôi sẽ sống hết mình vì công lý. Hắn ta liền đốt bỏ tập hồ sơ kết quả xét nghiệm, còn Jehan thì đang cứa đứt dây chói. Khi Chi-su ngăn không cho tên Kim Sung-bum ra tay với đồng đội của mình, thì tên cục trưởng Kim Bum-ju bảo rằng hắn mà yêu cầu bên Mỹ gửi lại kết quả thì chúng ta xong đời ngay. Sau đó thì Jehan cũng cắt đứt được dây chói và vẫn bị tên Kim Sung-bum đâm một mũi dao vào bụng. Chi-su cũng nhiệt tình ngăn cản để Jehan chạy ra được bên ngoài. Nhưng khi bị Kim Bum-ju lấy con gái ra để hù dọa thì thanh tra Chi-su đành phải đuổi theo Jehan. Ở trên xe cấp cứu thì He Yang nghiệm ra được một điều rằng có một chuyện đã bị thay đổi. Lần truyền tin đầu tiên của tôi với thanh tra Jehan thì anh ấy bảo rằng tôi đã nói cho anh ấy nghe về bệnh viện Seoul. Nhưng lần này người ngăn anh ấy đến bệnh viện Seoul lại là chị nên quá khứ có thể đã thay đổi. Su Hyun cũng nhận ra trong lần cuối mà mình gặp anh Jehan thì những lời nói của anh ấy đã thay đổi. Anh ấy nói rằng nhất định sẽ quay lại nhưng trước kia thì anh ấy đã không nói vậy. Sau đó thì He Yang được đưa vào phòng cấp cứu trong trạng thái không còn ý thức. Một lúc sau thì máy điện tâm đồ cũng chạy những đường thẳng tắp. Cùng lúc này thanh tra Jehan vẫn chạy vào rừng như trước đó. Thanh tra Chi-su cũng bám theo rồi giơ cây súng lên nhưng anh ta đã bị một anh thanh tra khác bắn vào người. Cùng thời điểm đó tên khốn nạn Kim Sung-bum cũng bị khống chế. Jehan yêu cầu hãy đi bắt Kim Bum-ju ngay nhưng hắn ta đã chạy trốn đi đâu mất. Sau đó thì Jehan lại được hội ngộ với cô cảnh sát trẻ Su Hyun. Anh thanh tra cũng ôm thật chặt Su Hyun và bảo tôi đã giữ lời hứa rồi. Hae Yang của thời hiện tại thức dậy trên một chiếc giường với cơ thể lành lặn. Đã vậy anh còn nhìn thấy nhiều bức hình chụp chung của mình và bố mẹ. Điều quan trọng hơn cả là anh vẫn là một sĩ quan cảnh sát chính trực. Ở năm 2000 thì thủ phạm bắt cóc cô bé Kim Eun Jung cũng đã bị bắt giữ và đó là cô y tá Eun Sua. Jehan cũng thông báo cho gia đình của Hae Yang biết rằng Sun-woo vô tội trong vụ hãm hại tập thể ở Inju. Vì muốn tìm ra thủ phạm thật sự mà cậu bé ấy đã bị hãm hại một cách tàn nhẫn. Vì muốn gia đình được đoàn tụ nên Sun-woo mới muốn tìm ra hung thủ thật sự. Tôi xin lỗi vì không thể vạch trần được tên hung thủ trong vụ án Inju sớm hơn. Sau đó khi Jehan ra về thì cậu bé Hae Yang đã chạy theo và cúi đầu để cảm ơn anh thanh tra. Bây giờ thì Hae Yang cũng nhận ra thanh tra Jehan đã thay đổi được quá khứ rồi. Anh chàng tức tốc chạy đến tiệm sửa đồng hồ của bố thanh tra Jehan. Nhưng bất ngờ ông bố lại bảo con trai tôi đã mất tích được hơn 15 năm rồi. Hae Yang liền xông vào nơi làm việc của mình nhưng không có đội án treo nào ở đây cả. Càng bất ngờ hơn khi không một ai nhận ra được Hae Yang cả. Anh trung úy phát hiện bây giờ mình đang làm việc ở đội tuần tra nên Hae Yang cũng bị mời ra về. Sau đó Hae Yang đến tìm hai anh đồng nghiệp Gu Chon và Han Ki thì cũng chỉ nhận được những ánh mắt xa lạ. Hae Yang đưa ra tấm bảng chức danh trung úy và hỏi cô thanh tra Su Hyun đang ở đâu. Nhưng Gu Chon bảo cô ấy lặn đâu mất tăm, không ai liên lạc được với cô ấy cả. Hae Yang quay về đội tuần tra và cố gắng tìm chiếc bộ đàm nhưng đồng nghiệp bảo tôi chưa thấy anh cầm bộ đàm bao giờ cả. Ở thời điểm của quá khứ lúc này thì cô cảnh sát hồi hộp chờ đợi ở một quán nước. Bởi vì đây là buổi hẹn hò đầu tiên của Su Hyun và Jehan. Nhưng sau đó khi Jehan xuất hiện thì liền kéo cô nàng đi đến một tiệm thịt nướng. Nhìn thấy anh bà chủ liền hỏi cậu đến đây để gặp thằng nhóc đó sao? Nhưng bây giờ thì thằng bé luôn đến đây cùng bố mẹ của nó. Sau đó thì Su Hyun nhẹ nhàng khuyên nhủ Jehan đừng gắng sức tìm Kim Bum-ju nữa. Nhưng Jehan bảo có kẻ khác đáng bị trừng phạt hơn và đó chính là thế lực đã gây ra mọi chuyện. Chúng ta phải sửa chữa sai lầm ở quá khứ thì tương lai mới thay đổi được. Ở thời điểm của hiện tại Hae Yang đến quán thịt nướng này thì cô chủ bảo có một lần anh thanh tra đó đến đây cùng một cô gái. Tuy nhiên kể từ ngày đó thì cậu ấy không đến đây thêm một lần nào nữa. Hae Yang nghe được thì rất thắc mắc liệu thanh tra Jehan đã đi đâu rồi. Ngày hôm sau ở quá khứ thì thanh tra Jehan gọi điện thoại thông báo với Su Hyun là đã tìm thấy Kim Bum-ju rồi. Anh thanh tra sau đó đi vào một nhà xưởng thì bị tên Kim Bum-ju xuất hiện tấn công. Sau một hồi thì hắn cũng bị Jehan hạ gục bằng sức mạnh của đôi bàn tay. Đứng trước mặt hắn, Jehan thông báo rằng tao muốn bắt kẻ đứng sau tất cả. Người nhà của tên thủ phạm chính trong vụ án ở Inju chính là tên nghị sĩ Giang. Tên Kim Bum-ju bảo những kẻ có quyền lực luôn chi phối được cả thế giới. Thế nhưng Jehan vẫn muốn bắt tên nghị sĩ quyền lực đó phải trả giá. Chiếc đĩa mềm chứa chứng cứ tham nhũng của bọn chúng khi xây dựng thành phố mới Jinjiang đang ở đâu? Tao chắc chắn mày đã sao lưu lại một bản rồi nên hay nói cho tao biết bây giờ nó đang ở đâu. Bất ngờ có một nhóm đầu gấu cầm hung khí ập vào và tấn công cả hai người. Tên Kim Bum-ju định lấy chiếc túi đen của hắn thì bị những tên đầu gấu đánh gục, còn Jehan thì vẫn tiếp tục chiến đấu. Hae Yang nghiên cứu vụ ẩu đả ở một nhà kho vào năm 2000 thì thấy tên đội trưởng Kim Bum-ju đã qua đời tại đó. Một lượng lớn tương cả và ADN của thanh tra Lee Jehan đã được tìm thấy tại hiện trường. Thế nên Jehan được xem là nghi phạm đã ra tay với Kim Bum-ju. Xe của anh ta được phát hiện trên quốc lộ 13 và vụ án đã bị đóng do hết thời hiệu.
Hae Yang đọc bài báo và tin rằng thanh tra Jehan đã không hề ra tay với Kim Bum-ju. Có kẻ nào đó đã cố tình đổ tội danh này cho thanh tra Jehan mà thôi. Hae Yang nhớ lại thì nhận ra mình đã nhìn thấy quyển sổ ghi chép của thanh tra Jehan trên bàn làm việc của Soo Hyun. Khi xưa thì Jehan đã đập cửa xông được ra bên ngoài và cầm chiếc túi đen bỏ chạy. Sau đó thì lái được chiếc xe rời đi trước sự hoang mang của bọn đầu gấu đầu mèo. Soo Hyun cùng đồng nghiệp đến tìm kiếm nhưng không thấy Jehan ở đâu. Lúc này Jehan ngồi trong chiếc xe hơi và cầm chiếc bộ đàm trên tay. Sau đó thì nhìn thấy một nhóm đầu gấu đến nên anh thanh tra đã cầm quyển sổ ghi chép của mình lên và ghi gì đó vào tờ giấy ghi chú. Thế rồi chiếc xe của anh bị nhóm đầu gấu đập bể nát mà không thương tiếc. Hae Yang lén lút đột nhập vào văn phòng thanh tra nơi làm việc của Soo Hyun. Rồi anh nhanh chóng lấy quyển sổ ghi chép của thanh tra Lee Jehan từ trên bàn. Sau đó anh mở cuốn sổ rồi rút ra một tờ giấy ghi chú mà Jehan từng để lại. Trên tờ giấy có ghi 3 vụ án xảy ra vào các năm 1989, 1995 và 1999. Thế nhưng ở dòng cuối cùng thanh tra Jehan chỉ ghi dòng chữ 326. Hae Yang lập tức nhận ra đó chính là địa chỉ nơi mẹ mình đang sinh sống. Anh vội vã chạy đến nhà nơi có hình ảnh của mẹ hiện lên trong mắt anh vẫn thật khỏe mạnh và tươi tắn. Không chần chừ suy nghĩ, Hae Yang lập tức hỏi mẹ rằng liệu vị thanh tra từng điều tra vụ của anh Sun U có để lại thứ gì cho bà không. Nghe đến đây mẹ anh liền gật đầu rồi lấy ra một túi hồ sơ đã được cất kỹ từ lâu. Bà kể rằng năm xưa bà từng nhận được cuộc gọi từ vị thanh tra tên Jehan. Người ấy nói sẽ gửi một vật quan trọng cho con trai bà và dặn bà tuyệt đối không được kể chuyện này với ai. Từ đó đến nay bà luôn giữ gìn cẩn thận chờ người thanh tra ấy quay lại lấy nó. Khi Hae Yang mở túi hồ sơ ra anh tìm thấy một bức thư cùng một chiếc đĩa mềm. Trong thư thanh tra Jehan viết rằng anh hy vọng một ngày nào đó Hae Yang sẽ đọc được những dòng chữ này. Anh cũng kể lại rằng kể từ khi thoát nạn ở bệnh viện tâm thần Seoul thì anh không còn nhận được tín hiệu từ chiếc bộ đàm kia nữa. Chính vì vậy mà anh từng nghĩ rằng sợi dây định mệnh giữa hai người đã kết thúc. Nhưng sau khoảnh khắc nhìn thấy Hae Yang khi ấy chỉ là một cậu bé cúi đầu cảm ơn mình, anh đã quyết tâm phải vạch trần thế lực đứng sau những bi kịch đã xảy ra. Trong đĩa mềm là chứng cứ tham nhũng liên quan đến dự án xây dựng thành phố mới Jinjiang từ năm 1995. Có thể nói đó chính là một bí mật động trời mà ít ai biết tới. Tuy nhiên trong thời đại của anh không một ai đủ sức hay dám đứng ra giúp anh phơi bày sự thật. Thế nên anh đã quyết định gửi lại nó cho tương lai, cho một thế giới mà anh tin rằng công lý có cơ hội được thực thi. Không lâu sau, nghị sĩ Giang, người từng dính líu đến dự án xây dựng Jinjiang, đã phải đối mặt với cáo buộc tham nhũng nghiêm trọng. Hàng loạt tài liệu bao gồm cả giấy tờ có chữ ký của ông ta đã được tung lên mạng. Dưới sức ép của dư luận, nghị sĩ Giang vẫn ngụy biện bằng đủ loại đạo lý để chối bỏ mọi cáo buộc. Tuy vậy, một cuộc điều tra quy mô lớn đã được mở ra kéo theo hàng loạt chính trị gia và tài phiệt bị liên đới. Một thuộc hạ của nghị sĩ Giang cũng báo cáo lại rằng những tài liệu đang bị rò rỉ chính là thứ mà thanh tra Jehan đã đánh cắp từ 16 năm trước. Trước tình thế nguy hiểm đó, nghị sĩ Giang tức giận yêu cầu phải truy lùng và thu hồi những tài liệu đó bằng mọi giá. Trong khi đó, Hae Yang đang lần theo dấu bưu điện được dán trên hồ sơ mà thanh tra Jehan đã từng gửi. Chẳng bao lâu sau, nó đã dẫn anh đến một bờ biển hẻo lánh ít người sinh sống. Không khí nơi đây vừa lạnh lẽo vừa dồn nén như báo hiệu một sự thật sắp được phơi bày. Sau khi xác định được rằng bưu phẩm được gửi đi vào năm 2000, Hae Yang lập tức đến đồn cảnh sát để tra cứu danh sách những người mất tích từ thời điểm đó cho đến hiện tại. Anh cảm thấy nhẹ nhõm vô cùng khi không tìm thấy tên của thanh tra Jehan trong danh sách ấy, bởi điều đó như thắp lên một tia hy vọng mong manh trong lòng anh. Đúng lúc này anh trông thấy nữ thanh tra Soo Hyun cũng đang có mặt tại đây. Càng bất ngờ hơn khi cô cũng đang tìm kiếm thông tin về một người đàn ông cao khoảng 1m85. Trái tim đập mạnh, anh tiến đến gần rồi hồi hộp dò hỏi xem liệu Soo Hyun có còn nhận ra mình hay không. Anh nhớ lại trước đây khi mình từng tìm đến sở cảnh sát để hỏi han thì toàn bộ thành viên trong đội điều tra đều không hề nhận ra anh. Cứ như thể sự tồn tại của anh chưa từng được ghi nhớ trong ký ức của mọi người. Thế nhưng chính anh lại đã dành cả một khoảng thời gian dài để tìm kiếm người phụ nữ đang đứng trước mặt mình. Khi nghe Hae Yang nhắc lại chuyện cũ, Soo Hyun chợt khựng lại rồi cô từ tốn kể rằng cô vẫn nhớ tất cả. Năm xưa sau khi xảy ra biến cố, cô đã vội vàng đến phòng cấp cứu để tìm kiếm anh. Nhưng y bác sĩ ở đó khẳng định không có bệnh nhân nào tên là Park Hae Yang cả. Không dừng lại, cô tiếp tục tìm đến nhà của anh để tìm kiếm tung tích. Phải tới khi mẹ của anh nói rằng Hae Yang đang bị ốm mới khiến cô tạm thời yên tâm. Tuy nhiên ký ức thực sự khiến cô ám ảnh là cuộc điện thoại cuối cùng từ tiền bối Jehan. Sau cuộc gọi đó, anh ấy đột nhiên biến mất mà không để lại bất kỳ dấu vết nào. Trong suốt 15 năm sau đó, Soo Hyun đã không ngừng truy tìm tung tích người tiền bối mà cô luôn kính trọng. Cô nói rằng sau khi Jehan mất tích, cô đã nhận được một cuộc gọi kỳ lạ. Rõ ràng cô đã nghe thấy giọng nói của anh ấy vì cô không thể nhầm lẫn. Nhưng khi cô vừa lên tiếng gọi tên anh thì đầu dây bên kia lại hoàn toàn im lặng, không lời đáp và cũng không có bất kỳ tín hiệu nào. Bằng tất cả bản năng có sẵn, cô lần theo số điện thoại đó và phát hiện nó được gọi từ một trạm điện thoại công cộng nằm tại vùng biển này. Với quyết tâm không bỏ cuộc, cô mang theo tấm ảnh của anh đi dò hỏi khắp nơi quanh khu vực này. Bao lâu nay cô vẫn luôn ôm theo hy vọng có ai đó từng nhìn thấy người đàn ông ấy. Lúc này Hae Yang cũng nhận ra rằng ngày mà Soo Hyun nhận được cuộc gọi kia cũng chính là ngày anh nhận được bưu phẩm từ thanh tra Jehan từ vùng biển này.
Nhưng khi tra lại thông tin từ bưu điện, anh đau đớn nhận ra rằng dữ liệu đã bị xóa theo định kỳ. Cũng chính vì thế mà anh không còn cách nào xác định được danh tính người gửi. Khi Soo Hyun cầm bưu phẩm lên xem xét, ánh mắt cô ánh lên một tia hy vọng mong manh. Cô luôn tin rằng Jae-han có thể vẫn đang ở đâu đó xung quanh đây, nhưng Hae Yang thì thận trọng hơn. Anh cho rằng có thể Jae-han từng ở đây, nhưng đó là chuyện của 15 năm trước. Còn hiện tại mọi thứ vẫn là một dấu hỏi lớn mà hai người đang đi tìm lời giải đáp. Sau một hồi suy nghĩ, anh nói ra điều mà cả hai đều đang nghĩ đến. Thật lòng mà nói thì anh cũng rất mong thanh tra Jae-han còn sống. Thế nhưng nếu thật sự còn sống thì tại sao trong suốt 15 năm qua anh ấy lại không hề liên lạc với bất kỳ ai? Giữa biển người, giữa vô vàn thông tin đan xen, tung tích của Jae-han vẫn là một bí ẩn chưa có lời giải. Soo Hyun lặng người khi nhìn thấy logo in trên chiếc phong bì, vì đó là tên của viện điều dưỡng Jung-hun. Tim cô chợt siết lại khi thấy mọi chuyện đang diễn ra quá đỗi bất ngờ. Bởi chỉ vài ngày trước cô đã nhận được một tin nhắn nặc danh với nội dung lạnh gáy. Người ở đầu dây bên kia đã nhắc nhở cô rằng ngày 5 tháng 2 đừng đến viện điều dưỡng Jung-hun. Cô đã từng cố gắng lục tung mọi hồ sơ tra cứu toàn bộ bệnh viện có tên Jung-hun trên cả nước, nhưng kết quả là không có một dấu vết nào về người đàn ông tên Jae-han. Không một dòng tên, không một bệnh án, tựa như anh chưa từng tồn tại. Lúc này Hae Yang lên tiếng nhắc lại một chi tiết mà cả hai đều không thể quên, là chỉ có 3 người biết về chiếc bộ đàm đó. Năm xưa hai người cũng đã từng dùng bộ đàm để nhắn tới Jae-han rằng đừng đến bệnh viện Seoul vào ngày 3 tháng 8. Thế nhưng Jae-han đã không nghe theo và rồi anh ta đã biến mất mãi mãi. Từng mảnh ghép mơ hồ trong đầu Hae Yang bắt đầu khớp lại với nhau. Anh cho rằng nếu Jae-han thật sự sống sót và ẩn náu tại viện điều dưỡng ấy suốt 15 năm qua, thì chắc chắn phía sau phải có một bàn tay bí mật che chở của ai đó đã giúp anh ta trốn khỏi thế giới. Đúng lúc này một ký ức chợt ùa về trong tâm trí Hae Yang. Anh nhớ như in lần anh đến nhà bố của Jae-han và nhìn thấy ông lặng lẽ đốt đi một chiếc vé tàu. Điều đáng nói là đó lại chính là vé tàu rời cảng Gangwon trở về Seoul. Cảm giác lúc ấy mơ hồ nhưng giờ thì rõ ràng, vì đó chính là dấu vết để lại. Không còn nghi ngờ gì nữa, chính Jae-han đã gửi tin nhắn cho Soo Hyun. Dù sau này Hae Yang không còn nhận được tín hiệu từ bộ đàm, nhưng anh tin rằng Jae-han vẫn giữ nó bên mình. Nếu đúng như vậy thì rất có thể ở một thời điểm nào đó anh ấy đã nhận được tín hiệu từ tương lai. Rồi anh ấy sẽ nhận được một cảnh báo rằng ngày 5 tháng 2 điều gì đó sẽ xảy ra tại viện điều dưỡng Jung-hun. Thế nhưng Soo Hyun lại nhìn mọi chuyện dưới một góc độ khác. Cô tin rằng Jae-han không hề muốn họ né tránh, mà ngược lại anh đang cố gắng đưa họ đến đó. Cô nhớ rất rõ ngày xưa dù đã được cảnh báo, Jae-han vẫn bất chấp tiến vào bệnh viện Seoul. Vì đối với anh sự thật luôn quan trọng hơn cả mạng sống của mình. Nếu bây giờ anh đang để lại dấu vết thì đó không chỉ là lời cảnh báo mà đó còn là lời kêu cứu. Có lẽ đây là cơ hội cuối cùng để phá vỡ bức màn sự thật sau 15 năm im lặng. Họ không thể quay đầu nữa, vì viện điều dưỡng Jung-hun chính là nơi có thể đang giữ sinh mạng của Jae-han. Ngay sau đó một nhóm xã hội thâm bất ngờ ập vào viện điều dưỡng Jung-hun với hành động nhanh gọn và đầy toan tính. Chúng bắt đầu lục soát từng phòng bệnh để truy lùng một nhân vật đặc biệt đang ẩn mình tại đây. Ở một căn phòng biệt lập phía cuối hành lang, một bệnh nhân bí ẩn đang nằm bất động trên giường. Bên cạnh anh là một chiếc bộ đàm quen thuộc, và đó chính là chiếc bộ đàm của thanh tra Lee Jae-han. Thế rồi chân tướng dần được hé lộ khi người đó không ai khác mà chính là Lee Jae-han, người đã mất tích suốt 15 năm qua. Cùng lúc đó Soo Hyun và Hae Yang đang lao vút đến viện điều dưỡng trong cơn cấp bách. Trên đường đi, Hae Yang lặng người suy ngẫm về mọi chuyện đang diễn ra. Những lần liên lạc xuyên thời gian qua chiếc bộ đàm ấy không chỉ là manh mối phá án mà còn là bài học về sự kiên định. Anh hiểu ra một điều rằng chỉ cần không từ bỏ thì chúng ta sẽ có thể thay đổi những điều tưởng chừng không thể. Thanh tra Jae-han, người từng dấn thân điều tra vụ tham nhũng chấn động, đã không đầu hàng. Có thể anh ấy đã hợp tác với một người đến từ tương lai rồi chọn cách ẩn mình suốt 15 năm. Anh ấy làm vậy chỉ để chờ đúng khoảnh khắc này, khoảnh khắc quyết định có thể xoay chuyển tất cả. Bộ phim khép lại trong sự cao trào, để lại hàng loạt câu hỏi bỏ ngỏ. Jae-han thật sự còn sống, nhưng vì sao anh lại phải ẩn thân? Kẻ thù quyền lực kia là ai, và ai là người đứng sau những lần liên lạc xuyên thời gian? Một kết thúc đầy gợi mở, khơi dậy hy vọng về một phần tiếp theo với tuyến truyện sâu hơn và những âm mưu còn phức tạp hơn gấp bội. Hy vọng bạn đã cảm nhận trọn vẹn được sự hồi hộp ly kỳ và tinh tế của bộ phim hấp dẫn này. Bộ phim ngày hôm nay đến đây là kết thúc rồi. Cảm ơn quý cô chú anh chị đã đón xem. Mặc dù một like đối với một người chỉ là chuyện nhỏ như con thỏ, nhưng điều đó lại có thể khiến chủ kênh vui cả ngày. Vậy nên nếu yêu thích thì hãy để lại cho chúng mình một like cũng như một subscribe để ủng hộ kênh của chúng mình nhé. Nếu các bạn muốn mình review thêm bộ phim gay cấn nào khác thì hãy nhanh tay để lại ở dưới phần bình luận nghe. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại cả nhà yêu của em. I love you. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.